Trời vơi qua ngày đông, sao thấy cô đơn và lạc lõng. Đêm mới đang ngủ trưa, ngồi đây uống với tôi vài ly. Say thì cứ say, yêu thì bỏ đi. Đôi khi ta gặp nhau để dạy nhau cách sống trong khổ đau. Đôi chân mang lặng thinh, thương một người không hề toàn tình. Đôi khi em dừng lại, chẳng hiểu đang khóc, đang đau vì ai. Khóc vì, đau vì duyên mình đã sai. Nhiều khi muốn một mình nhưng sợ cô đơn. Nó toàn nha, đó nha. Cái này karaoke hả? Ok gì? Đang ngồi chơi game xíu, chắc ngồi coi không biết anh em có ngồi coi lại cái PoE nè. Mình không tiếng ngồi chơi game. Guess I'm stuck. Được mỗi thứ bảy Nhật mà rồi chơi lại PoE hả? Qua năm chắc là anh đem máy tính lên đi lên đem lên đi lên luôn thì sẽ chơi được nhiều hơn. Đem máy tính đi lên luôn, rồi ban sáng anh đi làm thì tối anh về anh chơi game. Match found. Chứ giờ lên đó em mới tính lên cái gì còn làm nữa chứ không phải là dễ chơi không. We doing this or what? Fight! Let's have some fun. Amateur. Dạ, chục tư.
lobby nha em, lâu mấy anh. Nay mới rảnh mới có thời gian ngồi chơi em ơi. Đầu má mồm nếu chết được kìa. Đúng rồi, bạn đăng tí hả? Nó đang chơi game game gì mà? Pokemon mà. Dominating. Cái nói clip này hay sao chạy đúng rồi em ơi, clip này phải phải tay anh mới chơi được. Má chạy 3 ngày luôn. Vô chơi tụi nó full độ hết trơn. Nhà anh có truyền thống là Tết là phải đi du lịch gia đình, cho nên là mùa này ta liếc ác quá. Ba ngày 3 ngày là mất hết rồi. Không sao, chơi được nhiêu thì chơi. Lịch màu tôi không mà đúng rồi em, lịch màu tô. Mấy anh kêu đi Phú Quốc, bây giờ định đi Phú Quốc, anh kêu đi máy bay đi cho lẹ mà ba anh ông muốn đi xe, tại vì có cái cao tốc ở cái cao tốc gì, 2 cái cao tốc nó mới khánh thành á, ba anh muốn đi thử cái đó thì biết. Make it 4. Headshot. Bắn phantom vẫn dính quá nè. Dominating. Kêu theo coi laptop hả? Laptop của anh chỉ để làm việc thôi à, đâu có chơi game nổi. Nhưng mà đi du lịch gia đình thì không. Đi du lịch thì thành lại có thời gian mà chơi game em. Tại vì có thời gian mà chơi game, toàn lên trên xe chạy không à, không có thời gian chơi game đâu. Got you. Sova's dead. 3 out. Guarding here. Hiểu thôi. Ta chảy hơn ta xíu cũng được không sao. 3 ngày giống nhiêu. 3 ngày lúc đó anh em mấy đứa nó chơi trước á. 5 kills remaining. Mấy đứa nó chơi trước thì nó có đồ hết rồi, mình xin đồ đó mình leo lên cũng lẹ thôi mà. Thì 3 ngày là chắc là tabula rồi đồ leo lên các thứ leo lên cũng nhanh thôi, đâu có là vấn đề. Too late.
Chơi à, Ngọc Liếc này chơi luôn hả? Căng vậy ta. Không biết chừng nào mới ra BOE 2 nữa, chắc cuối năm nay quá. Nó hẹn luôn biết à. Clip này anh chưa coi nữa, tí nữa để ra anh coi lại cái anh lo coi lại cái clip anh nào clip livestream bữa để anh coi nó thay đổi gì. Cái đứa nào chưa coi thì tí nữa ngồi coi chung với anh cũng được. The fight is over. I just warmed up. Notaki nha. Bắn 1/2 và mắt nữa là ra coi clip, bên coi cái clip YouTube BOE. Match found. Hello. Anh. Lâu chưa chưa nghe. Định vậy Tết tới nơi gì lên quýt phát. Hôm qua giờ dọn nhà chép mẹ luôn đúng không? Gì nữa? Có Tết cho em hát hả? Ôi. Deathmatch. Hát cái gì? Warm up. Em lại chim à. Mấy đứa kìm hát quanh phát. Để tí nữa ngồi coi. Anh nói mày dọn nhà chép mẹ luôn đúng không? Đúng rồi, gì nữa. Tí nữa ngồi coi lại ngồi coi clip BOE bữa nè, anh có coi không? Coi chung không? Mình lên coi. Coi rồi mà, anh link ảnh luôn mà. Hả? Anh link ảnh luôn rồi mà. À vậy hả? Ừ. Em chưa coi đấy, để em coi lại clip đó. Gì đâu. Trên Okay. mấy group PE tụi nó có mấy đứa nó tóm tắt nó chen lây ra hết rồi đó. Coi cái clip đó thì sao chứ? Coi nó Đúng quá. Coi nó clip nó làm sao mà biết bỏ DLC chu rốt 3 Qc. biết rồi, biết rồi. Cái đúng mà nghe thầy mà động quá, thầy để ý mấy đó quá. Thì lúc mà em ngồi em lướt Facebook nó cũng hiện mà. Ngắm ra. Siêu vị trí. Let's strike first. Thay Steam hả? It's better than having to Từ strike từ em. back. Anh chưa đăng nhập Steam. Fight. I'll cut through. Còn kia đâu rồi? Kia tay. Đi chơi Dota mới được. Yeah. Launching here. Đi rồi. Ừ. Nói á. Idiot. Rồi em. Thích chơi biểu gì dạ mùa mới á. Biết đâu rồi tí nữa anh coi lại cái clip livestream bữa á. Thôi. Nice. Mất cái unit Questo đó. Mất luôn cả Nemesis Grab Full C gì đó. Ừ, đó biết rồi. Chỉ đi leo lên đây. Launching here. Hello ai đó nha. Sao nói gì? Đi level lên đây. Cái gì? Đi level lên đây. Đi level lên đi hả? Mà Tại mày sao? chơi được cái lò. Tao thấy mùa này chắc mày đéo chơi rồi.
Em mùng 7 mới chơi được. Mùng 7 chơi tới được tầm 4 bữa 11 12 rồi em lên lại. Em mấy lần chảnh chơi luôn. Em đem mấy lần chảnh em làm. 11 12 mày lên đó ảo tiếp à? Ừ. Có khách hẹn hay sao? Không, mình phải lên trên đó thường xuyên mà. Không, tại thì anh biết nhưng mà nếu tại tháng tiền dưới này tháng tiền người ta ngại xuất tiền mà đúng không? Là sao? Tháng tiền á. Là sao? Kho tiền xuất kho số tiền lớn kỵ mà. Cái gì? Thì thường người ta nói vậy tháng tiền kỵ. Kỵ vậy đó, tháng đó không kỵ, không có kỵ vậy đó. Anyone else? Anh và anh nói mày nghe chứ. Ờ. Mày về nhà mày mang mày lên đấu rồi chia được 11 12. Gì à? 11 độ mới Biết lấy sao em à? lấy gì lên? Đây à? Nó bị dính. Hả? Nó bị dính á mày biết không? Ủa? Nó bị dính á. Em dính Mày ở. về ra mình ôm vô là nó dính á. Em đâu Nó em, đi đâu. em đâu điên mình đâu mà dính. À 1 2 đi với Rồi. Dính. Kill them. vậy thôi, mùa này mình chơi vui thôi. Chơi vui mà chơi được nhiều chơi. Không đâu thời gian chơi nhiều đâu. Tụi nó chơi bùng nổ quá trời rồi chứ. Cái gì? Bill qua em gửi anh đó, Bill Tuna đó. Cái giờ tụi nó quá Thôi. trời chơi bùng nổ luôn. Chơi Elemental Lead gì vậy? Bùng nổ. Có hơi lộ. Trên núi rồi. Xây biển trên núi. Nào xây biển trên núi. Sao phải không? Động điên rồi. You're done. Ten kills remaining. Ây da. Bây giờ này thấy tụi nó không chạy cho lại set goal nhiều quá ta. Bách là vừa rồi đó anh Chí. Ừ? Và phải lô. Bách là vừa với giới trẻ rồi đó anh Chí. À đó mình flip cái khoa này mượt phải không? À, mà không cơ. Chết bật súng. 5 kills remaining. Die. Là đi chơi Dota. Rồi được phần nhiều nên chắc không chào lại hả? À anh không biết là giờ thấy tụi nó chơi set goal nhiều quá. Cũng có lý. Hay bắn hay là hay có bắn giải gì mà đi anh chip với lại One Head, kill remaining. mà bắn giải luôn thì nó biết nữa. Mùa này giải CSGO hay mà chế. Thôi thấy mọi người lên chơi xong chắc mọi người chơi theo. Bệnh 500 Pro chơi cũng nhiều mà giờ đây. Sao mà rồi chơi từ đó giờ mà. Hồi đó một bữa hôm qua kia vô coi stream của thằng mắt thấy bắn giải có chip nè. À có thằng nhóc kia. Mà với ai nữa?
Thằng nhóc kia xứng đáng respect lắm ạ chị. Rồi. Nhóc bữa anh xe ấy chị. Tội nghiệp ở đây, tao gửi qua Facebook cho mày nè. Ngồi coi lại cái clip BOE xíu anh em. Đây ra chơi BOE không ta? Mày cũng chơi trừ anh Chí đó. Sao? Nè, mày tao gửi link Facebook cho mày đó, mày thấy không? Steelseries is dead. Zana has chosen exile. Này sao lúc mày đã coi trailer vậy? Moi Vui Ve Chí chưa active luôn mà. But the Atlas of Là Worlds chim bờ mới remains nổi, a đỉnh beacon vai. for eldritch horrors. We imprisoned the Elder. Imprison the Elder. We placated the Maven. We've been preparing for the arrival of another, but we never expected Thor. Bốn boss mới hả? They embody insatiable hunger, crushing darkness, searing flame, merciless wrath. If we don't stop them, they will consume everything. This is a war for our very existence. Mùa này có cốt truyện mới, cho nên là mấy lột kia nó bỏ nó nẹp con mà ép là đúng rồi. Nếu mình nó nộp mà ép thì mà ép farm được gì trời, không để farm cạc không? Cạc không được nhiều. Chắc nếu ai chơi mà ép quá. Này đi đánh boss thôi. Bỏ xài rớt mà Chí. Coi cái content nó là gì? Ui, đụng lắc mới vậy. Dạ. Lắc chung hết hả? Một vùng hả? Đúng rồi đó. Chứ anh coi cái truy Atlas anh mới khoảng. Đụng quá vậy. Thì Atlas đó hả? Truy Atlas đó. Thì Atlas đây hả? Cái điểm Atlas tree đâu mới Atlas tree ghê vậy? Gì đó. Vler. Hay là Chị thấy có gì đâu chị. Mà mày lo. Atlas tree nhìn giống như đụng cái passive skill mà mình không. Ủa thế giờ anh hỏi em chứ em định hướng đường rồi em search thì đi theo đường đó thôi, rồi đâu phải là đúng mẹ mình ngồi mình nghĩ. Giờ gần đến mùa sao thế cho nào nó fit nhiều ra. giáo sư thì thế nào nhiều giáo sư chả đúng mẹ đưa ra nhiều đường. Cứ thế là copy thôi, mấy đó có gì đâu. Anh thấy mấy đoạn này bình thường, quan trọng làm sao mình farm được điểm nó lên nhanh. Chứ ai than thở thì anh thấy về sau chúng ta là đâu quá đi tham khảo các chi, có nhiều người vẽ ra thông tin mình đi tham khảo mình coi thôi mà lo gì đâu. Đổi cái này cũng hay. Bây giờ nó thấy không? Game này nó về cái game RPG là nó là luôn rồi. Một là đúng rồi. Mỗi mùa nhìn nó mới hoàn toàn như chơi game mới vậy mà. Mỗi mùa là chúng ta có một game mới. Rồi. Nhìn mấy boss mới nhìn kill lực vậy. And siege of Jennifer Eldritch Horrors, Qck has moved several map devices to an isolated island in the Qck archipelago and has established a militia in order to prevent another event like the Cirrus incident. In this expansion, you will join Qck's militia and will be asked to scout the front lines of the Atlas for threats. After encountering the Maven, you will learn that 2 more Eldritch Horrors like her or the Elder are on their way to the Atlas. Unlike her though, their intentions are driven
Ra là nếu mà coi build á thì coi thằng Kobe, đúng rồi, coi Kobe hay hơn. Coi Kobe hay hơn. Kobe này coi nó có đăng clip gì không ta? Có nè, mới đăng. đầu tí nữa vô coi nó. By the need to consume absolutely everything they encounter. You must learn what you can do about these entities and Ủa, Gin có chơi BOE hả ta? Em có trong Gin có trong vui mình không ta? attempt to prevent the existential threat they pose to Rayclust. In Siege of the Atlas, Dạ. Nào, gọi nữa rồi. Hello. Ở đâu? Thế sao view vậy hả? Anh chưa biết em ơi. Để anh coi xong clip này rồi anh coi thêm mấy clip nữa rồi anh coi. horrors of the Searing Exarch and the Eater of Ủa, cái này boss hả? Worlds. These are similar to other pinnacle Atlas bosses of the past, such as the Elder, the Shaper, the Maven, and Cirrus. You will hunt down these two bosses and their sub-bosses, the Black Star and the Infinite Hunger. You will be able to pursue both Eldritch Horrors at the same time, but you can choose which you are pursuing on a map-by-map basis. In mid-tier maps, you'll randomly encounter the influence of either the Searing Exarch or the Eater of Worlds. The Maven understands the threat that these Eldritch Horrors pose to her plans. She will modify your map device so that when entering maps, you can choose to add either the influence of the Maven or any Eldritch Horror you have encountered. The influence of the Maven or any Eldritch Horror you have encountered. Tụi mấy hai này ngang ngửa Maven nè. As you run subsequent maps influenced by the Searing Exarch or the Eater of Worlds, the amount of influenced monsters in those maps increases as that Eldritch Horror gets closer to you. Eventually, you'll encounter either the Black Star or the Infinite Hunger, one of the sub-bosses. You must defeat that boss in order to continue progressing closer to the horror you are pursuing. These bosses have exclusive new unique items in their drop pools. You're likely to have encountered the influence of both horrors by this point and can choose which one you're pursuing in each map. Finally, in the highest tiers of maps, you will encounter the Searing Exarch or the Eater of Worlds themselves. If you are able to defeat these extremely difficult foes, they can drop their own exclusive new unique items and Eldritch currency items, which we'll describe later in the livestream. Once you have slain the Searing Exarch or the Eater of Worlds once, you can then farm them. In order to do so, you must complete a series of tier 14 or above maps with that Eldritch Horror's influence applied. You'll eventually find a key that allows you to challenge the Black Star or the Infinite Hunger again.
As this key to the fight is tradable, it's not a strict requirement that you slay this first boss, but the item rewards will strongly encourage you to do so. After continuing to farm tier 14 or higher horror-influenced maps, you will receive another tradable key to fight the Searing Exarch or the Eater of Worlds, giving you another shot at their exclusive rewards. The keys to the farmable versions of these bosses can be rolled like regular maps, but with their own mod pool. This allows you to control the difficulty and rewards even further. Earlier, I mentioned that maps can be influenced by the Searing Exarch or the Eater of Worlds. Before we move on, I wanted to go into more detail about what that actually means. In influenced maps, as you defeat enemies, altars themed around the Searing Exarch or the Eater of Worlds occasionally appear where you kill those enemies. These altars give you the choice between two options that can either modify your character, influenced monsters, or the boss of the map by increasing rewards but also increasing difficulty. You can encounter multiple altars per area, so sometimes you can drastically affect the difficulty and rewards of a map as you play through it. It's also fine to ignore it and choose not to increase the difficulty and reward of the map if you feel that it's already challenging enough. An example of a modification is altering the map boss so that all of its damage shocks, but also causing it to drop an additional Eldritch currency item as a reward. We'll explain what these new currency items do later in the livestream. In the last iteration of the Atlas, you needed to use watchstones to both unlock new maps and raise the level of maps across your Atlas. This required grinding conquerors and managing the optimal placement of 16 different watchstones. In Siege of the Atlas, we've removed watchstones and have restored the hidden maps back to the base Atlas so they don't have to be unlocked over time. We've added much of the power from craftable watchstones to Atlas passives so that you can still access the benefits you're used to without the busy work of managing watchstones. Despite the era of watchstones being over, we do really like the ability to raise the tier of maps on your Atlas so that eventually all of them are tier 16. To this end, we have introduced Voidstones. You can earn up to 4 of these, one each from the Uber Elder, the Maven, the Searing Exarch, and the Eater of Worlds. Placing Voidstones in your Atlas will raise the tier of all of its maps, eventually making them uniformly tier 16. In Siege of the Atlas, we've removed the concept of Atlas regions entirely. This means that we're saying goodbye to regional Atlas passive trees and hello to a single gigantic Atlas passive tree. Ah, good old Path of Exile. This new tree has over 600 passives available to choose from, and you can earn 117 Atlas passive skill points by completing your Atlas. Each Atlas passive. Cho mình cái bảng ta. different map you complete the bonus objective of grants you 1 skill point. You can also earn some extra ones by completing the Maven's multi-boss fights. Whenever you allocate an Atlas passive skill, its stats apply to every map you run anywhere on the Atlas. Also, because it's much faster to complete earlier maps on the Atlas, your Atlas point acquisition is pretty front-loaded, letting you quickly establish an Atlas layout that helps you find and profit from your favorite content. We've integrated some skills from past regional Atlas trees and have created several new ones, like Secret Operations, which turns some of the strongboxes you encounter into a new... Đây, nếu mà nó bỏ cái, theo anh nghĩ là có khả năng là cái Nemesis Currency là nó quăng ở trên Atlas, nó quăng ở trên cái passive này nè. Có khả năng là cái passive Atlas này nó sẽ có Nemesis Currency. new type of strongbox that drops scarabs. Corrupted Gaze causes abyssal jewels to sometimes drop corrupted with 5 or 6 modifiers. Ôi, má ngon vậy?
Ủa, Habitual mà bây giờ có khả năng 20 group mà có 5 tới 6 mod rồi. Habitual đó giờ nó có tối đa là 4 mod rồi. rather than the typical 4. Ghastly Devotion guarantees that areas that contain ritual altars will always Đầy contain. đủ mấy cái mod Ghastly này ngon quá drops ta. with 5 or 6 Để búp cho biết rồi, mod này ngon vậy. modifiers rather than the typical 4. Ghastly Devotion guarantees that areas that contain ritual altars will always contain 4 altars. Having one massive atlas tree means that you can deeply specialize in certain types of content without being limited to what was available in a specific region. You can increase how often you encounter your favorite content and can adjust how challenging and rewarding that content is. Biết có 2C trên bàn mà là sao? 2C trên bàn mà là sao? The removal of Atlas regions means that you have more freedom to run the maps you like without being forced into regions of the Atlas that have passives that affect the content you wanted to play. The topic of map drops is also important here. Powerful characters are capable of playing very juiced maps, which results in them finding a lot of items, including more maps. Often, they get Abit hay sao? Thì anh nói với em á là do cái Abit này á, mấy mùa trước nó không có được chơi nhiều. Cái đồ nó cùi quá, nhưng mà mùa này anh đảm bảo với em luôn là mùa này Abit là sẽ được bit rất là nhiều nè, tại vì là cái mod này nó quá ngon luôn. Cái viên Jewel Abit bình thường nó có 4 mod à, mà bây giờ đó, nó có tỷ lệ nó ra 6 mod luôn. Viên Abit mà sao 5 tới 6 mod là quá ba luôn. Sao là Abit là thế nào cũng 5 or 6 mod that nó areas cũng that lấy contain nhiều. ritual altars will always contain 4 altars. Abit này là thấy bá rồi đó. Having one massive Atlas tree means that you can deeply specialize in certain types of content without being limited to what was available in a specific region. You can increase how often you encounter your favorite Mà anh coi nói đúng không nha, mùa sau mà tụi nó không spam Abit ghê nữa thôi. content and can adjust how challenging and Worm. Không phải, có nghĩa tại vì cái mod này của Abit nó mod cái mod này nó xịn quá nè. Abit Sugar mà bây giờ có 5 tới 6 mod là ngon quá. Mod này nó báo quá nè. four. Can increase how often you encounter your regions of the Atlas. Removal of Atlas regions means that you have more freedom to run the maps you like without being forced into regions of the Atlas that have passives that affect the content you wanted to play. The topic of map drops is also important here. Powerful characters are capable of playing very juiced maps, which results in them finding a lot of items, including more maps. Often, they get more maps than they actually need. Weaker characters have to be more careful with what mods they add to their maps and hence find fewer maps. This new Atlas tree lets you choose how much you want to invest in the map tier upgrade that used to be. Đúng rồi em, cái này là Atlas Passive. Which means that powerful Không biết nó có cái bản, chắc chưa có cái bản Atlas Passive cho mình coi skill làm sao đó hả? Chưa có. maps can instead Anh đang nghĩ là nhiều khả năng là cái Nemesis nó sẽ có trên Atlas. Nó bỏ ra khỏi setting thôi nhưng mà nó sẽ có trên Atlas. Nhiều khả năng là vậy. focus those points on improving the rewards from content they play. On the other hand, weaker characters can invest in finding better maps and can then respec this later on once they're finding a surplus. We'll make the full tree available next week so that you can start planning before Siege of the Atlas launches. Every large Path of Exile expansion needs a new way to create the most powerful items in the game. Siege of the Atlas introduces a new endgame item mechanic called Eldritch Implicit Modifiers. A problem we had with the old Shaper, Elder, and Conqueror influence system was that while the items were extremely powerful, they had to be crafted using highly specialized and complicated methods. A regular influenced item you found on the ground usually wasn't of much value unless it was a certain base type at a specific item level. Influenced items were generally not that useful in early, mid, or even most high-end maps, as they were basically a post-endgame feature. Our new system of Eldritch Implicits allows you to apply Eldritch mods to already good items. Là cái có nghĩa là cái Eldritch mod này là nó sẽ cho đồ, nó sẽ cho item có thêm dòng Iblis. Nhưng hình như là theo nhớ là cái dòng Iblis này nó đổi được nữa. So that you have a lot more freedom to choose how you create your best items.
You can also start interacting with Eldritch implicits much earlier in your mapping experience. As you know, Path of Exile items can have an implicit mod that either comes built into the item based on what type it is, or can be modified with systems such as Vile Corruption. Eldritch implicits replace existing implicit mods, but with a twist. An item is allowed to have one Eldritch implicit from the Searing Exarch and one from the Eater of Worlds. Có nghĩa là một món này sẽ có 2 Iblis của 2 con boss. Món item thường là có khả năng là có 2 cái Iblis của 2 con boss. Nhưng mà câu hỏi đặt ra là ví dụ mà mình van nó thì là nó có theo được một dòng Iblis nữa không? Iblis của cái van không? Nếu mà vậy thì đồ vãi liền hết ta. Lâu lâu nha em. Same time. These implicits have many different tiers and several ways to interact with them. While playing map, Mấy cái viên thumbnail currency item. Please search. Friend. Replay any existing maps in Siege of the Atlas, you may find some new currency items, Eldritch Ember and Eldritch Ichor, corresponding to the Searing Exarch and the Eater of Worlds respectively. These currency Ủa thích vậy là tính ra mùa sau mấy cái đồ cũng ngon à. Còn mà mấy cái cục SR của mấy con mình qua trước nó còn không ta? Ui chứ không đi mà. Currency items can be applied to gloves, helmets, body armors, or boots, and overwrite the item's regular implicit mods with new ones from two Có nhiều biểu dị hả? Anh cũng nghĩ vậy. special pools of powerful modifiers. As I mentioned before, an item can have both a Searing Exarch implicit and an Eater of Worlds implicit at the same time before. Có đổi đó không ta? New ones from two special pools of powerful. À gắn quăng vô là nó chỉ thêm Iblis thôi chứ nó không roll mod lại hả? Vậy là ngon quá vậy ta. Modifiers. As I mentioned before, an item can have both a Searing Exarch implicit and an Eater of Worlds implicit at the same time. Applying the same type of orb multiple times will overwrite the appropriate mod with the new random. Applying the same type of orb multiple times will overwrite the appropriate mod with the new random one. Mấy cái viên này á, mấy cái viên này là tao chắc là mắc á. Phải liền. Roll cái Iblis mà ngon quá luôn. These gloves have a single Eldritch implicit mod which grants you the ability to gain rage on hit, rate limited by a cooldown. Hôm bữa đâu sai nha, hôm bữa anh buồn ngủ quá, anh ngủ em, giờ anh mới coi lại. Liên quan rồi hết đuối là tắt. Cái này ngon quá ta. You gain rage on hit, rate limited by a cooldown. There are two Eldritch implicit mods on this helmet. The first one simply grants. Ủa? Cái tai này nó có 2 cái Iblis mà sao nó không có influ ta? Some added fire damage with spells. The second implicit causes enemies within a radius near you to be unable to regenerate life. Each mod has 6 tiers of power. The first 4 tiers come from the 4 versions of the Eldritch Ember and Ichor currency items, while the highest 2 tiers can only be upgraded to with a special item we'll explain soon. The first tier of Eldritch Ember or Ichor drops on all maps and means that any important build-enabling mods are available without having to complete the entire atlas. The second and third tiers come from exploring maps influenced by the Eldritch Horrors, and the fourth tier drops from the Searing Exarch or the Eater of Worlds themselves. You may be wondering how you get access to the 5th and 6th tiers. This requires some luck and planning.
The Maven and her encounters have a chance to drop the Orb of Conflict. When used on an item with 2 Eldritch implicits, the Orb of Conflict lowers the tier of one implicit mod and increases the tier of the other. This allows you to manipulate the balance between the 2 types of implicit mod and increases the tier of the other. This allows you to manipulate the balance between the 2 types of implicit mod and increases the tier of the other. This allows you to manipulate the balance between the 2 types of implicit. Cái này là random hả ta? Other. This allows you to These modifier that have friend low to be removed. to manipulate the balance between the 2 types of implicits. The best possible outcome is to have a tier 6 and a tier 4 mod at the same time. In order to achieve this, you'd Ủa? Tôi cũng Maven nhưng mà nó đâu có remove đâu ta. conflict. When used on an item with Conflict 2 Eldritch implicits, the Orb of Conflict lowers the tier of one implicit mod and increases the tier of the other. This allows you Ủa sao chị làm gì? Em đang coi anh. Em coi đang coi lại cái clip của mình. Biết anh đi mò biết rồi. Mà cái đồng này là sao? These modifier that have the straight lower will be removed. to manipulate the balance between Có the xóa 2 cái mod nào types không of ta? implicits. The best possible outcome is to have a tier 6 and Ủa tôi có coi cái này không? Tốt. Có bữa có coi mà. a tier 4 mod at the same time. In order to achieve this, you'd want to apply the highest Eldritch Ember or Eldritch Echo over and over until you have a tier 4 modifier that you want. Buổi sao bù Then cái use lắc Orbs chi of phê Conflict à. to try to get it Không to biết tier 6. không biết refund nó tốn gì. Có nghĩa là T5 là mắc hả? T thấp nhất sẽ bị xóa. Hiểu. Lại xuống T1 xong rồi nó sẽ bị xóa đúng không? Until you have a tier 4 modifier that you want. Test Eldritch Ember or Eldritch Echo over and over. Có nghĩa là cứ cái nào lên 1 tia là cái kia sẽ bị giảm xuống 1 tia. Cứ lên tia là sẽ bị giảm xuống tia. Mà đến cái tia thấp nhất nữa, T1 đó xong mà lên cái kia lên T6 Over nó until bị you have xóa. a tier 4 modifier that you want. Then use Orbs of Conflict to try to get it to tier 6 before using more Ember and Echo to lock in the tier 4 mod of the other type that you're looking for. We have made sure that the power of these modifiers is available earlier in maps so that you get access to them when you need them, rather than after you need them. Also, none of the new implicit Ủa mà cái này là sai. Cái này nào? Anh cảm giác là mùa sau á là tụi nó sẽ bam cái Arctis này rất là nhiều ha. Cái mod này quá ngon luôn. Mod này xịn vãi. Với lại nhiều khả năng là nó bỏ cái Nemesis ở trên setting nhưng mà nó sẽ thêm cho Backlash không chừng. Cục Arctis bây giờ mình nghĩ cục Arctis có 6 mod. Mùa sau chắc không đứa nào xài cái viên dual thường không, ít tụi nó xài quá. There are also conditional versions of Eldritch implicit mods that are only enabled when specific types of enemies are in your presence. These ramp up in power as the condition gets more restrictive. These conditional mods are designed for players who feel that they have sufficient clear speed for easier monsters and want to specialize in being even more effective against the really tough bosses where it matters. Items with Eldritch implicits can also have a property of being dominated by one of the Eldritch horrors. If an item has a higher tier Searing Exarch mod, then it is considered dominated by the Searing Exarch. Conversely, if the mod for the Eater of Worlds is higher tier, then it is considered dominated by the Eater of Worlds.
Domination matters for 3 new currency items we're introducing. The Eldritch Chaos Orb will reroll the prefix of 3 is considered dominate. À, là nếu mà ôi, cùng má gì có nghĩa có cái này giống cái tiếp suffix đúng không? Nhưng mà với điều kiện là cái the Eater of World này nó phải có cái tia cao hơn cái kia. Em keep re keep sub nhưng mà thêm một điều kiện nữa. Ôi má, tính ra cục này mùa sau cũng đéo rẻ đâu nha. Đi cục này có khi nào mua cái sao nè, nếu mà một món đồ mà có cái thì reron thì có nghĩa là nếu mà món đồ á, ví dụ như cái món đồ của em mà có cái mod searching star này nè mà nó cao tia hơn cái tia ở top world nè, ví dụ như cả cùng xanh cùng đỏ luôn thì sao, nó có 2 mod mà 2 màu ron 2 luôn hả? Đâu phải không ta? No, nếu mà nó có ủa phải không? Against the plus Theo can also have a property of being dominated nếu mà theo anh by one of the Eldritch Horrors. đây nó ghi mà nè, nếu mà món đồ mà có cái dòng ví dụ như có một cái mod mà search xa này nè mà nó cao hơn, nó to hơn cái mod kia thì là nó sẽ bị dominated bởi cái mod này. Thì lúc mà mình đập cục trao vô á, thì là nó sẽ roll suffix, nó sẽ roll refit để nó keep suffix. Còn nếu mà cái món đồ mà nó có cái mod mà Eater of World này mà cao tia hơn á thì là nó sẽ bị dominant bởi cái Eater of World này, thì lúc mình đập cục trao vô là nó sẽ roll suffix. Vậy nếu mà ví dụ như mà mình một món đồ mà mình muốn keep cái refit, mình roll suffix thì là cái mod cái inflow này là nó phải cao hơn, có cao tia hơn cái inflow này, vậy mới đúng chứ, cái gì mà không. Cái inflow này ví dụ mà T2 đi, inflow này T3, đập cho đồ 2 màu đúng rồi đó, anh nghĩ đó nó sẽ đập cho đồ bị 2 inflow thôi, đồ nào 2 inflow thì nó sẽ đập cái thải cục này. Đúng, tính là cái viên trao này ngon không ta? Cái viên trao này mùa sau chắc nó cũng không rẻ đâu nha. Ủa tưởng tượng mà đang T1 hết xong rồi mình đập reroll cái nó ra cái ủa có mod inflow của mấy cái này không ta? Ở dưới một màu thì chắc vẫn divide bình thường hả? Cái viên này hay nè. Cùng mấy cái viên này là về sau là không rẻ đâu. Định phải lên. The Eldritch Chaos Orb will reroll the prefixes of an item if it is dominated by the Searing Exarch, or the suffixes if the item is dominated by the Eater of Worlds.
nói nôm na đơn giản là bây giờ muốn keep sub reroll refit thôi mà. Ôi, con lấy cái gì vậy? Report hả? Anh nghĩ là trong cái trường hợp này chắc là nó như nhau rồi chứ chắc nó sẽ có một cục đi không á. Anh nghĩ là trong trường hợp này là nó không có tính reroll report đâu em. Nếu mà có cục divide thì nó sẽ gọi là reroll value. Thì có thể anh nghĩ là trong cái này là reroll với report nó như nhau á. Còn nếu mà cái cục divide á thì là nó sẽ là ghi là reroll value. Nói nôm na là bây giờ mà muốn keep sub reroll refit của item có hai cái influ này thì là cái influ đỏ nó phải cao ti hơn cái influ xanh. Để ngược lại. Cái này ngon à. The same is true for the Eldritch Exalted Orb and the Eldritch Orb of Annulment, which add or remove a prefix or suffix depending on which horror dominates the item. These very rare currency items give you a large degree of control over your endgame rare item crafting if you're able to manipulate the Eldritch implicits correctly. It's important to note that you can't apply Eldritch implicit mods to influenced items. By that, I mean items that have the old type of Shaper, Elder, or Conqueror influence. Ấy, có nghĩa là mùa sau vẫn còn những cái đồ influ của mấy con cần quê đúng không? Mà nó sẽ hiếm rớt hơn. This expansion contains a whole roster of new unique items, which drop from the 4 new Atlas bosses we have introduced. All of these are powerful uniques, and we'll show you 6 of them today. The Ashes of the Star. Này ghê hả? Ring experience gain on game. Cái mới đeo này vô. Đeo này vô để farm level game hả? Onyx Amulet increases the level of all of your skill gems and grants them an additional 20% quality. Cái này nhìn xịn quá ta. Cái này nhìn xịn đó. It also improves the reservation efficiency of your skills and lets you level all of your gems faster, which is really useful for gems such as Empower and Enlighten. The big boost to quality is very valuable with some alternate quality gems, as well as certain skills like curses. The Dissolution of the Flesh prismatic jewel changes the way that you interact with incoming damage. While you have this jewel equipped, damage is taken in the form of a temporary reservation to your life pool. If you reserve 100% of your life, you die. This allows you to ignore life recovery completely, since the actual amount of life you have left is irrelevant. As long as you manage the timing of your life reservation. Có nghĩa là bây giờ cái món này sẽ cho mình 30% máu. Nhưng mà cái lúc mà mình bị đánh á là mình đéo phải bị mất máu nữa, mà là mình bị revert máu luôn. Ví dụ như mà bây giờ mình mà nhận 5.000 máu, mình mà nhận 2.500 đam là mình còn 2.500 máu à. Cái lục quá. Mà tăng được lại tăng cho mình 30% máu. Không hẳn là lôi. Đụng mấy cái này mà lỡ mà bị ví dụ như 5.000 máu mà lỡ mà bị 4.900 cái là đụng ăn cứt luôn. Mẹ nó.
Vui Ve chơi được hả? as long as you manage the timing of your life reservation. The Polaric Devastation Opal Ring. Eva chơi cái đó hả? 2 giây. Cũng có lý ha. Ai chơi hả? Mà phí em ơi. Bill Eva, Bill mấy Bill Mason nó đâu có chơi mấy cái tên thêm máu này. Nó thêm 30% máu này là nhiều quá chứ. Timing of your life reservation. The Polaric Bridgen, với một enemy. Devastation Opal Ring introduces a new debuff called Covered in Frost. Ai nhận trong phế vậy? Result of Element Enemy. Cái này cho build gì chơi? DOT hả? Mạnh hả? Nhưng mà cover nát nó có trong passive mà. Hoặc là hồi đó giờ anh chưa có chơi build nào Ignite nên anh không biết. À, đúng rồi con Shipton á. And gives you another way to apply the existing Covered in Ash Hồi đó giờ không có chơi build nào Ignite cho nên không biết. This is a solid ring for anyone specializing in either fire or cold damage. 10% hơi ít ha. Này tăng lên cao xíu, nhìn cho phê với 10% mà. In a similar vein to Covered in Ash, Covered in Frost causes the target to take 20% increased cold. In a similar vein to Covered in Ash, Covered in Frost causes the target to take 20. Ê, cái này, cái dòng này mà cho mấy con COC đồ cũng ngon ha. Không mà COC nó chỉ lấy nhẫn bao chạc ngon hơn chứ. Này cho tụi chiêu gì quên mẹ rồi, chiêu gì mà Damage khô quên mẹ con Oculus đó. 20% increased cold damage and lowers their critical strike chance. The Ceaseless Feast spiked gloves have a new debuff called Corrosion, which you can stack up on enemies to remove their armor and evasion. Vô tát đúng rồi. Trời, mấy cái tay này trông ghê vậy. Anh đâu vậy? Anh thấy tên là With No Ammo. This is not only a great way to reduce their physical damage reduction, but the gloves also have an additional bonus that applies when you have stripped away all of the enemy's armor or evasion. We are also introducing a pair of very rare aspirational unique jewels, Forbidden Flame and Forbidden Flesh. Each of these jewels drops from one of the 2 new Pinnacle Atlas bosses, and they are certainly unique in that they must work together to unlock their potential. They require the user of the jewel to be a specific class, and they roll with a modifier that specifies a random ascendancy skill from one of the ascendancies of that class.
Right. If you are able to equip both a forbidden environment, then you will be granted that ascendancy skill. For example, if you're a Deadeye and find a forbidden flame jewel that specifies the Master Surgeon skill from the Pathfinder class, then upon finding and equipping a matching forbidden flesh jewel, you will gain the Master Surgeon. Đồ mẹ, xong rồi. Ủa sao chơi con Raider Lightning Strike sao mà lấy cái passive cộng 2 tia đúng không? Skill. These jewels open up many new build possibilities for very late endgame Passive nổ. Ủa mà passive đó mình được quyền lựa hay là mình random? characters. The abilities for maps are late end. Passive này là mình, nếu mà mình có 2 viên này là mình gắn vô là mình được lựa thêm một cái passive nữa đúng không? Một cái passive lớn nữa. Nhưng mà nó phải link, đúng không? Điều kiện là nó phải link chứ. Ví dụ như vậy nè. Trong cùng một nhân vật. Nhưng mà nó phải link với nhau đúng không? Ví dụ như này em nâng cái passive này của con rồi. Có nghĩa là ví dụ như mà em nâng passive này đi. Rider. Nó phải vậy. Rồi nó phải vậy. Rồi ví dụ như bên đây thì em chỉ lấy được thì lấy được 2 tia rồi. Không có lấy được 2 tia. Có thể lấy được tới đây à. Pha shot nè, hoặc là chain thôi. Không lấy được 2 tia đéo đâu. Nôi á hả? Hà Nội thì báo quá, anh nghĩ không phải Hà Nội đâu. Master Surgeon skill. These jewels open up many new build possibilities for very late endgame characters. New ascendancy skill. For example, if you're a Deadeye and find a forbidden flame jewel that specifies the master. À, cái này nó có class nữa. À, có nghĩa là cái viên này nó có class nữa. Surgeon skill from the Pathfinder class. Nghĩa là có khả năng mình lụm được những viên này nhưng mà nó là class khác thì mình không xài được. Then upon finding and equipping a matching forbidden flesh jewel, you will gain the Master Surgeon skill. Master Surgeon skill. Thì bây giờ quan trọng là nó là annoy nè hay là nó phải đi theo link nè. Again, the Master Surgeon skill. Jewels open up many new build possibilities for very late endgame. Nếu mà nó là annoy thì Rider Landing Strike thêm cái nick ai nữa đi. Hoặc là này. Ôi đục má Assassin. Assassin xong lấy thêm cái đây. Không. Có thể, nếu mà vậy thì ngon quá. Ôi má Assassin mà lấy thêm cái này nữa thì thôi á. Assassin vào quá. Cái đó mà chắc cũng một gương. Hai cái đó cho mỗi cái một gương quá. Wow, mạnh quá ta. Mẹ.
Kìa, con này nó lấy được tới 3 passive luôn hả? Con Sion nè, 3 passive luôn. Nó có bị mạnh kiểu gì vậy ta? Characters. Mọi thứ. Hoặc là có thể không phải là một gương mà chắc cũng phải hơn 100 mét. Rồi đéo thể nào rẻ được. Một gương thì hơi quá. Không tới một gương đâu. Mà nó nhưng mà cũng nhiều á. Favored map system allows you to find unlock in each region. Now that regions have been removed, favored map slots can be unlocked by meeting various objectives like completing a tier 16 map or defeating an Elder Guardian. There are 12 favored map slots that can be unlocked. These now apply to all map drops on the Atlas, rather than affecting map drops in just one region. Each slot provides a 10 times multiplier to how frequently its corresponding map drops, relative to other maps. You can select 12 different maps as your favored maps, or you can put the same map type in all 12 slots for a massive 120 times boost to its occurrence in your drop. 3, 6, 9, 12 cái bonus. 12 cái bonus. Này spam map chạy lòi le luôn. Thì đó, thì cái đó đúng là của nó là chắc là nó sẽ không, anh nghĩ là cái nó cũng cỡ đó, cỡ dao động từ trăm tới 200 mét thôi. Nhưng mà anh nghĩ là sẽ chỉ có một trong hai viên này là nó không, mà tính ra nếu mà 200 mét đó nó hơi mắc nhờ. Là hay ngon, drop ra với nó cũng vờ lờ lắm. But the same for maps tier 6 specific map void stones can be found from tier 14 onwards and are applied to void stones. When you use one on a void stone, it affects your whole atlas. Because void stones come from the highest tier content, we've removed simple sections. Lại cái, lại quá. Prime sextants, as they can no longer be used sextants have. Because this dilutes the pool of mods that awaken sextants, simple and prime sextants will be converted to awaken sextants at the launch of Siege of the Atlas. We have made no changes to elevated sextants. With the new Atlas system as context, we have done a balanced pass of all sextant mods. This resulted in a slight reduction to the amount of content or monsters that are given sextant items mod, both because it's bugged. We've removed the Nemesis monsters drop 3 additional currency items mod, both Ồ, mấy giờ nó xóa mẹ luôn rồi. because Giờ nó xóa mẹ rồi chứ nó không theo với lát rồi. Này là nó xóa luôn rồi. and because it's incompatible with our future plans for the Arch Nemesis League content. Ủa, nếu mà nó xóa hai cái này mà ép farm cái gì giờ mà ép đâu farm được nữa. Nó bỏ luôn cái mà ép rồi nó chú đồ, nó bắt người ta phải chơi theo content rồi. We've also added a whole bunch of new sections
Farm Qck hả? Qck ít lắm. Không mà được nhiều cái đâu. Sextant modifiers. The general intention behind these new mods is that they give a strong benefit while adding extra difficulty, or reward players for specializing into having other leagues present in an area. For example, there's a sextant mod that ensures that all breaches in an area belong to cellular. So if you can maximize the number of breaches through scarabs, map Cái tầm đó hả? breaches into having Ủa mới roll phải lộn vậy? other leagues present in an area. For example, there's a sextant mod that ensures that all Cái mod này ghê vậy? breaches in an area belong to cellular. So if you can maximize the number of breaches through scarabs, map device modifiers, the Atlas passive tree, or other sextants, then you've got a whole bunch of valuable Là mùa sau Chayula rớt giá rồi. cellular breaches in that map. With the removal of watchstones, players would have lost the ability to swap in and out watchstones with different sextant modifiers on them depending on which maps they were running. We like the strategic use of sextants, so we have reintroduced this behavior with a new currency item called the Surveyor's Compass. This can be applied to a void stone with a sextant mod on it to itemize that sextant mod for later use or trade. This Lâu này 16 farm Chayula đúng không? Mà bây giờ anh nói thiệt với em luôn á. Rõ ràng là em phải công nhận đi là mùa sau Chayula chắc chắn sẽ rớt giá, tại vì cái mod này ra có cửa gì mà Chayula nó không rớt giá được đó, tụi nó sẽ bao rất là nhiều. Kiểu gì cũng rớt giá thôi. Đúng không? breaches through scarabs, map device modifiers, the Atlas passive tree, or other sextants, then you've got a whole bunch of valuable cellular breaches in that map. With the removal of watchstones, players would have lost the ability to swap in and out watchstones with different sextant modifiers on them depending on which maps they were running. We like the strategic use of sextants, so we have reintroduced this behavior with a new currency item called the Sext by Kimini. You can wondering what is happening to her Atlas missions. Well, Qck is taking over from her, but it works a little differently now. Qck has assumed the position of commander. Mùa sau nếu mà farm Chayula với lại Abit là binh đó. Em roll ra mà 6 vòng mà xài được hết là úi dồi ôi, Kiên nói tiền không? Có lý nhờ? Mùa sau farm Chayula với lại Abit. Farm Chayula với Abit. Binh. Abit xong không có regret rồi bú hả? Abit để vô mình farm chính luôn cũng được mà. Mắt nào chạy Abit với Chayula được mà. Abit cái mod nó ngon quá mà, cái mod này xịn phải build ra. Mod mà 2/100 drop 6 mod 5-6 mod ngon. And he has important missions for you to carry out in the Atlas. You open these missions at your map device and can run them just like before. However, you won't encounter Qck inside a map, and you won't be able to apply Qck objectives to a map itself. Kiểu giờ anh phải đi tri cẩn thận hả? Ủa cái... Trời ơi! Kiểu gì mà không có regret trời? Kiểu gì mà không có nếu mà nó đã cho em cái tri vậy? Trời ơi! Không có được. Mua thôi thì giống như... giống như chắc là nó sẽ có cái currency để regret cái passive tree chứ, passive atlas chứ, kiểu gì không có. Because of this, we have raised the chance that you receive a Qck Atlas objective when you defeat a map. Có chứ, kiểu gì không có. Previously, Zana's missions had completion objectives, but with the removal of the favor system, this stopped mattering. Instead of focusing on completion, Qck missions focus more on rewards, and so their purpose is to provide you with additional league content or extra item drops. Instead of your free daily mission being based on the last map you've completed, it's now based on the highest tier map you've completed in this current league. For example, if you completed a tier 16 map, your daily missions will always be high tier maps.
Qck missions can now include additional content like Conquerors, Baron ritual encounters, expedition encounters, and even monstrous treasure, the former prophecy that makes an area contain 24 to 36 additional strongboxes with no natural monster inhabitants. Qck now sells you maps, much like Zana did in the past, except there is now a wider variety of outcomes with variance on the prices, so you should probably go and check what he's selling more frequently in case there's a good deal. The items in the window are re-rolled and check what he's selling more, a wider variety of outcomes with variance on the prices, so you should probably go and check what he's selling additions as Zana's previous shop. Qck can sell maps that come with implicit mods enabling various conditions as Zana's previous shop. Qck can sell maps that come with implicit mods enabling various content, for example, a map that always has a Legion encounter, or maps that have varying degrees of deliriousness on them. As you play through maps, you'll occasionally find Atlas scouting reports, essentially communication about important missions from other people who scouted the Atlas and didn't survive. These items can be used like a currency item to re-roll the set of mission maps that Qck is offering you. These new maps have a different set of mission outcomes that includes valuable ones like Guaranteed Guardian or mission, scouting reports, or unlocking new type. Nó chưa cho mình cái bản lát này đâu ha. Làm build MF chưa anh Chí hả? Không mày mời MF sao chơi được đâu. MF nó bỏ cái nên em thích currency rồi sao chơi. Tốt luôn chứ phần mẹ không hết. MF á, bình thường nó farm chính là farm currency mà, còn mấy cái kia là cơm thêm thôi, mà nó bỏ cái em thích currency rồi thì không làm gì nữa. Qck also sells the aforementioned Surveyor's Compass used to itemize sextant mods, as well as everything else Zana previously sold, like specific divination cards. Despite them not being part of the core Atlas experience anymore, it's still possible to fight Cirrus and the Conquerors to take advantage of their influence and unique item rewards. Bỏ nam xích luôn mà, bỏ luôn. Xóa luôn rồi. Tier 14 or higher map bosses now have a chance to drop maps influenced by Rồi. Tụi mới có thể là cái mùa trước nó ra cái list nó Scott đó, xong rồi nó xóa luôn list Scott, là mùa trước là nó cho tụi mình chơi MF lần cuối cùng đó. Mấy nào mẹ tính rồi. Sao nó xóa mẹ luôn mà. Trước chơi rồi mới đã cái nư rồi cái gì. the Shaper, the Elder, or a random Conqueror. You can also purchase these maps from Qck. When you enter the map, you'll be met with hordes of influence monsters that can drop influenced items. Upon defeating the map boss, met with hordes of influence. You can also purchase these maps from Qck. When you enter the map, you'll be met with hordes of influence monsters that can drop influenced items. Upon defeating the map boss, a portal will open to the Conqueror's arena. Upon death, the Conqueror will drop a fragment. Each Conqueror has their own fragment. Combine all 4 fragments in your map device to open a set of portals to the Cirrus encounter. As it's now harder to get influenced items, we've moved plus level gem modifiers into the global mod pool for amulets. So it's now possible to get the powerful plus 2 levels to certain. Nó thêm này vô mod chính hả ta? Mày lớn hát nhiều quá hả? Không phải. Cái mày lớn hát đó là không thêm thôi. Hồi đó giờ farm MF á, vẫn chính là currency mà. Currency nó drop nhiều mà. Tại vì currency á với lại cạc á nó sẽ ảnh hưởng bởi cái quantity. Hồi đó giờ là một MF của nó đó giờ truyền thống là build max quantity mà, còn những người tụi nó mà build mà tụi nó biết chơi, tụi nó build thêm mắc thêm rarity nữa thì nó mới rớt được, mà HH là mới rớt nhiều thôi. Nhưng là MF mà đến sau là hay no hub rồi đó. Conquerors are no longer core parts of Atlas gameplay. They will not drop awakened gems. These gems can now drop from Maven invitations. Mà lớn H là gì vậy hả Chí? Là cái mà hồi tuần Blitz rồi em bán á, em nhớ không?
Món một lít gì rồi em bán á. Arch Nemesis is a challenge league that reinvigorates fights with rare monsters. It introduces around 60 new monsters. Giờ ráp cộng 2 amulet dễ hơn hả? Tôi chắc nha. Tôi chắc à. Mùa trước á, mấy cái mùa trước á, ráp cộng 2 amulet là em ron ở 2 bay. Mà em ráp em ghép nó lại nó sẽ dễ hơn mùa này chứ. Mùa này mà em ron ra cộng 2 trên cùng một món khó hơn chứ nó dễ hơn cái gì. Đó là nó sẽ khó hơn chứ. Tính ra mùa trước em ráp cái dây chuyền cộng 2 dễ ổm vậy, em cứ ron một cái đây xong một cái bên kia rồi em ráp lại thôi. Là chắc auto ra cộng 2 mà, nhưng mà anh sẽ bị cái là một mod refit xấu. Thùng á, mùa này khác mẹ gì đâu. Cái mùa này sao? Mùa này em phải ron cộng 2 trên một item. Mùa trước là em ron một cái cộng 1, xong mà một cái ở kia cộng 1. Mùa này nó sẽ phải thường đúng rồi, nhưng mà là em phải ron cộng 2 trên cùng một cái item, em hiểu không? Harvest hả? Trước em dùng Harvest vẫn được mà. Ron dây chuyền toàn dùng Harvest mà. Lock can ron ở tắt mod. Ron caster. Can ron ở tắt mod với can ron caster mod. Cái đó đụng má AUG file like cô. Má mấy cái đó phải rẻ đâu em. Ron ở tắt. All level skill. AUG file. Cái nó ron ở tắt, cái nó ron caster AUG file like kia nó vẫn có khả năng ra kháng mà. Nó đâu có xua 100% là nó sẽ ra cộng 1 level cho em đâu. Không bị hên xui. Ủa, nó là fit mà ta. À, cộng 1 refit hả? Là ủa cộng 1 cái là cộng level đó là refit hả ta? Đúng rồi, refit. Quá đắp mắt có hướng dẫn đó anh, nó chỉ. Mà đâu, nhưng mà nó có ráp thử chưa? Có nghĩa là muốn ráp sợi chuyền cộng 2 này là lúc đầu là mình sẽ vẫn phải ron cái cộng on level trước đúng không? Cộng on level trước. Rồi sau đó là mình fill cái speed, mình AUG. Vậy hả? Ý. Mods and allows you to customize your rare boss fights to control your level of risk and reward. These mods can be combined in over 35 recipes to create new, more powerful and rewarding mods. As you Không. Nếu mà vậy là em ráp cộng 3 được luôn chứ. Đúng không? Nếu mà em nói vậy là cái dây chuyền giờ cộng 3 skill chảy ra bỏ mẹ ra. Như tụi Flavortech đi, nó xài
Có xài là cái gì strength game nè, rồi physics game nè, rồi on skill đó. Đó. Nhưng mà nó có, mà chưa chắc nha. Ráp mặt kiểu này cũng tốn lắm đó, chứ không phải là dễ đâu. Mod của sợi dây chuyền. Ủa, trang đồ của ráp đồ ráp sai. Cái mod sợi dây chuyền nó có nhiều cái mà. Mod này là về thường hết đúng không? Không đóng mod luôn. Lô diễn nha em. Mod này. Rồi, má khó vậy. Tôi đi chơi game mới rồi. Mà đéo hời rẻ luôn nha. Bây giờ cái đó là tắt đúng không? Em đọc AUG file. AUG file vô. Ủa, cái này nó còn đéo có cái là có rồi, nó sẽ ra nè. Cái gì đó anh Trí? Chưa gì hết là thấy tốn tiền nè. Ví dụ như mod Warlord đi. Mod Warlord đúng không? Em AUG file nó sẽ ra cái S. Hoặc là nó sẽ ra cái file DAM. Rồi đâm pen đủ, có thấy ăn cức chưa? Hello. Gen physical nữa nè. Đây vậy. Đụng nó đâu có đơn giản đâu em, nếu mà em xài em run kiểu đó là tốn lắm á. Chưa gì hết là thấy sơ 4 mệt rồi, xong rồi nó với cái biết bao nhiêu mod đây nè. Tại vì tất cả những cái mod bây giờ những cái mod influ là nó chuyển về mod thường hết. Tất cả những mod influ là chuyển về mod thường hết. Cái này là anh mới lấy có hai, anh mới lấy có 2 bay thôi nha. Mình đi tìm coi. Redeem nè. Shader nè. Không có file rồi. Ví dụ cái AUG file đi. Đây. Elder nó có file download deadline nữa nè. Cái này là tắt là không tính nè. Em AUG chưa chắc nó sẽ ra cộng 1 cho em nha nè. 1 nè. 2 nè. 3 nè. 4 5. Tỷ lệ 1/5. Tỷ lệ 1/5. Rồi xong cái mod AUG file này nọ là bình thường là nhiêu ẹt ta? 2 ẹt hả? Cái gì mỗi kia mà thêm 2 refit ra factor một bài chụp cái đầu đó lại. Rồi sao nữa? Rồi mấy hồn bay chụp cái đầu lại, rồi sau đó là một lần đập một phát vậy đó là tốn 5 ẹt hay 6 ẹt. Cái này 2 ẹt nè, cái này 1 ẹt. Cái này 1 ẹt nữa là 3 ẹt, cái này cho 10 chao à. Là tốn hết 3 ẹt rồi nè. AUG này nữa thêm cho rẻ 2 ẹt đến 5 ẹt.
Mà một lần AOG mà theo cách của Tuấn Anh nó kêu là 5 ẹt một lần. Factor rồi bộ đồ Factor mình AOG không được hả ta? Đâu không có đáp quên. Factor AOG không được. Chỉ tính sơ sơ cái giá thôi. Ron dòng cộng 1 all skill là thấy được cái lộn cả này nè. Cho mình đáp đọc vô tỷ lệ 1/5. 5 mét một lần. Úi dồi ổn à. Không, tại vì á hồi nãy anh nè kêu là cái mùa sau là dây chuyền cộng 2 là ráp dễ hơn. Mà anh không thấy ráp dễ hơn, tại vì mùa trước là mình ráp của hai cái bay lại thì nó đơn giản hơn đúng không? Nó random một dòng refit, nhưng mà cái đó thì top 6 thôi thì mình chịu. Nhưng mà mùa này á mình ráp cái kiểu này á là tốn kém hơn nhiều á, chứ không có phải rẻ hơn đâu. Kiểu này là tốn lắm. Dạ thà em mua mẹ cục for siêu cộng level về em đọc expire bên nào ra là thôi có lý hơn. Mua cái này nè, cứ mua cái refit về đập thôi. Cứ mua cái for siêu này level á về đập là dễ ra nhất rồi. Bên xui. Chung là nếu mà muốn làm cách đó thì cũng được á. Tỷ lệ 20% một lần tốn cỡ 5 ẹt. Play through the league, you will discover more recipes and learn how to best utilize them to get the most valuable rewards. Chưa đâu. When you slay regular rare and magic monsters in the Arch Nemesis League, they sometimes drop an itemized version of a new Arch Nemesis monster modifier. You store these in a dedicated panel so they don't clutter your regular inventory. Như vậy? Over the course of each area you play, you'll encounter 4 monsters that are frozen in place, petrified, and bound to an Arch Nemesis statue. When you find such a monster, you can free it by empowering it with an Arch Nemesis mod. If you're able to successfully find such monsters that are frozen in place, petrified, and bound to an Arch Nemesis statue. When you find Mùng 7 anh mới chơi được. Mùng 7 anh mới chơi được. Cái trễ 3 ngày. Đâu em? Đâu? Em giải hết đi. Không em ơi, mùng 7 mới chơi được vậy hả? Chỉ có mod level là chuyển về base thường thôi hả? Ra cái gì anh? Dây chuyền cộng 1 cộng 2 gì đó. Dây chuyền của mua nào anh Trí? Dây chuyền cộng 1 cộng 2 thôi. Là dây chuyền của dây chuyền cộng 2 hả? Mùa sau á chứ phải mùa này. Sao có vẻ như Call of Fever không bị chạm tới anh ơi. Hình chỉ có mất cộng 1 thì mới chưa phải thường ở đâu. Cộng 1 thì là mấy cái mod cộng 1 này là chuyển về bay thường hết nè. Không có viên đập thay đổi mấy cái emlit của cái đồ luôn mà đúng không anh Trí? Có viên đó mới. Đó,
Phan Hoàng Trí á. Nếu mà cộng 1 Em biết là có rerun, có... không biết có được rerun lại không chứ. Được, đôi rerun lại được. Nếu mà vậy á, thì để coi sao, có thể. Nếu mà chỉ vậy thì nó sẽ show ra đó. Em không biết là nó có rerun được không ấy chứ. Một 7 mới chơi à? Phải mới chơi được. Thì nếu mà chỉ là cái mod cộng mấy cái mod cộng 1 thì nó chuyển về thôi thì là nó sẽ show ra. Để coi nó sao. Cái coi được team Fever nếu mà chơi đầu mùa dây chuyền lửa gì anh? Dây chuyền á hả? Physics thôi. Với lại Physics hả? Physics hả? Cộng 1 của Physics với lại Strength game hả? On skill game. This results in a fight that has twice as many dangerous mods and twice as many rewards. Even though you receive the reward from the first one when you killed the first petrified monster, you receive a second reward of that type when you kill the second petrified monster. Thí dụ bây giờ cái đồ mà influ hunter chứ warlock mà mình đập cái influ mới vô được không ta? The same applies to the third and fourth fights in the area as well. By the time you defeat the fourth monster, you'll have received the first reward 4 times, the second reward 3 times, and so on. Thì nếu mà nó chỉ chuyển về vậy thôi thì là nó dễ. Để coi sao. Take care when picking what order you consume your mods so that you can maximize your rewards. More than half of the available mods are created by combining other mods together on this with the itemized flame walker mod. The additional help available mod. Miếng hút có kìa. Này là content mới ở đây hả? Content mới cái này là bỏ mấy cái này vô hả? Third and fourth fights in the area as well. By the time you defeat the fourth monster, you'll have received the first reward 4 times, the second reward 3 times, and so on. Take care when picking what order you consume your mods so that you can maximize your rewards. More than half of the available. Nếu mà cái kiểu nếu mà vậy á, thì anh nghĩ dây chuyền nó không có lấy like đâu đúng không anh? Lấy cộng 3 luôn á. Dây chuyền sẽ lấy cộng 3 chứ nó không lấy like đâu. Mods are created by combining other mods together on the same monster. As an example of how this works, if you apply both Incendiary and Hasted to the same monster, then in addition to the rewards that these two mods grant, you will also receive an itemized Flame Walker mod upon killing the monster. Complete further recipes. These recipe mods yield substantially more dangerous encounters and have more valuable rewards. Even if you're not completing a recipe with your modifier, defeating an innocence-touched enemy. Không có mấy build xài cộng 3 đâu anh. Build này chỉ xài được mà. Linh danh thuê. Linh đánh thuê. Alo, quá được quá ta. Con với vào nha. Tuyệt vời. Lúa gì vậy? Nice. Grants 3 currency rewards and converts all other rewards into currency. Defeating a mirror image enemy grants a divination card reward and rerolls all rewards. Đây rồi, không đem thấy online hả? Cảm ơn bạn nha. Nhưng mà tụi mày được bắn giờ một vòng nổ rồi đúng không? Cú vớt gì đó. Giờ BOE á bạn. Rewards 3 times. Killing a toxic fires, you get a total of 9 currency rewards. Cộng 3 phí hả? Đủ mới đéo phí đâu em. Đéo phí đâu. Mấy cái cộng level, mấy cái mod đó nó không có phí chút nào đâu. Không anh, ngồi coi phải phân tích nữa chứ, phải hiểu cái clip chứ. Each rolled 3 times and dropping the best result. But if you apply the mods in the order mentioned above, then as you kill each of the 4 monsters in the area, you'll receive the earlier rewards multiple times. The end result is the equivalent of getting 60 currency rewards and receiving the best 20 plus 3 regular currency rewards.
As you can see from this example, even the basic reward mods to take advantage of their high item counts. We're looking forward to seeing what other types of crazy ways you manage to combine your arch nemesis rewards. To prevent you having to backtrack, there are more than 4 possible locations where you may encounter petrified monsters in each nemesis. Lộn á. Hôm bữa hôm bữa thứ năm anh rủ nó đi uống cà phê với Linh đó, nhưng mà cậu má anh quên. Tự nhiên sáng ông chú ổng có lịch đi chích vaccine, ổng đòi chở ổng về Sài Gòn chở liền luôn á. Anh quên báo. Mods cannot be traded with other players. Your progress is your own. Cộng 3 trong đó có 2 viên là cộng cho skill liên quan tới ele rồi. Bình thường á, bình thường trên một, em phải hiểu như nào, bình thường trên một sợi dây chuyền cộng 2 á là em chỉ có thể như cái clip mấy clip trước đi, là em chỉ có thể ví dụ như mà chơi cái build lightning đi, Headphone anh đâu AOG được, anh phải run ra một trong 3 cái đó. Thì thí dụ như mà em đập em spam thì bởi vậy mới nói đâu phải đơn giản như là, thì bây giờ mới nói là đâu phải cái dây chuyền cộng 3 là nó đơn giản đâu, đúng không? Em spam Accent mà nó ra được cái mod cái dây chuyền cộng 3 đó là nó phải là end game rồi. Thì đó, thì dây chuyền cộng 3 nó phải là end game rồi, đúng không? Bây giờ ron bằng fossil ra cộng 1 on skill với lại cộng in hay death gì đó là cũng ngon vậy. Ở đây mình phải phát đồ, nó không cần phát đồ cũng được mà. Anh nói bây giờ, anh nói với em đơn giản như nào, bây giờ cái dây chuyền cộng 3 level đó em mà ron ra cộng 2 được đó là em kiểu gì em cũng ra mod thì em cũng bán được, cộng 1 on skill với lại intel là em cũng làm được cộng 3 cũng bán được, là cộng 1 on skill với strength cũng bán được, cộng on skill với death cũng bán được, kiểu gì cộng 3 bán cũng có tiền. Cộng 2 thì dễ nhưng mà cộng 3 này nó khó chứ, thì end game là phải chơi cộng 3 đúng không? Ví dụ mà xài mấy chuyện end game thì mình giờ mình đập coi siêu cho nó ra cộng 1 on skill với lại cộng death hoặc là strength hoặc là in gì đó, kiểu gì cũng bán được. Gì không có anh trai, gì có nè. Thấy không nè, với chuyện nè, on skill nè. The fights are fun this year. Bất gạch thì làm cộng 2 thôi. If you haven't checked out the balance manifesto about these changes that we posted recently, I'd encourage you to read all about them in the patch notes that will be posted when the livestream ends. To be clear, this expansion does have a few of the usual nerfs to the most overperforming builds, but for the most part, the majority of balance changes are buffs. The goal is that players who play hit damage bow builds and hand-casting spellcasters are significant. Ở đây có endgame. Đại dương rồi bà Tơi. Không thì thí dụ như mà anh spam cái fossil đó anh bán cũng được mà anh sẽ ảo chứ. Significantly more competitive. Gems easily store gems high level or quality to easily find whatever gem you're looking for. The flasks gems tab. Ôi mà cái tách game đó hả, được với ta. Cái này là anh phải mua rồi, anh được nhiên để tách game. You can use one of the 4 categories at the top to filter between red, green, blue, and white gems. There's a drop-down that allows you to pick your preferred sorting method, such as current gem level, required level, or quality. Thì bây giờ rõ ràng là bây giờ mình vẫn phải ráp một cái dây chuyền cho mình xài đúng không? Ráp một cái gì mình xài, mình vẫn phải bam fossil. Ví dụ ra đủ mod con thì mình làm mình bán thôi. Còn cái nào mà mình thấy ok thì mình xài. Easily find whatever gem you're looking for. The flask stash tab allows you.
Ui đụng má, start flash nữa. Cái tát lộn này phế vãi lộn đó hiểu. Làm gì trời? Phải view. Game này còn chấp nhận được nha. Flash. Cái hiểu ai xài luôn á. Rác rưởi vậy luôn. To store 500 flasks and can be filtered to show life, mana, hybrid, utility, and unique flasks. You can also use the drop-down to change the sort order between item level, base type, and quality. Đẹp mà. Gì đây? Không gì đây? Chọn vãi lộn. Quality. This allows you to quickly find flasks of a certain type, potential flasks to vendor for glassblowers baubles, or high item level flasks for crafting type. Nè. Level... Thấy hả? Nè. Để chuột vô nè. Base type and quality. This allows you to quickly find flasks of a certain type, potential flasks to vendor for glassblowers baubles, or high item level flasks for crafting. Remember that regardless of whether you've purchased these new tabs, you'll still be able to... Đợi xíu nha. Chị gọi à. Alo.
set up affinities for gems or flasks on your existing stash tabs. Alongside the launch of Siege of the Atlas, we are hosting a competitive event where players will race to be the first to kill a trio of bosses: the Maven, the Searing Exarch, and the Eater of Worlds. The event will take place in the hardcore solo self-found Arch Nemesis League. We have some interesting prizes in store for the winners. Keep an eye on the news next week for more details about how this event will work and what its prizes are. Wow. We're almost at the Q&A, but first I'd like to show you the new supporter packs we're releasing today to help fund development of future Path of Exile expansions. Our new packs are called the Worm and Emberkeep supporter packs. I shot em. Like our recent League packs, there are 3 tiers available, each of which include points equivalent to the cost of the pack, plus many exclusive cosmetic microtransactions like skins. The Worms. These new packs are in Black Bama. Con này đây. Cấp 5 List Starter. Ủa nó tìm ép tiếp không? Mà ép sao chơi được nữa? Ép nó bỏ cái cơ Nemesis, currency thì chơi cái gì? Có 2 cái yếu tố mà không thể chơi ép được á. Thứ nhất là cái Watchstone. Watchstone giờ đâu, Watchstone vậy nó bỏ hết rồi sao chơi ép. Cái thứ hai quan trọng nhất luôn là cái Nemesis currency nó bỏ luôn rồi chơi gì nữa. Hồi trước á đã làm ra cái Discord á, rồi nó cho tụi bay chơi ép lần cuối cùng á, trước khi nó xóa. And I needed to mention, these top 5 are not in any order, I think, but number 1 is EA to take PoE by storm. You will be really high. This is push factor, and that if you like a more active playstyle, if you stuff up free, so if diễn kìa, vô nghề. A lot of builds have this like content là currency thôi, nhưng mà cái MF là nó không có liên quan tới content hết á. Red beds and it is poisonous concoction, pathfinder or cult. Cái MF đâu liên quan tới gì tới content đâu mà cái MF nó đâu có ảnh hưởng bởi là cái currency drop ở trong cái content, nó đâu có ảnh hưởng bởi MF đâu. Trừ cái cọt thôi. This is kind of a pick your own poison sort of ascendancy choice. Oh, poison and pick your own poison, eh? So Pathfinder, better overall character. It has build này luôn nào. Ends up with better end game. Build này luôn nào. It's just a kind of a faster character in the end once you get everything. Build này là từ đầu tới cuối mạnh luôn. But Occultist is a much better mapper early game. Đây và Linh mạnh mà đi tới end game vẫn mạnh luôn. And it also has what's it called? Like the Profane Bloom will pretty much carry you in maps for a very long time. Now this character is strong throughout all stages of the game, and it can scale into the game with enough investment. So you're looking into getting influence gear with like build này có thể mua sao nhiều người chơi á. The new Eldritch mods. Có thể là mùa này người chơi, tại build này nó chả cần nghe đồ nhiều á. Level lên đụng nó bay đam to vãi đái luôn. You'll be playing very much with doubt in my mind, right? Because it's just that strong and it's strong at all. My Berserker now we đây rồi. Người ta đang tính chơi build này nè. Lightning Strike Rider. Cắn là này rồi. Trap vẫn được, Semi Trap vẫn khỏe. we go into the I'm gonna put it in simple terms, with all that ball and just like getting more flat damage or wet on now.
As you can see here, right? Chắc chơi landing strike đi. Have to run and you Sao anh sẽ chơi landing strike? Raider landing strike. Spectral Helix Poison Assassin. I am playing a video down there of his YouTube guide real fast. So you have Spectral Helix is not for everyone. Spectral Helix is not for everyone. That's one of the biggest things you have to emphasize. Every single one of these League starters, you have to find a skill you enjoy more than how strong it is. All of these League starters, overall, very, very strong character. If you're into boss, I suggested it. It does have a cool mechanic where it does double damage if you place it in the correct area. So overall, cast is viable. This is the carrot. So that you're looking at. See, you're going to eat the carrot and you're going to get hit on the head with the stick. Because not everything is viable just because it got buffed. Self-cast spells, they in fact League of pretty popular endgame. Nếu mà mùa sau á, hai build này là nên chơi nè, đi được từ đầu tới endgame luôn, là cái build motion, build ném bình này nè. Cái hai là cái build landing strike này nè. Landing strike này. Trang đấu đâu có bị nẹp hay gì đâu. Bình hoặc là landing strike này. Nice. Vấn đề đâu cần phải build lao chia 5 6 700 đâu, cứ lao tầm 3 400 được rồi. Từ build lên thôi. Ủa, cái thằng mà hôm bữa anh hỏi là nhiều quá rồi Tài. Ok. Con mẹ tên nó là ta. Tuna đúng không? What's up, guys? Tuning. I'm going with a lot of back and forth between us to sort of come to the end. Đúng, nếu mà anh Xiao nếu mà anh sẽ bắt hết bắn cung theo chơi build này cũng được, anh Xiao. Process Aeroballista nè, build lúc đầu hàng một Kobe nó cũng chỉ chơi. Writing the notes on the leveling process trees. Let's go click that. How to build it and things like that. Support the channel as well. Hết nổ này nọ. Skill in Incineration. It has 40,000 evasion and 30,000 armor, as well as cap suppression, which I think is going to be very important for the upcoming bosses. It is not relying on too many items. It is very SSF friendly. I had an SSF run for about 15-20 days, and I gotta tell you that it was very, very easy to get going. Like, we like to go for the build, so that is the belt right here. But that shouldn't be more than, like, I don't know, you know. Rồi sao mua đó? Trời ơi, sợ cái gì? Sợ cái gì? Mùa trước tụi nó cũng BR cho cái chiêu semi trap đó, thì cuối cùng item cũng tạm thôi chứ đâu phải mắc lắm đâu, nhưng mà anh em phải nghĩ gì nè, mình chơi build meta, mình chơi build giống tụi nó phải không? Càng người chơi đồ càng mắc, nhưng mà những cái item mình làm ra nó bán cũng được giá vậy. Anh em biết grab đồ ở đây anh ví dụ mà biết grab đồ hết đó thì chơi những cái build hàng hay meta càng tốt. MF không có chơi được đâu. Mùa sau chắc chơi landing strike, biết đang chơi nên chơi con, biết nên chơi con Raider hay là chơi con Berserker ta. Hey all, and what? Berserk hả? Berserk thì nó khỏe không? Nó khỏe, đúng rồi, nó auto khỏe rồi. Khỏe. Welcome back to Fuzzy Ducksy Gaming and a full. Now, just to reassure people, I played is done Steelseries A9 mold. Now they watch sec gear the kitchen.
mà nếu mà nói về gọi là đi mà content á, mà để đi mà content mà để đánh boss thì con Berserker vẫn ngon hơn con Raider. Cái cạc lúc em chơi MF em không chơi một chút đúng không, một trước MF không sợ cháy cạc một này cơ đi đúng không. Sách nó hú được 5 free 50% với sách nó được hàng của bé nói là ít 2 đam sẽ con Raider mà. Nếu mà mình chơi Berserker á, thì mình đi mình xài chung được với bạn hồi nãy là sợi dây chuyền hay là cái bao tay cái tục chuyền đúng không. Berserker được nha, tăng khỏe nữa tí. Đây bắt đầu này cũng được nè, Rim Roll ở đây build y chang thằng con be rất click rồi đó. Lại coi đó defenses, as I mentioned, the get any secret pride or even it is a poisonous concoction game by and it is in any old favorite on the man of chain in a can get in with metal grail and an old state of is if our sources of probably will not take the manifestos already probably bosses of ignite on the boss. What we this one far we have summon skeleton mages. Này một cái gì ta? Miner Rapper. Nếu mà Star League mà để đi đánh boss như League vừa rồi, nếu mà anh Star được ngày đầu quá thì đi physics này cũng được, chắc là cũng được. Mình không Star League là mình chơi trả cho nên thôi chắc chơi bên Strike đi. Manifest there are 5 things that like if because it's like a super starters thing point this is one that almost every single person expected GGG to nerf. Ủa? Flash charge, gain on hit. Không phải đâu ta, cái này là gain when hit đúng chứ nhỉ? Là mình bị đánh nó mới chạc mà ta. This is no mage blood for the poor people. So they want the poor player to have more power. They want the poor player to be able to. Cái này nó cái on hit nè, mà cái này là mình bị đánh mình mới chạc mà chứ đâu phải là mình
Này nó có lộn không ta? Cái này đâu, cái này là mình bị đánh mình mới bị chẹt chứ đâu phải là mình quýnh nó là mình chẹt đâu. Này như nó lộn này rồi. Kỳ vậy ta, cái này như nó lộn rồi. To experience what a mage blood could feel like, and in almost a lot of scenarios. Đúng không, mà cái này cái này là nó lộn đúng không cô? Này phải, cái này nó lộn mà, nó nhầm rồi. Đi động cái lịch biết. Không phải, có nghĩa là vậy nè. Anh nghĩ là nó lộn thôi. Nhưng mà đúng á, nó kêu là cái này là Epoch Rocket Interaction with Buffeder, có nghĩa là khi mà này nó quýnh á, thứ nhất là con này nè, nó bơm bình liên tục. Nó bơm bình liên tục thì là nó sẽ hút máu lại đúng không? Nhưng mà cái này là mấy con Buffeder này là làm sao mà nó bị nó cứ ăn hit để mỗi lần ăn hit nó gain 7 chạc được. Cái này là khi mà mình bị đánh á, mình bị đánh trúng á thì là mình sẽ gain 7 chạc. Cái này nó chỉ broken khi mà gọi là when you hit an enemy thôi. Này chắc anh nghĩ chắc nó lộn á. Nghĩa là khi mà con Buffeder này mà nó quýnh liên tục và là cái bình nó hồi liên tục thì là nó bấm, nếu nó bấm liên tục thì là nó sẽ mạnh. Cái nào comment nữa ta, hay là mình lộn ta? Cái đó hả? Hả? Đâu có mẹ đâu. Đây. Con Pathfinder này là nó càng đánh, nó cứ đánh liên tục rồi nó hồi bình hồi đó giờ mà. Mua tôi mình nè. Gain on hit. Gain on hit là dịch hồi đó giờ dịch cái gain on hit trong cái game này, cái tác dụng của gain on hit trong hồi đó giờ là mình đánh. On hit là mình đánh nó, còn gain hit là mình là mình nó đánh mình. Vậy hả? Hết nè. Đúng rồi, trong BOE là nó khác, trong BOE nó có hai cái, là một cái là gain on hit và một cái là gain when hit. Nhưng mà cái con Pathfinder này hồi đó giờ, nhưng mà ý anh nói là cái con Pathfinder này á hồi đó giờ là bị động hả?
Anh ấy biết nó cần chỗ nào nữa. Nói chung là cái bình này á, là khi mà mình bị đánh á, là nó sẽ giặt bình cho mình đúng không? Scenarios, this is pretty much Mage Blood without the 75% effect, or not 75%, 25% effect on Cũng mà Pathfinder mà bị đụng vô một cái chết con đĩ mẹ nó rồi chứ. Sao chịu được nhiều hit được. prefix and the 70% effect on the Enkindling Orb. And even though you're missing 95% effect, this still is very, very extremely strong, especially on invitations where you might be getting hit a lot. It also allows, even though you're missing 95% effect, this still is very, very extremely strong, especially on invitations where you might be getting hit. A lot. It also allows for the Hiltless, which is one of the swords that makes you deal damage. Invitations where you might be getting hit a lot. It also allows for the Hiltless, which is one of the swords that makes you deal. Alo? Hả? Được. Damage to yourself, and that actually counts as when you're hit by an enemy, and that pretty much allows for infinite flash sustain on that build. I know Rue has a build with Molten Strike Champion that utilizes Hiltless and this interaction to pretty much have a pseudo Mage Blood. So this flash mod should probably have an internal cooldown of around 0.2 seconds or 0.25 Là sao ta? Nó lại mạnh nhất. seconds. Most of the flash charges gained on crit do have this cooldown, and I thought it was pretty much an oversight that they didn't actually include this. Now, this also leads to some pretty broken interaction with Pathfinder and Scion due to percent life gain on flask use. Now, if you look at the Scion tree over here, and you can see down here that we actually have Pathfinder, right? And you see how recover 4% of life when you use a flask. Now, the actual Pathfinder Ascendancy also has, let's see over here, Master Surgeon recovers 6% of life when you use a flask. What this means is that if you stack enough flash charges gained and reduce flash charges used, every single time you get hit, you will gain enough flash charges so that you trigger the flasks every single time. So you actually gain 30% back of your life every single time you get hit on the Pathfinder and 20% of your life back on the Scion. So this allows for you to pretty much trivialize some endgame content that you get hit a lot. In small hits. So this could mean that this interaction could make some of the endgame bosses a complete joke if it turns out to be still in the game like this. But next up, we have our favorite Nightblade support gem, and this support gem is actually just overpowered. Ồ, mấy cái viên này mạnh nha. Cái viên này nó đéo có búp viên này. Ồ, đéo nạp viên này ở ta. Viên này 2 mùa rồi. 2 mùa nào cũng khỏe phải đái ra. Cái mùa nào cũng khỏe mà nó chưa, nó không nạp viên này. I don't really like to talk about Nightblade support gem because I utilize it so much. Support gem. Nightblade, usually you can't really get elusive, and it also gives you supported skills. Have 1% skills, also grants 80 to 99% critical strike multiplier. Cái viên này khỏe mà. Get elusive on grid. For skills supported by Nightblade. And the quality also happens to be increased effect of elusive from supported skills, which is huge. Some free, and you always take from the much damage this one node gives right here. And then there's also the elusive and overpowered scaling. Elusive is also important because it grants you a lot of chance to ever look at you stand mechanics in the game. Nó xài tiếc cái gì, nó xài cho vài build thôi, đúng rồi. Tiếc rồi. Quá mà. What if you use để build nào cũng xài được thì khỏe quá. Support gem, which happens to be awaken. Đậu mà anh biết em tính nói gì luôn á. Let's see, you're at 38 million. Hợp lý rồi, nó phải đẹp lại bớt chứ. The next best support
gem is 20 million DPS lower, and it's actually crazy if you want to see how much of ulti elusive actually gives us. Cái chạc dương xuống thấp thì nó dùng mình liên tục. Đồng ý với em á, là cái vụ mà hồi máu của nó là nhiều đúng không? Nhưng mà cái quan trọng ở đây đó là khi mà mình build endgame mình đánh boss á, anh thấy hầu như là mình né skill là chính, còn ăn đam của nó thì cũng không nhiều nữa, hầu như là mình né skill là chính, em hiểu không? Quan trọng ở đây là không phải là cái vụ nó hồi máu hay nó tăng đam hay là nó tăng cái gì đó đó là cái việc hiển nhiên rồi mọi anh. Ý là nó ở đây là cái việc mà chạc lại bình của nó. It gives us 472% all the way up to 920%. Yeah, this is pretty. Hoặc á là nếu mà em xài HH hay là em xài Bay Plus thì sao đó mà em đi những cái map mà full shoot á thì là còn có thể, còn nếu muốn boss thì mỗi lần ăn hit thì chạc đủ 7 chạc không nhiều đâu, boss như mình né là chính mà. Pretty much just not balanced. I'm pretty sure. Như đi Simu nè hay là đi 3-4-5 daily á. Thì ý là vậy. They might nerf this next patch, but for this patch, utilize this broken mechanic as much as possible because it is bonkers. Mà thật ra là đến lúc mà mình build mà gọi là đủ mạnh á, thì cái việc mà mình bơm bình để mà mình hồi máu á, cái việc đó nó cũng đủ, nó kéo có gọi là cái thiết nữa, tại hầu như là toàn lít không à, hút máu là chính. Now, next up we have alternate ailments, and this is Secrets of Quan điểm của anh là vậy, Suffering, quan điểm của anh là known vậy. as the interrogate water, strike afflicted enemies. We treat it as 20%. So this is pretty much now Scorch lowers the elemental your weakness, so our but for this patch. Now, next up we have alternate ailments, and this is Secrets of Suffering, otherwise known as the interrogation. Tính cái lít à, lít khỏe mà. Already like 100% crit chance for the diamond flash, so that's already 20% of the requirement satisfied. And không phải cái lít á, thì là nó không có ngon nhất là cái live get on hit á, thì nói chung nói nôm na nó là lít đúng không? Rồi là cái live get on hit là nó sẽ ngon hơn cái lít rất là nhiều. These are 60, 20, 20, so that's another 100% right there. So you can see it's pretty trivial to be able to get that amount of crit chance. And you also get a bunch of crit chance from elusive, or not elusive, but Nightblade. So this is completely broken. It allows you to get 100% crit chance for way too little investment. As Scorch is also a huge damage. Chính xác nha anh trai, ok. It is pretty much impossible to beat Secrets of Suffering. Là cái like on hit á. Even if you give the Secrets of Suffering user 50% shock, it turns out that on the Lightning Strike Berserker or Raider. Cái viên này tính ra học ở là chơi chui giờ xài viên này luôn á. And were designed around the boss's spells dealing half damage. So what spell suppression does is it Gọi nữa.
Tổ quá trời. Currently just art design with a cast with damage, take a molten shell. You can take the die beam every single time. You literally cannot die on that fight. And Món một update update gì vậy bạn? And like 50 spell. Now a lot of the single target for Detonate Dead revolves around desecrating and then pretty much spamming Vol DD. Ủa ông mua sao chơi BB ông Ngọc? Trời không lấy cái muỗng lên rồi. Anh yếu quá hả? Đầu má chơi một tuần là có tiền mua cạc mẹ rồi. Mùa này hợp với mày là Ngọc. Mùa này không có đi cái gì mà gọi là run map hay cái gì hết á. Mùa này là làm build, hello đấy nha. Mùa này là làm build chỉ đau đầu win boss thôi. Mùa này là săn boss là chính á. Hợp với mày Ngọc, chơi đi. Hay là vô rồi chỉ việc đi content đi boss mà phai thôi. Hi, Scissorin here, and welcome to. It's basically the league starter. You don't want to rely on RNG. You don't want to say like have Impulsa on Game mới nè bạn. Right? Mùa này là game mới nè. Mùa này là game mới. Mùa này đã đổi toàn bộ luôn rồi. Đâu sao nha. Ủa mà quên mất. Hình như đang vô có cái mua dế lấy hòm á. Cái mua dế á. Mới chưa mua hả? Có mua sớm rồi để chơi em. Rồi. Dễ với dán gì? To 200 chaos, and you don't want something that for solo self-fan would be maybe unobtainable. So a league starter is generally supposed to be something you can kill at least most things in the game on. Maybe some things that league starters maybe don't do is maybe like 30 waves Simulacrum, or maybe like the Feared and stuff like that. But generally a league starter should be able to kill everything like Maven, Awakener, etc. pretty easily. And lấy quá trời, xong rồi lúc mà nào cũng kêu mình ăn biết mập hết. Có đồ thừa là cứ kêu mình ăn hết vậy á, hiểu luôn. They're usually not new skills. Sometimes we will have league starters for new skills, and generally that is only done when there's very clear one-to-one backups. So for example, whenever you goes for other people to follow, when you don't. Cho mua dế rồi.
đồng với 2 đồng một mắt nữa. Yo, what is up guys? Grim here, and it's and we're going to go over those pieces of content now, and I'll kind of explain why they're just so good at it, why they're the dominant force, and why nothing can really beat them. So the first one up here is speed mapping. So this is pretty much any in-map kind of content. You know, legion farming, delirium farming, blight farming, free farming, all this kind of stuff like that. Bow builds are the king. They pretty much fully dominate this space, and nothing really does come close. And you know, since the days of Blade Vortex or something like along those lines, and Stormbrand, since those got nerfed, it's pretty much been a bow kind of game. And bows are pretty much the most dominant force, or one of the most dominant forces in this space. Game nhái bừa quẹ. Pretty much. And that really hasn't changed. So it's been a niche they've dominated for the longest time. And you'll see why that is when we get to the strength section. The next one here is emblem farming. So emblem farming pieces of content are kind of like, they're so good at it. The weaknesses, which is the main thing we're going to focus on with the buffs and nerfs that you we have the strengths. So coverage, pretty much no one beats bow skills without, you know, the use of a pre-nerf exploded chest. We're talking click once, delete the whole screen, whether that's tornado shot, lightning arrow, ice shot, or anything like that. Chain mechanic, the projectiles going everywhere, you know, it's just unbeatable when it comes to coverage. And as a mapper, you can't one of the more powerful kind of skill types. It's very responsive, it's omnidirectional, and it's a lot of fun to play. The next one here is speed. You know, obviously speed and coverage go hand in hand. If you can blow up the whole screen, you're going to be able to move a lot faster, but it's also pretty handy that the Ranger gains a lot of access to very fast ascendancies in the Raider and the Deadeye, and it also gains access to a lot of movement speed kind of passives on its side of the tree. It's very easy to pick up movement speed, and it's very easy to go very, very fast with bows. So definitely pretty nice there. And the last strength here, bit of a cop-out, but bows are one of the best scaling archetypes with Headhunter, and due to the fact and the nature of bow builds being so expensive already, most bow builds you see, which are, you know, pretty successful, are going to have a Headhunter on them anyway, as it actually does solve a lot of the weaknesses the builds have, but it further pigeonholes itself into a mapping archetype, which is already a pretty big problem for it, and kind of just rules out any kind of bossing capabilities it has without absolutely astronomical gear. Okay, so let's move on to the main part of this video. The weaknesses. It's fair to say that bows aren't good for league starters or really much of any of that, and I think the main thing is that bows are better to level up through the story. They're better in league start scenarios, so they can actually kill a few of the bosses and, you know, maybe get through some serious kind of style content without getting absolutely slam dunked. And we'd like to make them a bit cheaper when it comes to you don't want to have a mirror tier bow, a corrupted you know, not have the pierce on there. This is all just completely ridiculous to be able to get an effective bow character going. So let's look at those weaknesses first, shall we? So the first weakness here is low damage. If you compare a bow skill to, you know, like it has basically the same damage effectiveness and absolutely no flat damage inbuilt on it. You know, this is obviously because you can use a weapon. But in order to get a good weapon, you're going to have to spend a lot of cash to even get close to the amount of real values on a spell, meaning they start off very, very weak, and one of the main things weapons in order to allow players to actually be able to use bow skills and have any respectable damage. One of the byproducts of having low damage is bow builds need to invest basically into damage on every single slot to their single target potential. So that's why you see a lot of bow builds kind of going for a Hiri's Eye, a kind of chest piece. They've got a damage quiver on, they've generally got damage gloves, they've probably got a damage helmet on, damage belt, just damage. Em nữa nè. Đừng chơi CSGO nữa. And very scalable and forgiving build for the short leagues that were run, mainly around the fact that it looks
set stacking 9 poisons on enemies with a heap of overlap from greater multiple projectiles and things like that. Outside of that, you know, you don't even need to worry about a weapon at the end of the day. This build doesn't use them. It relies on the use of your flasks. Now, it does use the Pathfinder videos. So if you watch this, Kobe, I like your stuff, and keep up the good work. So anyway, he's actually got a really good build guide, or a league starter guide, for a lightning strike berserker from 3.16. So I decided to put it into this list, as it is actually quite a popular build, and in fact, by the end of the league, 7% of the overall league was playing lightning strike and 6% were playing Val lightning strike. So, you know, doing the crazy mathematics, it's 13% of 3.16 were playing lightning strike builds in various forms. You know, other different various ways that you could play it. Potentially could be Ngọc còn Trí không vậy? The Raider. There were jug variants that do accuracy stacking. There's a number of different ascendants. Even champions got into the fray, though they had less DPS than other variations. Ủa mấy 5 giờ chiều ngủ. The general trend is that this is a really powerful skill, and Ngủ giùm Mỹ nữa. Scales up incredibly well from league start. From looking at even just the gearing in Kobe's tree, it's just, quite frankly, just a very straightforward tree. There are some things like strike skills target one additional enemy that can be Đâu đụng nó lấy cái set of the league. cánh hay But, gì you đó. know, I think I was buying those gloves for like 50 chaos a piece in 3.16, and it's really just going to depend on the changes in crafting and the changes in everything else league on league. But from a league start perspective, an absolutely strong contender to start with. The Zerker does crazy amounts of damage, and you know, this is really going to be a boss destruction league. Now the tree's also got here, it has about 40,000 armor, max cap resistances. Ủa giờ còn không ta, còn mua giấy được không ta? Được còn 2 điểm á. Úi dồi ôi. With pretty moderate gear as well. And then Còn mua giấy không ta? like 3 million DPS and melee hit 6.6 Hay đúng không? DPS. So as an overall, very good build. And check his channel out, check his curation. Ồ cái gì anh nhiều để có lắm rồi. And yeah, this is number 3 on the list. Okay, so for number 4, from creator that I really like this list for, and actually I really like his content because he makes builds, you know, for everybody people, which is what my Mày as well. And yeah, but it's Big Ducks, and in particular, it's his. He actually did some Spectral Helix champion testing in the past few weeks. So I've put his build video down in the description, and obviously you can see it in the background as the footage. Just buy the British X item. Everything else is pretty reasonable. Hay là buổi sáng mình chơi mini làm ta? But yeah, the build is incredibly informative. Now, Absolution basically works by you self-cast Absolution, the enemy dies, then you spawn minions, Sentinels of Absolution, and you continue to do progressive damage, and then what you scale in the gem setup then applies to those minions. So, and then, you know, you'll run with any standard minion build, you'll have support minions, raise zombie, carrying golem, all that sort of shizness. And this is all fleshed out in great detail in British's guide. The other thing that he does really well is he actually has all the skills basically broken down. Nghe anh chơi ném bình hoặc là chơi lên sai, lên sai. Chơi rep kìa. Đúng không? Rep phải đủ rồi mạnh nữa. Rep anh Steelseries sao? Steelseries bình thường mà, con rep Steelseries bình thường mà. Trời má. Thôi quên quá. Watches my channel knows that I tend to go after builds that are not widely played, and Absolution is just one of those builds. So if you'd like to try it, check his video out and look into it. Chân thành ngăn rep nổ mới ghê kìa. Chân thành ngăn cản anh build rep Steelseries nhanh tốt. Tú có sự kiên nhẫn đáng quý. Đùa. Builds is enough sort of selection, and then obviously it's everything. There's just so many changes or self-cast buffs in the notes. Like they're just like, where do you really start is the question. But definitely Explosive Arrow looks really interesting. If you want to play a different minion build, Absolution is another very different sort of interesting sort of way to go. I'll be honest with you, at a point, anh thấy chơi Lightning trai là ok nè, Lightning trai. If I wanted to play Poisonous Concoction, but I'm going to stick with Tưởng mùa này nó cho chiều mới chứ ai sub to the channel, không follow the Twitch channel as well. And until có next time, have a good one. Bình bắt phải đỡ. Bye. Bình cũng được không? Bình cũng mạnh á.
picture of the amulet. But this is what everyone's here for. Crystallized Omniscience Onyx Amulet. So first slide, you have modifiers to attributes extend apply to Omniscience. Now what this means is that bonus attributes give Omniscience instead of Strength, Dex, or Int, whatever you may have. And this means that you will no longer get the benefits of Strength, Dex, and Int. So when you go to the này là dây chuyền mới đúng không ta? 2 strength gives you 1 life, 5 strength gives you 1% melee physical damage. Chắc là chơi Berserker ấy. It gives you +1 mana, 5 it gives you +1 energy shield, and 1 dex gives you 2 accuracy, and 5 dex gives you +1% evasion rating. So you no longer get that. All of your attributes are converted to Omniscience. Berserker Talic nó dễ chịu hơn con Raider. Is what happens to the stuff on the tree. So all of this stuff will be converted to Omniscience. So Chí chơi Lightning trai bị sai cờ hả? Plus 40 Omniscience and 8% Omniscience. So if you have this increased attributes, you might be wondering, do I get 50% Omniscience? And the answer to this is that you actually đó là anh bán hết á. Nếu mà em Starlit thì chơi cái Battle hay lịch trước đó Chí. Đi 10 hạt xong rồi chuyển sang kia luôn. Ra là em đi bằng cái chiêu gì á, không kiếm hả? Không thêm không khỏe. Không kiếm không ngon đâu. Chơi Battle hay lịch ngon hơn. Cái mà quăng boomerang á, vòng á, nó mạnh lắm. So that means if you have 1000 Omniscience, you will have. Em coi clip ông anh gửi cho nó đi có 3 tiếng mấy à. And another thing to note. Ghê vậy? Đây từ từ để anh gửi lên cho. 3 tiếng 54 phút. Là gần 4 tiếng á. Nè, gửi riêng nha. Ủa cái dây chuyền này ghê quá ta. Use any game or item with up to 200 in. Nếu mà mình xài mình mà chỉ số của mình mà branded in của mình mà 230 trở lên hết á, đúng không? 230 trở lên hết thì là mình sẽ được 100% elemental penetration với 100% ôn kháng. Không biết chiên ghê trời. Căng nốt dọn cái. Training slide cho mình aura của anh Reto mà. Được chưa? Ủa mấy cái đi chuyền này ghê quá ta. Is that characters have 60 base attributes, right? So when you sum together all of these stats, you have to subtract it by 60 because it only counts as bonus attributes. So it has to be attributes on your gear, on your tree, and it will not count your base character attributes. So now you might be wondering, when you have all of this Omniscience, how are you going to use any of your items? Well, GGG thought about that. So this next line says attribute requirements can be satisfied by 23% of Omniscience. So what this means is if you have 1000 Omniscience, you will have 230 stat requirements equivalent for Strength, Dex, and Int. So at 1000 Omniscience, you can pretty much use any gem or item with up to 230 Strength, 230 Dex, or 230 Int requirements. Now this is pretty much enough to do every single item in the game, including jeweled foils. The only ones you'll have problems with are like Cosprey's Malice, because Cosprey's Malice is, let's see, 212 dex, well 257, so you pretty much be on the borderline of using this one. And Mjolnir, I think, is the main one that's the big issue, because this one has some insane requirements: 412 strength, 300 int, and then Garb of the...
Startup building là trước click một ngày nó mới ra hay sao? Đúng rồi. This chest, right? Now this is probably gonna open up. Very do we don't have, so you will instead 400% energy shield, and at that point the character is losing a lot of its value. So main factor. So I do think the amulet just gives you 34 mil. Now you might be wondering what about his. Thằng này mùa sau chắc nó lại chơi Lightning Strike tiếp ha. Another thing to keep in. Nó chơi gì chơi heo là được rồi. Gì rồi chứ hả? Chơi gì? Uống mày chết. Hip hop. Ồ thôi. Là hip hop là gì? Qck Strike hả? Chút xíu rồi. Match found. Deathmatch. Tụi nó chơi CSGO là gì ta? Không lẽ em chơi lại CSGO ta? Rồi nữa. Hello. Ba người đây đây. Ba người đây được rồi. Ba người đây được rồi. Không mà ba người đi rồi. Đang bận rồi. Nha. Ba người, ba mẹ với Ngọc đi được rồi. Ba người đi thì đoạn xong rồi, lấy con bận đi rồi. Buy stuff, ka-ching, little skrrr, then we're done. Yeah. Fight. I got you, bruv. Cái chung cư có xíu đi chỉ 4 người không biết đi 3 người được rồi. Tiếng ngoài ta. Rain is down. Triple baby. Mất tiếng ngoài ta. Rain is watching here. Cam nữa hả? Nó bị mất điện hả ta? Look sharp. Thiếu điện hay gì ta? Healer's down.
Triple, baby. One drop. Dominating. Healer's down. Dạ. Quơ mực quá ta. Mực thường thường. À dạ. Get out of here. Triple, baby. Engineers down. Kills remaining. Hỏi nó chết kìa. Mòm rồi. Dominating. Scouts down. Để. Yeah. An toàn hả? Coi ném bình hoặc là landing side đi. Hay là con chơi con ơi chơi cái totem kìa em. Totem landing tôi xịn tồn gì đó. Five kills remaining. Dominating. Put down. One kill remaining. Game point, bruv. Oh yeah. Ây da. Anh chưa, anh nói đâu có chơi đâu. Xong game đầu được. Next time I'm getting first place. Anh mới chơi hôm nay à. Ủa? Là biết Icon sang FU rồi hả?
Bắn người ta. FU luôn mà. U tuyển người căng đét ta. Huy luôn. Ồ, được. Bên kia còn ai? XG còn ai? Giải tán hả? Thấy thằng gì đó quên mẹ ơi, thằng gì nó cũng về chơi đám Hà Nội rồi. Quên mẹ tên rồi. Mới đang bị ban luôn à? Ta. Rồi một cái đến mắt nữa xong cái bắn cặp be. Match found. Đến giờ giải tán. Deathmatch. Warm up. Đi tới một giải mới. Đổ máu gặp gì vậy? Sao mày bắn lấy một đợt cho đây MG à? Ép hả? Ép đỡ. River anh mới mua mà. Ngọc bắn ở đây nè Ngọc à. Bắn Valorant bạn. Đồ quá học không. Ôi. Cũng như chơi 5 game đầu, ai chơi đâu. Fight. Rise and bring glory. Cái lồn rồi. Quá cái này trơn quá ta. Dominating. Ôi. Má bắn cái đẻ rác cho ta. Nghĩ mẹ. Má cái series phải phiêu. Chết mẹ. Đây ổn, đây ổn, đây ổn.
Bắn vô đầu giùm thầy đấy. Từ từ thầy ơi. Mới bấm úp trận đầu. Không trốn luôn thôi. Núp cơ. Ở đôi mắt mà núp cơ. Địt mà đi bộ phát biểu. Goes bye bye. Trinity, you're welcome. Quadra. Chúa. Không, từ từ. Mới vô nó chưa có cứng cái hand nó hết trơn. Dạ. 10 kills remaining. Nói thôi này lại nhiều quá luôn, mẹ mày. Hay à. Lâu rồi không chơi nó bị trôi á, nó hiểu không? Không hề tấu hài. Không hề tấu hài nha. Tin đó giờ là chất lượng. Lộc kia sắp tấu rồi. Lộc kia còn 5 kill à. Không rồi. Đua. Đó là ta. Oh, come off. One kill remaining. Còn có một kill à.
Ai không ta? Ăn sơ này lại. Hơi vắng. Có vắng. Nếu mà bên B là nó lên rồi. Với ai ta? Giờ này hết coi thằng nát này bắn thôi. Có người đồng thanh nha em, chứ bên nó mới vui vẻ nha em. Mới vui vẻ, phát tài. Giờ này anh bị thích coi thằng nát nó bắn. Hay. Bắn Sentinel đỉnh quá. Không. Chuyến về quê mà. Chuyến về quê rồi. Phát được, phát được. Hello. À. Gặp Lộc ạ, mệt thế. KO slow. Chắc gì em thắng được anh thôi, em vừa thua anh mà. Karaoke đi. Ồ mà. Game slow đấy cho game kìa. Thấy không? Yeah. Tuấn Hưng. À. Một lần chia sẻ. quên xin lỗi. Anh Hưng căng quá. Anh Hưng căng quá. quên căng không? Elite.
kills. He's playing anti-flash right now. Oh, nah, not again. Down from the boost, in with the double. They're boosting him back up. Oh, your worst nightmare. It's back again. Naf's in with 4 on for the ace. Down by... Đi chô. Oxy này thằng nào ta? Oxy này đó, thằng này là đó team nào ta? Ôi. Ôi đụng nó liquid điệp mẹ tụi anh sốc về luôn mà, sốc xi luôn mà căng. What the fuck? Bắt bill. Xi luôn. Hết wifi à? Clip ăn hay mà. Oh my god! Hey, sorry about that. Sorry about that. Possible moment. Rằng 1,5 thôi. 14 1,5 bullet. Đi tới. Match found. Ủa, nghe nói là phải nó update cái mà không cho bit lock nữa rồi, chưa update chưa ta? Chưa hả? Mấy là 1,5 rồi. Oh my god. Oh my fucking god! Holy shit! Sheesh. Sorry. Rồi, má cầm cái này xứng đáng đâu, 1,4 clutch easy. Gì vậy? Đùng má. Tách lên đùng. Tao lên xong rồi đụng đã biết lục gì ở đâu luôn mà. Chó dệt. Đùng quá. Dệt bắt chó. Mà bắn dệt y như chiến. Ngày đó là em Celularity ngon rồi là. Dệt y như chiến rồi. Bảnh lộn. Sova, you look after yourself. You already lost an eye for us. One's enough. Đụng anh mà check mấy pha đó là đụng đéo bây giờ hụt. Rồi, để đổi cái tâm cái. Tâm màu trắng.
đăng cái security 2 tháng chưa có hả? Đục. Cái hôm bữa anh không chơi lâu rồi, tiện cái hôm đó anh vô, anh tính bắn mắt thôi, tự nhiên vô thấy tự nhiên có 10.000 điểm VB, để biết đâu ra. Rồi cái mở cái shop ra nó cho cái Carambit nè, Singularity nè. Too low, too sai. Bye bye nha. Spike planted. Too sai. Too low, last too low. Last too low. Last player standing. Last two side. One long. Okay, which gun to pick this time? Trời đâu mà. Ok, hung hăng yếu máu. Cầm súng bắn thôi là win rồi. Cầm mấy này sẽ rip được. Safety's off. Launching smoke. Revealing area. There they are. Spike down B. Race long. Last player standing. Trời ơi, cầm cái đó mà không đáp là quất nó thôi rồi. Try. It seems these strangers want me dead. Yeah, they're not so first. Bạc đi. Chuck that. Revealing area. Smoke's down. One hookah. One CB. I think they'll still go B. Yeah, they're going B for sure. See ya. Contract. Yeah. Not in yet though. Trap destroyed. One you Yeah. They found my trap. One shower, one you horn hookah. One enemy remaining. No. That's unknown. Heavy. Spike planted. B. Ốc là long là đẹp. CT. Side. Here. Nice. Good. They didn't actually think that would work. All set up. Yeah, let's bring Need a drop. gun here. Mẹ đó mất tiền trời.
Scanning ahead. I've got your trail. B. Take flight. Inside. Out of charges. Just go down. Two elbow. Hey, can you fight elbow? Spike planted. One side. One enemy remaining. Long. Got it. Ôi đúng quá, smoke vlờ. Gareth mới nạp luôn á hả? Đụng update xong là chưa gì hết rồi đi nạp Gareth rồi. Mấy ông Medos này rảnh vlờ luôn á. Thật ra cái Gareth lúc trước là nó đã khỏe rồi mà, nhưng mà biết bắn thì nó khỏe thôi chứ có gì đâu mà. Thằng Sinacha nó cầm Gareth nó bắn kinh vãi đái ra. Đẹp làm luôn, búp cho đã vô xong rồi đi hợp lại. Get some out of here. Open up the sky. Scanning ahead. Sao ạ? Here B. Enemy spotted A. One long. Still they are. Smoke Ruga. On sound. One less. Enemy spotted A. One enemy remaining. Sorry. 40. I think A. Spike planted. Ông có nhìn sao rồi? Ông có nhìn dưới hôn luôn kìa. Last player standing. Rồi. Like you could stop me. Nói mọi người bắn cái đầu mình. Thế. I got your backs. Just, from the front. Mấy con này như chơi không bị lắc nữa, không có cần mấy thẻ xích lắc. They are so dead. Keep up. Hey, Don. Can you shoot? Where smoking? Revealing area. Oh shit. Smoking shower. Right here. Coming. Right here. One shower. Right Two. here. Nowhere to run! The hunter! Fire in the hole! You're lost. It's grounded. Shock dart. Spike down A. Shock dart. Get home. You hold one. Both. Enemy spotted A. One shower. One shower. Oh, sorry. My head's in. Scanning ahead. Landing. He's alone.
Last guy is Spike hookah. planted. Come. One enemy remaining. Go. Go. Ooh, nice. Wait. I thought both turning. It is over. Nhưng nó hơi màn hình của anh hơi bị tối đúng không ta? Surrounded by minha família. We won't. Thanks. Màn hình nó hơi tối ta. Somebody is coming in short. I get molly. Hình như là mình đứng ở đây nè. Mình bắn cái sốc đạn cái nữa lên bên bắn sốc đạn. Ở đây nè. Right here. Ở đây. Revealing area. You are divided. Sao lại phi qua vậy trời? One thing. Spike planted. Last player standing. Shot down. Nãy thời, my bad. Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. Hình bị rồi vừa tối vừa sọc vừa bị nhòe. Bị gì ta? Thấy bình thường mà. Chamber. If you boom butts, can you act like you're shooting the boom butt? In we go. What's this? Two belong. Spike down B. Deploying drone. Enemy mark. Shoot. I got contact. Ây da. Okay. Cho mày của anh bị đuổi phải đi coi gì? Học này con. Sky last scene shower. Out of charge. No, he dog hookah. I've got your trail. Belong. There they are. Flash. Stim beacon here. Spike planted. Butter, baby. One enemy remaining. Here comes the party. Last player standing. Trời đủ. Má bật công ty lên chạy ra. Ooh, nice. I just random shot the sky. Anyone have any splints? I may Need have a jammed drop. my fingers. Cái số one drop. Multiple fingers. Không cho. Does anyone have funds? Yeah, again. Thanks. Chamber, do you have ulti? No. Nope. Quên, đủ mới quên. Quên đâu không chơi quên ulti nhìn được. Mày hỏi ngu quá. Get out of my way. Revealing area. Sure, Astra. One hookah. What do you want? Hookah. Down and out. One enemy remaining. Spike down A. That's in short. Oh. You watch ours? I got shot. I got you all. Reloading. Bóc luôn ta.
Reloading. Tục This đâu. is fun. Who needs training dummies when you have real dummies? Gần. I think they're gonna get take hookah again, man. We should push this race. Sao ai đập này? I'm pushing a short with Riz, don't push B. Okay. They away don't light side. I mean. Yeah. Not doing Scanning good, ahead. good. Hey, one shower, one shower. Riz. Nice. One shower, one shower. One shot, one shower. Should be side. I think Upper inside. Yeah. Early inside. Both. One shower, one triple. Spike planted. Shower and triple. One enemy remaining. City. Okay, nice. Ấy lùm sao quên triple đi. Wow. Can I get that skin, Silver? What? The Phantom skin. No, the Phantom. Yeah, Phantom. Who am I kidding? My knees are gonna kill after this. Thank you. I got ulti. Để cảm ơn cây hơi xíu. Lồng ngọc giống lồng này nó lồng ngọc giống tao nè, kiểu đụng ấy. Nếu còn cảm giác nữa coi lại chán quá. Chắc phải coi hơn nhiều round được. Can you shoot drone? No. Revealing area. Not running though. You need to go? Enemy spotted B. I see. You should have drone. Party's over. Ôi, chết chưa? Where is that scar? Where is that thing? Light. Game em go. Two. Right here. Tower. One enemy remaining. She's done. Nice. Nice. Okay, man. Ủa? Last round I need before that the skin switch. again, man. Save them. Tiền chi ta đủ còn round mà ta. Okay, you can request it. Bim. Ăn nói nó bắp mặt không chứ ra chơi dữ. Need a drop. Đập. Em bị cái tật nói hơi nhanh. Here. I should do drone. Fire in the hole! You are divided. Nowhere to run. I've got your trail. Revealing area. Ôi đụng quá nhanh vậy. Take flight. Already TP, TP. I think. Oh, no. One hall, two hall. Two hall. Shot down. Eh? Only one TP. Two Two now. 5 seconds I have recon. There's they are. Scanning ahead. One enemy remaining. It's a shame that. Nice one. Bro. Switching You sides. got this. I'll take bomb. Bomb. Mấy cây lóc lắm, cây nó sẽ được bắn đã nha. You should have that. Here.
Mark the push in case he flashes. No flash. Maybe pushing a short. Scanning ahead. Sound. Die. Good DD. One more in TP low. Jet low. Minus Okay, 60. let's walk to A. Let's walk to A. I'm low. I have no more smoke. Over my shower. I have line up. More shower. I have line up. Revealing area. One enemy remaining. Very short. Sure. One left standing. We get a pick, we move Em in. xung qua 120 phút rồi bị tẹo với quạt hả? Anh nghiên cứu đâu vậy? Dream, give me a go. Okay. Even the bomb's over. I anti-flash. Hey, can you leave a chip player? Into the unknown. Yeah. Revealing area. Stim beacon down. Stay forced. I'm blind. Reloading here. Interval. Reloading. Shot down. Gun here. Back here. Shot down. Reloading. Oh, big. Have run. Deploying drone. Enemy tag. I think two. Launching smoke. Side. Scanning ahead. Backside. One TP. One enemy remaining. A here. That is cold. Nice. Ai bắn một, còn ai clear nữa ra luôn đi. Reloading. These new friends of ours are not too friendly. Can I have Spectre? Request. No, just request Phantom. Can I get a drop? Or Vandal. Thank you, View. I love you. Thank you so much. Hồi xưa hàng dài quá mình bán. Yes. Làm giờ còn 25. Cái đi phao chém gió kìa quá rồi. Quá. Scanning ahead. Stim beacon here. Out of charges. Have run. Wait. Blocking sight. Take One for flying. Reloading. Easy. Spike planted. One elbow. Too long. I'm watching CT. I got long. Last player standing. Ôi, còn đấy thu I saw Man City. One enemy remaining. Fuck. Nice thôi. NT. My bad. I'm amped. Let's go. I got things to do.
Deep breath. They have no money, they go buy. Deploying drone. Smoke's down. Hey, take the bomb. Fuck. Spike down A. I have the spike. Revealing. What do you hold? Reloading. Down. I go short. Last player standing. Go on, Heaven. Con đĩ. Backside. Why you don't he ult I die. Fuck. One bullet per enemy. That should be enough, yes? Khi lột cua nó chơi 119 phút 59 giây là nó đứng mọi mối này vậy lên của nó chập lại được. Con cọp này cho. Má bắn cái xe. This is gonna be fun. Watch this. Take flight. Enemy spotted A. Fire in the hole. Revealing area. Let's on hole. One enemy remaining. Match point. Time to say goodbye. Ai lùng má bấm mình ti luôn mà con đĩ mà. Chết tôi rồi. Má bấm mình ti luôn mà. Chết tôi rồi. So like I can't up. Quá bằng không. Đủ mà anh quét. Get out of my way. Scanning ahead. Next. Launching smoke. Backside. Reloading. 2 CT I think. One enemy remaining. Spike planted. Ở đó anh quét gây khó chịu đúng không? Xong rồi anh nhảy là tâm hình số 3. Attackers win. Lịch sự liền không? Mình GG Thanh Kiều liền. Mình cánh mình GG Thanh Kiều liền, lịch sự. Remy. Con chó bị nắp. Đời về đời chứ, răng của anh cao mà. Tập tàn người biết chơi mà. Không đủ chơi à. Vô. Phá này ra. Nói gì nó coi không cũng win, làm sao mà em hiểu được những cái đóng góp tiềm ẩn ở trong đó, phải hiểu được. Có gì không ta? Không có cái nào như lịch sự là phải có. Cũng đúng. Rằng nếu mà mùa trước em chơi mà ở Raiden thì em chỉ gặp Raiden thôi mà.
Spike planted. Satchel out. One enemy remaining. For me. Upside. Oh my god. Mấy pha này anh làm hoài tí nữa anh làm biểu diễn cho coi. Plant. Yeah. One in lane. We all in. 107 on. And 4. Backside B ascent. Take me to the victory land. What the Holy. Con Sova này giờ anh thấy nó chậm quá. Con Sova này giờ anh thấy nó chậm quá, nó không có theo kịp cái flow của anh, cho nên anh chắc là bích con dẹt anh bắn. Cái dẹt mới theo kịp cái flow của anh thôi. Sova hơi chậm. Đủ má tim kia bắn phải biểu. What are they fucking doing? What are they fucking doing, dude? Neon chưa có luôn. Khủng quá. Con Z là nó phải theo cái flow của anh chứ sao anh theo flow của nó được. Match found. Rồi bích lóc. Chạy được, map gì đây? Bắt rồi. Trời ơi. Ồn quá. Đồng biến chơi quá ta. Viper này dựng tường sao ta? Này dựng đại đi. Đưa hero. Bãi biểu. Are you like that, Luna? Oh, fuck! My God! Khó chụp thầy quá. Bắn con này. Anyone got ghost skin? Huh? Reloading. Toxins going up. Reloading. You have to go, bro. Tàu. Hey, Jen. What? Last player standing.
Spike down B. Reyna killed. 3 out of 5. None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that? Đi đâu bây giờ ta? Con này khó xài quá. Con này tường sao? Mẹ nó. I'm stunned. Luôn cái bên này đâu gặp nó rồi. Toxins going up. Back on site. Chamber minus 55. One side. Toxin screen down. He's below you guys. One side. Toxins going up. Last player standing. To me. Map này bắn Viper thì bắn Viper chứ bắn biết gì vậy? I'd like to avoid that, please. Rồi mình đi canh dưới đi. Isolate and exterminate. Cái đẹp ta. One. Okay, good. Toxins going up. Nó lồn đi đóng gặp nó ta. Toxin screen down. Toxins going up. One enemy remaining. Where is everyone hiding? Last player standing. Spike down B. Okay. Đi. Okay. Server bắn vãi bèo. Ủa mình nhìn hồi nãy anh nhìn cái kia tưởng nó ở biết Link chứ. Nó biết mà bắn phải lồn. Hay đây. Let's go. Toxins going up. I got the spike. Toxin screen down. Breach show. Enemy spotted me. Upping. Spike down, attacker spawn. Toxins going up. I have the spike. Reloading. One down. Still inside. Stun. Sai. Nghe nó bắt. Jangan go. Tengok. Let's go. Toxin screen down. Last player standing. I find them. I kill them. Cái đầu quá. Khó chơi với ta.
Toxins going up. On top. Hello, drop. Timber 50. Last player standing. Spike down A. They want to dance? I'll Can go rush B. Rush B, okay. Này cái tường sao cho đẹp ta. Vậy hả? Stun. I flash. Spike down B. bomb buddy out. Satchel out. Last player standing. Cypher, I'm so sorry about breaking all your stuff. I mean, I won't stop, but I am sorry. Okay, next on, if we go, I flash, okay? Okay. Nó copy kìa. I flash. You want to play? Let's play. Done. Toxins going Wait, I can flash. Get Flashing. out of my way! One tower. Give me a sec. Nice. Fucking sight. Toxin screen down. One tower. Spike carrier killed. Spike down B. Dead fool. B main. Player standing. I hear them scurrying. Come rush. Ăn lộn rồi. Young go in. We go A. Here. I go door. You want me to flash anywhere for you? Yeah, sure. Where? You want me to flash door for you? Yes. Face. Okay. I only have one flash, okay? Tường sao cho đẹp ta. Time to explode. Toxins going up. Ayo. Yeah. One more. Much. Jet or ping. Toxin screen down. Last player standing. Nice try. Gear up. Stay safe. You're going back in. I think lashing A again. Okay. Khó quá. Help keep our facility clean and eat at designated break areas. I know what's on there. We win. We survive.
Feeling sight. Bomb Toxins going up. เฮ้ยแท็บเด็ดแป้งมาอยู่ครับ Watching for you. Nice. What is there already? He there already. Satchel out. Last player standing. One enemy remaining. Come on, Binu. That's right. My bad. Oh, what? I'll choke their sight. Trời ơi. Nó đợi anh bật cái smoke lên nữa qua đẹp rồi. You're mine right now. Stealing sight. Welcome to my world. Toxins going up. Reloading. Cô bị sai. Toxin screen down. Someone is being. Lo. No charges left. He here. Poison orb emitting. One B min. Last player standing. Side. มา That's right. My bad. Hello má. Ô quá. Giờ sao ta? I think he up in B again. Okay, I flash. Cutting their Toxins going up. Nice. Enemy spotted A. Hey, Tóm. top Đây. B. Đây. Have to wait for wall. Oh fuck, no wall. Get out of my way. Off your feet! Oh shit. Jet minus 65. last player standing. Nice. Last one down. Làm nữa. Last round in the Đó half. over về team. Đó là game PC hả? We lose them. I can drop. Anyone have จะมีลูก funds to เก็บพอ spare? รับได้ไหมนะ Right now you one gun. You want give me gun? Need a drop. Yeah. Bắn cái gì vậy ta? Let's make some chaos. You want to play? Let's play. Fuck. Ông này lì cái này thấy không? Lì. Last player standing. มาเดียว Breach killed. Nó nói nó đi ra đây nó quăng mắt ra đây là nó đâu có bị giết đâu. Switching See them sides. yet. I can feel them getting ready. Oh, we come back. 13-10, bro. Yep. Vậy sao ta? Let's fly. B sao? B? Okay. No, wait. A, coming A.
Can rope. Wait, inside right now. What the fuck? Oh. Spike down A. One enemy remaining. Oh, sorry, I don't know. I'm not magician, you know. Okay. I don't have more hack, bro. Head up. Oh, I kill him. Reloading. Poison orb emitting. Hey, I know ammo, don't throw. A. Nice one. Nice ace. Nice ace. A woman after my own heart. You can't have it though. Thôi chị Đức nha. Không tin. Cái này của ta, đâu có tin mình cái này không? Trên Dark King. Oh shit, bomb A. Toxins going up. Enemy spotted. You must have that, dude. One enemy remaining. Toxin screen down. Đồ mới tính lại đồ mới xu cây súng của con Z. Đi. I have sheriff. Give me skin. Mình có sheriff mà ta sao mình lại bắn cái phantom chỉ ra để tiền chứ nhở? Đi sao bên đây. Poison orb emitting. Toxins going up. Poison's off. Toxin screen down. Enemy spotted me. Poison orb emitting. Okay. Got him. Come on. Poison's off. Go get him. Poison orb emitting. Okay, right now. Poison's off. I 1v4 easy. Hey, careful drop, bro. Poison orb emitting. Heavy. Oh shit. Spike down A. One enemy remaining. That's one A man. No. How much you tag him? 100. Oh, 1 HP. Give me gun. I hate to say it, but probably best to play as a team. Oh, Jet, are you upper? Yeah, give me. Okay, you want to play? I can give you, bro. Give me. What the fuck? This skin. Ah. Hey, Cypher, give me. เซิร์ฟเล่นเซนเท่าไหร่นะค Oh รับ shit. 1485 ครับ We must shore up our defenses. Where is he? Multiple enemies A. Nice. Lốp. Remaining. Oh, so good. See my OP, then you kill, man, you know? I got your backs. Just Combat. from the front. Combat is real. Để thầy lọt kèo cho mấy đứa coi nha. Cái này thầy lo được. Can I get a drop? Thanks.
ไม่เห็น AK ช่วยตัวบ้างหลังไม่ตอบ The abyss Poison's off. วาบี Kia พิมบี้มึงไม่ซื้อก่อวะลูก อ้าวผมซื้อแล้วพี่ เอาก่อเราหายแล้วเหรอ เอเมนี่ Toxins วน going up. เฮ้ย Welcome to my world. เฮ้ย อันท็อป One enemy remaining. Đọc. That's just Spike down A. เฮ้ย that's so good Đây rồi. but I better than you know Đâu. Ai lô đây cho thải. ok เราซื้อ đi ก่อนแล้วเหรอ đi แล้ว đi ก่อหายเหรอ Chưa nâng cấp dao hả? Dao này nâng cấp gì em? Dao này nâng cấp gì nữa? น้องพิมพ์ Nâng hình như nâng hết rồi mà. มันโดนไวเปอร์วอลพี่ไวเปอร์พิษ โอเคครับ Bắt thôi. Get out of my way. ê tu đây fuck Wrong buddy out. Poison orb emitting. one more underground One enemy remaining. Poison's off. One of my cameras is broken. Oh, wait. Okay. It's fine. Má đổ đồ lít bên thải nó tỉnh giấc rồi mấy đứa. Tuyệt vời. Này làm được. A stun. Ồ, đẹpพี่มี่ ôi here waiting fuck เหลือ 50 Spike planted. Last player standing. Toxins going up. Toxin screen down. Deep breaths, everyone. Chết mẹ rồi. Quay đâu lại, quay lại yeah còn you hai OP đứa. or me OP พยายาม okay Quay lại còn hai đứa. Breathe deep. Tường này đẹp mà. Con này quăng sao ta? is on Ôi đụng má, cái móc được mạng lộn rồi. Toxins going up. careful rope ban Enemy spotted A.
One rope. Toxin screen down. Cutting their vision. Poison orb emitting. You're probably afraid. Poison's off. The full jet beast maybe. Side. The hunt begins. Spike planted. Reloading. Last player standing. Yo, one side. Lên bô nha. Match point. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Má xong thải rồi mấy đứa ơi. Off your feet! Poison toxins going. Hey, open rope by the way. Enemy spotted A. B แทบแตกพี่ Spike down A. Spike spotted A. Just take the just fight for sight, bro. Hey, one piece. Toxin screen. Poison's off. One enemy remaining. Wait, I flash. One more, fuck. Don't fucking show me. Let's get these idiots. Cái lồng nó bắn. Can I get a drop? Thanks. Cái tường như vậy rồi đó. Nó không qua ta. Đó, nó vậy chứ. No prisoners. You want to play? Let's play. One in. Toxins going up. Im in. Don't get in my way. Come back. Toxin screen down. What? Where is everyone hiding? One drop. Last player standing. Spike planted. One enemy remaining. Mày ơi. Cái lỗ nó đang bắn 100. Clutch. เก็บออฟให้พี่ด้วยลูก You for cage triggered. Just let them try to catch me. Cypher bắn phải luôn. Need a drop. Cypher. Hey, can drop one back. จันนี่เรามีจันนี่ Hey, drop me on. Come right now. What? Let's play prop. Okay. Toxins going up. Yeah. Eh? Yeah. On side. Tin mà tin được không? Toxin screen. Planting. Spike planted. They will cover. Wait. Oh, one Here. here. Poison I can flex. Let's see. What the fuck? One. Get out of my way. Begins.
Chui. Ulti. Last player standing. One enemy remaining. Oh, nice shot. Team Ace. I bet. Attackers win. Đọc cipher đó được quẹt tâm nhở. Lâu lâu đừng pha chứ phải được hoài đâu. Họ cầm cũng được. Tướng nghịch tay, trời ơi, tướng không có thuận tay sao mà bắn. Tướng không thuận tay vậy được rồi. Ta lại nắp vô mồm tụi nó rồi. Tướng không lên bóc ra. Như mình không thể slack mình bị chậm hơn tụi nó hay sao ta, nãy vô lock nhanh vậy. Yeah, everyone's just a clutcher. What the fuck? Out of target. Last player standing. So was hiding it. Planted. 102 to Sky, 40 to Jet. Or Sova. One enemy remaining. Nice. Holy shit. Holy fucking shit. Cấp mấy à, mấy cấp gì nữa em? Mấy này mạnh hơn cấp gì nữa? Giờ chỉ có nâng cấp máy để bắn Super People thôi chứ Valorant này bỏ túi. Last player standing. One enemy remaining. Được. One enemy remaining. Nó xài 1080 T T với lại chip AMD 7 gì vậy? X57 hay sao á? X570 à? Chúng ta quên. Dưới nè, dưới ghi nè. Man X570 AMD 5800X. Phải ghi á. Last player standing. Spike down. Nice try, kid. Add me, Chamber. Add me. Yeah. Just add me after this game, bro. Yeah. You're nuts. You are nuts. This guy's not getting the memo, bro. Let's just go mid, man. Thank God. Go mid. Yes. Go mid. Close up with the shotgun. One HP Sky. One's ropes. Is this guy only good by a judge? She bar. I have the spike.
Phải game lâu vãi. Jarso ET. Jarso! Got me up, Jarso. Got there. Got long, I sewer. All three. They're both in the cubby, I think. Razor's outside garage. Could be outside. Yeah, my bad. Let's go. What's going on? Up, down, dead. He's dead. I gotta I'm wasting my like 2 minutes playing around with like a classic. Oh god, what the fuck? 1v3 again. He only has one star to charge up, and like you said, again, Shot Up has had so many clutch opportunities. This is just one of many. Does have a star over in heaven, does finally use it, has one more remaining. The vent does go down. Is he able to get the kill onto Saya? Can he make his job just a bit easier? 20 seconds left. Shot Up does spot at least one over towards the heaven side. Trent drops. One more is net. Shot Up, can he do it? No yes, way! he can! Shot Up, the one, the only, with his second Red Bull clutch. That is unbelievable from Shot Up. Flank. Yeah, I died. I die behind everyone. Tại 3 bắn 1 tụi nó tính vô tray kill luôn mà. Phải game lâu. I'm telling you, this game is so fucking racist. You guys don't understand how racist this game is. Match found. Why does this always happen? Đúng rồi, thế này. Why does this always happen? Yo, bell. Dây vô học với. Không vậy? One more upping on ping. I'm blocking his dash. Con đi với đi phá nó đá được. Nice, huge. Khốn nạn quá. Hello guys. We go man. Get man. I don't know, man. Wanna go A? Okay. They're gonna go right. I might go side. On my ball. Go get him. Enemy spotted A. Reloading. We're getting stuck. For you. Down. Spike down A. Last player standing. Ủa cái cháp đó. Cái cháp đó mình không di chuyển được luôn mà.
da rớt cục. Why that need fuck me up? So we have to kill my double. So be it. Ồ cái trap đó mình phá được không ta? Mình nắm nét mình phá được không ta? Trap nó làm cho đứng im luôn mà. Rồi góc tủ. 3, 2, 1. Ồ, cho 45 máu đang chết kìa. Reloading. Enemy spotted. Reloading. Healer down. Rest 1 HP I think. Can you? 145 máu rồi. One close I think. Here. How many seconds? 20. Can you come A, boys? I think you can come A. Okay. Two there. I only got This one is plastic, bro. 55. Maybe A. Yeah, maybe. I think it's a one though, maybe. 30 seconds Yeah, left. A clear. Yeah. 3. I plan for you, That's 55. Last player standing. Name in. Spike Outside, down outside, A. outside. 10 seconds left. One enemy remaining. That's gonna be the Qck Heavy. Spike planted. Sheesh. Oh shit, man. Shit, man. Olivia number 1. You're kicking ass. Olivia number 1. Maybe I'm not. She. I'm fucking lucky. Wanna go mid? Yeah. Okay, let's go. Can I get a drop? Yeah, baby. Find a way through them. They will. Maybe they play shorty. Oh my god. Đây còn mua súng nữa. Ô, súng của tao đâu? Enemy spotted B. Ngoài. Can you heal? Do you have heal? Healing. They're by, dude, they're by. Need that back. Concealment. Can you come here, sir? One vent. Yeah. One vent. I think behind the pillar or something. Obscuring vision. Maybe min. By default. Just hand flip. Hello, má. Tao đâu? Maybe one B min, bro. Yeah, I think so. Hey, city. Jet grounded. Concealment. One enemy remaining. I got you in 7. Do you have any gun left? Weapon here. Yeah, got. You have Phantom, right? Maybe he's For saving. you. Oh! Wait, what? Weapon here. Không đi Play mà. game, Zenfire. Let's not complicate it. Hồi nãy nhớ anh mua cây Phantom rồi mà. Jet, you wanna dash, Ram? Careful here. I can stop. Yeah, sure. Yeah. I still think have it it's for safe. you. Yeah, Ngọc you sẽ still gặp have mấy it. người đồng đội vậy à. Tại vì Ngọc răng thấp em. Mấy này toàn gia đình mà. This is gonna be fun. You guys can go mid if you want. Or we just go away, right? Go ahead. Okay. Enemy spotted A. You're alone, Jet. Lock in sight. Lock in sight.
No city. I wall, yeah, I wall. Not for heaven. One heaven. This one heaven One again? enemy remaining. Just wanna know. Heaven. Minus 72. Wait, I'm hiding. Heaven still. Going CT. CT. Here. Nice suck. Nice up. We're dancing now. Does anyone Let's have keep fun? it up. Yes. Thank you. Let's go mid, I think. Okay. I swear I can hold this for. Thanks. There. You Get out want of to my play? way. Let's play. Oh my god. Can you smoke rock? Pulling them in. Bomb buddy out. Reloading. Okay, rest. Reloading. Not obscuring vision. Reloading. Satchel out. They forced. Healer down. More. It's Let's go. yours. Oh, there's one more. Player standing. Ooh, how he shot me. The fuck? I think two there. Well divided. Thirty seconds left. Concealment. Thirsty. Oh, nice try. Right there. Hello, má không 4 rồi. Need a drop. That race sucks. Wall mid. Reloading. Pulling them in. Reloading. Reloading. Bomb reloading. Reloading. Two heaven. Astro V. Taking that back. Astro V side default. Can you heal, man? No CT. Blocking vision. Reloading. So. Wanna go with A to vent to A? Yeah, come here, Okay. trade me. I go in. I think it's a lumber. Yeah, you ready? Come. Blocking sight. I'm going ramp. Check ramp. One Give flashing him, for me. No CT. Elbow. Ah, inside. Elbow on side. I think, Campbell 1 HP. Oh, dead. 30 Agreeing, seconds sorry. left. Last player standing. One more city. Oh, I just out. Sorry. Two. Was he there the whole time, I got or them back. the wall had you? Just, from the front. You mean chamber, is it? No. The sage. I'm not sure. You might have crossed before, I guess. I'm not sure. Oh, okay. It's okay. Wanna rush it? Can you buy half a minute? Sit. Need a drop. Midasi. Thanks.
You wanna do something? Ram? I think no, I just go side. Hey, they have raise. Ôi đủ quá giờ mới ra kìa. My bad. Come we swing this. Yeah, I want to. Tốt à? Last player standing. Chamber 120 elbow. Spike down A. Taking that back. I killed one it. more rim. Covering it. Oh, nice Oh, shot. sure. Cố lên chứ. We're here because we're the Anh best. chơi nó không ra tan tính rồi Any of you dẹp forget có ram that. rồi ngọc ra bắn. Half buy? Or we can buy? I think we should half buy. Okay. Half. I can buy full armor next. Dash. Use lobby. Oh. Together. Nice shot. Two side. Left. Yeah, left side. Fire in the hole. Two side. 2B. Hey, can we go back to B? No, come back to B. I got up. Yeah. We just walk B. Okay. I can wall across, okay? I got one more. I'll mark default for you guys. You want me to smoke heaven? Yeah, I think can. Ready? Yeah, wall first. Heo. Satchel out. $30 seconds left. Reloading. Piano. BB me. Satchel out. One enemy remaining. Thrifty. Wait, Jay, you're not? I can. No. Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. Go mid or go, wanna rush eh? Chamber quite low money. They might buy though. Got 3 can buy. I think I'm gonna dash right. Can you Here. Yeah, I would suck last. Bomb buddy out. They slowed us. You alone. They bought. Let me fight this guy. One. Yeah, he told himself. Heaven. Spike down A. Last player standing. I think we don't go. Just go. Yeah. I don't hate go to in. say it, but probably best to play as a team. Đó là nhà thì mà. Let's flush them out. Bomb buddy out. Enemy spotted mid. Get out of here. One more side. Here comes the crash.
Trời ơi. To the backside. One enemy remaining. City. Đâu mà bắn. Together, we will bury them under their transgression. Can you guys go B? I will flick it. Ở đó anh tính là bắn từ từ giết thằng xong rồi anh giết thằng Let's go B. Tính vậy đó nhưng mà. Request. Request. There's you boom. Okay. Can I get a bank? We don't make some. You want to play? Let's play. Oh, he go back. Rotating. Default. Bad smoke, Evan. Bad smoke. Bad. He's sucking. I don't know smoke anymore. I don't know smoke anymore. Default. Ôi smoke không đặt nữa. Em lên default. Spike planted. You will not kill my allies. Crazy. Reloading. Satchel out. I find. Satchel out. Enemy spotted B. Two heaven. Come here, Racer. Shoot. One down. Both was CT last scene. Default. Two default. Enemy spotted. One enemy remaining. Team 8. Last player standing. Last round before the switch. I can drop this at Shifian. Oh no, it's okay. I got. Okay. Okay, we think just go mid, bro. Don't go mid. Fuck it. Rồi mà đang tính Lee City. Xét vô lobby. Okay. Go get him. I go rest. You rest me? Can you go back there? Come back there. Come. Yeah, I can. Two heaven. Sage wall mid also. He's on the wall, I think. The Sage. One side. There's one side. Oh. One down. Nice. You are divided. I'll run for you. Fire in there. Last player standing. One Heaven. enemy remaining. Switching sides. They have planned for us this time. I can volley. You guys will Yeah. Hello. I think just 1 minute. I'm gonna buy. Cái gì bà? They're gonna rush. Okay. Let's make some chaos. Yep, starting it. Yep. Knew it. Johnny P, what the fuck are you doing? Too low. Oh, they're healing. Enemy spotted A. Spike planted. I got 2 Raisin stars. Sage low. Raisin Sage low. Or raise AFK. Two more low. Wait, we're getting stuck. Let's go. Two. Rest.
Last player standing. Sorry, P, what the fuck are you doing? God, what are you doing, man? Even with numbers, anything can still happen. Hey, you want it? Remember here. I'll play shorty heaven. B main boom bot. Incoming fast B. I saw eyes. 2, 2, 3. You fought well. Last player standing. Oh shit. 2 on your right. Spike planted. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? What the hell, man? Kimber, sure. you kill him? No, no, no. Oh, okay. Fuck, man. Okay, let's gamble. We open B, okay? We just gamble open B. Okay. Stay safe. Fighting middle. You go back. I want middle. Please. I'm watching B out. You're slowing down. 2, 2, 2, 2. 1, 2, 3. I'm gonna gamble him and fuck. Last player standing. Spike planted. Stand down. Oh my god. That should be enough, yeah? You take it, you take it. Actually, you can beat, but I'm not. It's okay, winnable, guys. Momo B main. Okay, okay, nothing. Only one. Okay, bro. I feel smoke. They're in there. I got only 1 star. Watch city. Watch city. Help. Yeah, they're coming. The whole elbow. Spike planted. You want to fight it? Night night. Crown. 1 enemy remaining. 3. Nice. Here. Chamber, just stay. You have You have plenty to of rotate. time, oh. Here and now. Be You take- here. Go, Banse. No, you take it. Can someone get thank you? One B main. B.
I did. They're trying to come in. Coming, I No. They are just outside B main right now. They need. I think it's coming. No. Maybe fake to A. Raise B main only. Yeah, I think he's falling back, bro. Okay. Nothing middle. Why they play so pussies? 5v4. B. Enemy kill. Last player standing. I'm so scared. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Somebody take this. Just in case after you die and then you get another, you know. Let's go. Olivia, come back. Oh shit, another. Step say. I'm just gonna go in. Enemy spotted A. Message sent. Momo. I'm getting some. Serious dead fool. If they rest ramp, can we swing together? Yeah. Enemy spotted. Three ramp. One no. I'm back. Fuck, I went to toilet, man. Oh fuck me. You want to revive? You will Yeah. not kill my ally. Yeah, 3 ramp, bro. I cannot. Do you have any gun? Blocking sight. Yeah, you can take my gun. Blocking. Oh, my bad. Alright. Fuck, but Last player standing. They're going A B, bro. 30 seconds left. Where the fuck is him, dude? Once more into battle. I'm not They tired. are so you? dead. They keep going A B or A. Got me volley, I can just volley, bro. I'm just gonna push mid. We Yeah, have me push. too. Yeah, I'm just gonna volley. Bro, this guy is throwing, you know. Yeah. Hey, hello. Hey, you're back. Fuck. Hey, volley. Ram. More. A lot more. 2 more at least. Aim in or aim. I don't see Careful it. here. Yeah, he was falling back just now. One more aim. Aim miss. One enemy remaining. Flawless. Hey, Johnny, where the fuck you going, man, huh? Sorry, man. Stand tall. We are Valorant. Fuck, Yeah, I'm man. glad you're back, bro. I'm glad you're back, Yes. bro. Can I It's get a okay, bomb? we win. We're gonna win, right? Win. Okay, we win. Relax. Cái lùng má ông già xe bị hư bắt chạy ra Play rồi mới normal. coi. Phải biểu thiệt chứ. Mai ở gần thôi chứ nó mất. À. One B min. I think I clear. No, never mind. Bro, you shoot me through smoke, man. What the fuck? You push over the wall, man. I try. Is that too fast? Bomb buddy out. He dash. The last player standing. Ây da. Time to stock back up.
Luca. Can I get a thanks? Okay, nothing. 1 star A. Bomb bot. Bomb buddy out. Nothing. Nothing yet. Concealment. Karam. Middle. Holy shit, I love mid. Can you go watch me, man? I watch 7 for you. Okay. I can see your cross, Asper. You Could want be me to rob, rotate? could be rob. Nice. I think One, I'm out two, rob, bro. so going. Go in there? Okay. Yeah, good. Need that back. Run. Oh no, I don't know. Okay. One enemy remaining. Coming. Let's go. Can be mid, can be up. A. Team Ace. Healing. Amazing. I am honored. I'm amped. Let's go. I got things to do. Let's go, man. Let's go. 3 more. I go reverse. So sorry. It's okay. Okay, so let's focus this. You want to fight? Go. I need to blow something up. Yeah, it's okay, bro. You want to If I play? think Let's play. Bandit. Middle. Obscuring vision. I'm gonna wall. Wait, I got slow. Careful here. No, don't rest. 3 mid. I got needed. I need concealment. Can cross to you. You're holding for my rest, I'm not gonna rest. I'm playing retake, eh? Okay. To me. Keep me though. Come in. I'm playing rafter, bro. Coming heaven, I think. Nothing. They cut. Who smoke me, man? You? Me, yeah. Okay. Here. Two. Heaven. 30 seconds left. Stay down. Zoom down. Two. Ground. Oh, what the fuck? One more. One heaven. One heaven still. Last player standing. No, dude. 10 seconds left. Spike planted. Fuck, man, sorry. Oh, it's okay. Match point. I call you Charlie because it means you're my friend. But maybe I Yeah, should call you bro. Kwasia because you be solo. Nhìn dài tim lâu quá. Mấy bên này mới được chơi game mà em. Pha đó đang hơn người rồi. Bắn thủ lại là ngon rồi, đẩy lên chi vô. I play B. Smoke, yeah? Give me boom bot. No Give me steps, boom no bot. steps. Me. Go get him. One mid, 2 B. You are divided. Yeah, wall A, is it? Yeah, one lane. No lane yet. I think. They smoke? I cannot see now.
I'm leaving heaven. In. One in. I'm watching heaven. One enemy remaining. Spike down B. Flawless. Nice. Now that was a work of art. Don't worry. Don't think it, eh? Bro, I think they come E, bro. No cap. Does that Yeah, No, they gonna keep going B, you know. I'm gonna wall it. Can someone mark over me if he saturate ulti? Yeah, go. Rise and bring glory. Get out of my way! Enemy spotted A. He's in under. Deal with my call. Bomb buddy out. Careful here. 5v3 guys. The BB inside already. Oh. What do you wanna know? You play for us, I think. That's what I know. You come Yeah, I rest, go you come rest. rest. Yes, I come in. One enemy remaining. That's what I meant. Spike down A. My bad. I just didn't do that. Your duty is not over. Left side, I think. I heard him. Like here. Đừng có bị là đòn em. Good call. Switching sides. Overtime. Go middle. You don't go Come left. in. Still on base. Spike is here. I'll try big A. Okay. You want me to put smoke here? Can you smoke meal? No. Yeah. Maybe bad smoke. Okay, wait. I'm gonna take it back. Okay. Then I put like another. Giờ này mình phải đi. Let's go guys. Next comeback. Let's go. Nó chết cả. Xong hết rồi em. Bomb buddy out. Shoot middle. They're pushing. Shoot middle. Nice. One more open. Next. I clear. Cycle out. I'm running A guys. Oh, nó lên. Close left. Spotted. Mid. Reloading. Raise A. Concealment. Knocking. Obscuring vision. Còn backside thôi. Barrier created. Carry Carry. Take backside. Things pillar. Pillar. We go to the camp. You sing. There they are. Beam. Oh, be me. Cover. Yeah. One more mid. Heaven. No, he's heaven. Not heaven. I'm holding heaven. He from Ben. Backside. Come. Nhà nó biết đẹp trời. Hay nó tên đây nha. Care side. Watching right. Okay, I'm holding extra. One enemy remaining. 1v2. Nice. Let's go. Go. Switching sides. Stay safe. Match point. Going back in. Áo mặc mát rồi. Nhà bữa tao đi cho 3-4 cái áo ngày nào cũng mặc á. Wait, did my rush A? Should I just Mấy cái áo cũ nó không nó kiểu vải nó kiểu gì á. Yeah, I think so. Áo STG Go for này it. vải I'll just walk. vải mặc Yeah, cũng mát. I'll in case they. As one. They boom Nothing. bomb me, man. Can you smoke? Going B, I think. Need that back. Breaking wall, aim in. One aim in. Taking that back. Get him.
Okay, I'm gonna go back to A now. They think I'm in B. Hey, you mark my beam in? Pulling them in. Yeah, I can. Be me one. Blocking vision. Oh shit, wrong smoke, wrong. One smoke, eh? Oh, wait. No, it's mine. One B. Heaven. Wait, I'm slow. They slow me. Can cross. After. Go inside. C4 down. Nice. Spike down B. Oh, 80 on Siege. Last player standing. Dude, what the fuck? You will not kill my ally. Spike planted. We never. Okay. Okay. Switching sides. Overtime. That moment is gone. Gotta be cool, oh. Nó cầm AK bắn. Let's start this party. I smoke mill, okay? I smoke mill. Can be close. I don't see Jet. Wanna go B, Evan? Wanna go B? Sage B. Wait, can you wait, guys? Can you... Hey, can you guys go up? Come. Okay. Lock in sight. I was CT'd. No need, wasted. One Heaven, rotating. Side? They have No. Here. Yeah, side. Concealment. My ultimate. Maybe I'm I wow, wait. Help me side. They haven't clicked. Going elbow. Yeah. I plant for Heaven. Keep out for Heaven. Yeah. Yeah, but... Two Heaven. Spike planted. Olivia. I play side. My ult ready. Well divided. Two Heaven. Hold on. Wait, they can come out CT, I can't. One enemy remaining. That's one round. CT. Wait, I'm gonna go Heaven, bro. CT. He's elbow. Okay. I'm low, huh? Wait, I'm marking with you. Just one. Switching sides. No worries. Match point. I play mid. I'm just gonna push. I'm just gonna wall it. There. Can you suck here? Aruka. Yeah. Suck. Close down also. Nothing. Maybe they're holding, guys. Chamber, can you stay on A? I'm gonna... Yeah, for sure. To be in. Has to be in. C4 down. C4. Can you guys go to C4, guys? Going. Yeah, I go. I can hear you, Olivia. Satchel out. Two. Oh, wait, chill. One enemy remaining. One more. Last player Nice. So close. Thanks. Defenders Nice. Oh, thank you, Olivia. Good job. Thank you. Anh không biết nữa, chắc là không đâu. Trừ điểm nè, bạn cái này mới à? Cái này mới hả? Có điểm. Đây.
Có điểm em ơi. Khổ thiệt. Sao? Win là được. Cho mấy kia nhất là mình ít nhất mà mình còn cố gắng không? Mình cố gắng win cho mấy đồng đội mình. Oh fuck! Oh fuck! I held that bitch down. I held that bitch down. 74 on Astra. My god, I don't know if I made it. What the fuck is this? My god, I don't know if I made it. What the fuck is this? Where was he? What the fuck is that? Was he? Window, I think. I think he's grabbing. Honestly, hope your spaghetti's off. Chắc store hả? Không có anh có gì đó, chắc rồi. Những cái đầu bùi súng. Đấy, cái đền. Chắc rồi. Fucking cold and shit, bro. God damn, bro, this shit got thick ass meatballs. One's by the barriers too. I feel like they're easily broken though. I wanna go home. Do you have an orb? Hấp và lơ. Do you have an orb? Oh my god. Như là 3.500 hay nhiêu em? 3.500 á. Tao mới bắt không phê lắm em ơi. Tâm này bắn phê nữa. Cái này hoặc là cái Oni thôi. Cái Oni ta. Bắn cái Bram ta. Cái Bram đây nè. 5k3 hả? Kèo mới này hả? 4.900 là tiền đâu mua. Bốn k ba. Đi Phantom này hả đẹp. Đẹp quá rồi. Cây này vẫn đẹp nhất ha, trong cái giống skin là cây này vẫn đẹp nhất. Đẹp vãi. Thôi nè đi. Chí. Mà anh đẹp nhất. Má bắt đầu BD rồi đó. Oh fuck. Isn't Sage fun? Yes, very fun. Oh my god. Nice, dude. You're huge, you're massive, you're doing good things up there. Let's go. Okay, now all you need to do is walk out on him. Yeah. Số này sợ lắm. Rồi. Thôi, để đầu lóc dẹp. SB, ui đục má nãy mình ta à. Một đây hả? Cái điệp ai ta? Dizin Sen. John Ocean right now.
Yes, I can. Anh không biết nữa, tự nhiên nó sáng vậy chứ. Hình như là lúc mà tap ra thì màn nó sáng. Cái tap vô game thì màn nó sáng, tap ra màn nó tối thì phải. Lá đẹp mà. Lá đẹp vậy. Thấy là cái dòng này mà xanh lá là đẹp nhất. Tại vì anh thích màu xanh lá mà. Đấy. Màu xanh lá đẹp phải giái. Tính không được này. Để bắn thử. Búa được em ra. Lá này đẹp. BL đây em hiểu rồi, thấy không? Nè. Cái màu của cái súng nó cũng thay đổi nữa không? Nó sáng hơn nè. Cái này cái màu của cái màu đen này nè. Nó hơi tối. Còn cái lá cái màu của cái thân súng nó sáng, còn cái màu nó màu sáng xám sáng nè. Team nữ với em team nữ có ai biết đó đâu. Team nữ Việt Nam có ai? Cái RAM này mới ít người xài nè. RAM ta màu đẹp ta. Cái RAM nhưng màu cái RAM này màu thấy hả? Quên. Nè. Cây uni này, nãy nói cây uni này cái màu nó đẹp á, tại vì em thấy không? Cái thân súng nè, đen. Nè, đen thấy không? Nè, nó cứ đen nhưng mà đây cái này đỏ, cái thân súng nó màu sáng, nó xám vậy nè, nhìn kề phải. Thân súng nó sáng này đẹp. RAM mới lên không ra chăm so. RAM đẹp mà. Match found. Trời ơi. Give me Z. Wait, imagine you got one knee right there. And we're having spawn. Oh, wait, what? This game is shit. This game is shit. Elbow. Spawn. Oh, wait, what? This game is shit. This game is. Ôi đủ má cái súng vậy mà nếu chết. Nó hiểu. Spawn. Mà nếu chết. Wait, what? This game is shit. This game is shit. Elbow. This game is shit. This game is shit. Phản ứng vậy luôn. So blind, I'm so blind. I'm ulting CT and Sands. My wall's going down, I'm ulting. Can you come plant here? Yeah. Plant for a minute. Rồi.
Nice. Con Z em đâu cần phải nhường đâu. Con Z em đâu có cần phải nhường lại một nghiệp đâu. Con Z em cứ bắn cứ đi. Con Z em cứ em cứ bật dao lên vừa chạy vừa bắn lên, đâu cần dừng lại gì đâu. Reloading. Box. Stay down. Three. One garden. Never. Sofa garden. Record. Chu. Shot. Nice. Nice. Record, you know? Nice. That should humble them. You want to pick B main? I have flash in B main. Reloading. Just anti-flash. Get him up here. If you want to pick. Just anti-flash first, then. Đó là tầm mới rồi. What are you saying to your face? So I can flash B main. Anti-flash first, bro. Flashing. Take flight. What the fuck? My drone. Concealment. Blocking sight. One goes at one side. Back side. why you didn't close the door? Bro, close the door, please. One enemy remaining. Good. Play. Can you take my sheriff, please? A bow and arrow is old-fashioned. Tâm con nát nè. Can I get the sheriff, please? Tâm con nát nè. You want this gun? Marshall. You don't want to use it? Just give it to me. Then you want to pick Amen? I have flash in Amen. Just hide for C. Then you pick him. Sao mà học được nhiều cái hữu dụng quá, không biết con làm được ra. Take flight. I have the spike. Oh, this was annoying. Inside the smoke. I actually want to pick one. Phantom, I have Phantom. Em chơi gì đấy? On the Đây right. hả? Kia hả? Em chơi Lightning Strike anh, Berserker. Anh chơi Lightning Strike Berserker. Nice. One more close. Astra was on my pick. Watching here. Thế em leo lên kiểu gì? Hôm sau rồi á. Hôm sau mới leo lên. Spike down A. Last player standing. Nói chung là đồ là cũng dễ, nó không khó lắm. It was here all the time. Nhưng mà anh bảo em chơi ấy, em xem cái build mà thằng Qck định chơi chưa? Build gì? Chính là build gì? Venom Green đi, Venom Grey cái gì ấy? Chưa, mạnh không? Mạnh vãi lồn luôn. Đi 30 quay không từ đấy luôn mà. Venom Grey là cái chiêu tộc đúng không? Chiêu mạnh lắm. Tiêu đúng không? Nó bảo là nó tức là nhá, build full từ cái
từ cái landing strike từ cái Thế landing là strike flash, nó sẽ okay? chuyển qua, tại vì con order nhiều chở trang ấy. Em trong ngon. No need. Xong rồi tự ý là kiểu như là lúc đấy nó tính ấy, nếu mà cái landing strike mà vẫn khỏe ấy thì nó vẫn chơi landing strike, nó chơi qua Venom, nhưng mà nó test Venom rồi, nó bảo là Venom là cái skill bị underrate, nó khỏe lắm luôn ấy, rất khỏe luôn, không cần Headhunter mà em vẫn đi được 100% DD off luôn, 100% DD off. One side, one side. Dead. Chamber was city, chamber was city. Oh. Em xem cái Oh, he was low. nó tính là tầm 15x là em transit sang các con kia được, nhưng mà không 15x. Để coi nó build sao chơi bắt chước nó cũng được. All side. Mà em bị chơi trễ sợ là đồ rát ấy. Tại vì em phải có được cái giày sớm. Nó bảo cái giày sẽ là tăng giá theo thời gian. Cái giày đầu tiên sẽ rơi vào tầm 8x. Tức là kiểu lúc mua được ấy là tầm 8x. Còn cái giày replica stack trang ấy có một cái mà. Em chưa coi clip đó. Anh gửi cho em nhá. Mình gửi em. Nó ổn á, mình vô sai đồng đội chưa vô nữa mà. Chơi gì vậy? Cái ba đâu rồi? Take control. Đâu nhỉ? Này. Check ít con. Chúng chơi theo build thằng này thì lúc nào cũng khỏe. Mỗi tội là thằng này là thằng theo kiểu dạng là nó thích up gear chứ nó không thích RMT, là mình phải biết lúc nào là điểm dừng. Con swing one two. Player standing. Spike down A. I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? I have ult. You can go anywhere. Where do you want to go? I have ult. Reloading. Okay. Don't flash, okay? Don't flash. Yeah. I'm done. I'm gonna ult. Reloading. There they are. Going. One side. So far, backside. Two market. Tí đi anh ơi, đi nè. You watch my lane? Yeah, I got. Cái này bắn bắt sai ta. One enemy remaining. Switch. How sad. You're just like everyone. Đủ mà đắt vô một cái sơ qua rồi. Đánh lưu tô này. I will fulfill my purpose. Need a drop. Need a drop. Need a drop. Thanks. Can you sell something, Astra? One must go. Thank you. Care off. Anh bỏ BMF là hợp lý rồi đó. I am with you. We are strong. Thực ra là để đến giữa league ấy, tuần 2 ấy, xem thằng Dapano nó làm gì với MF ấy. Rồi lúc ấy mình theo sau cũng được. Cả thực ra nhá, nếu mà từ đầu theo Lightning Strike vẫn ok nhá em. Anh xem cái thằng kia ấy. Đi hết từ đầu luôn mà. Không, ý là anh bảo là chơi cái Lightning Strike không phải nhầm. Còn cái Lightning Arrow từ đầu ấy, ok đấy. Go in, please. Anh xem rồi đồ Lightning Arrow lúc Hey, you can touch in, Jet. mà. What the fuck? Why are you looking backstab always? I'm flashing. Just go there. No problem. So, fuck me. Watching here. And Last player standing. Oh man.
Can you entry, please? Where are you looking, backstab, man? People, are you ready? You must cultivate Yeah, a always sense looking of backstab, you know? Just go should dash, use bro. I Cypher. already flashed, already recon. Next time use Cypher, not Jet, okay? I threw so many util, bro, to find info. Yeah, me too. I suppress too, you know? Thank you. You better run, Silva. Mẹ mấy là Ấn Độ này, phải bèo chứ phải đó sao vô chạy. Điên mẹ. Just one. Enemy spotted, B. Speaking. They're picking mid. Spike down B. I have the spike. Jet and chamber mid. Last player standing. Spike down, attacker spawn. Try. We get a pick, we move in. Got it? Yeah, again, I have ult. You can dash inside. Reloading. Đầu nào ta? Shotgun. Shutting them down. Nowhere to run. Should we go in? Running. Wait for this spot. Down mid. Hell. Bro, try your smoke so bad. Yeah, one flank Now and what? the bomb. Không thích arrow hả? Anh không biết nữa, nhưng mà thích arrow leo lên level đó giờ ok mà. Critical shot. One enemy remaining. Last on the bomb. 30 seconds left. Em đang stream Sao chim đâu ấy? YouTube. Đi. Wait for drone, wait Nhưng for mà recon. con rider hay là con Someone take con the spike, bro. I ơi. can't smoke it. Right, you want me to take the spike? I drone, I recon, I take the spike. Tôi sẽ cờ đáp to. Someone who is free. If you don't have sentinel, they just push it head. You smoke like this, bro. He went out. Man, what the fuck? Reloading. Jet, you have mic, bro. Do you need mic? Do you need mic? I can buy for you. You want to play? Let's play. Can't go in. One on. Spike down A. Give me those back. Last player standing. I don't know why he's going in. He dashed. I'm shooting at under. No one can heaven. Or going left side. Just play for me, you know? Play for your own. Too hard to go. Okay, I better just stay in.
All going left side. 3v1, man. The only one there. Yeah. Two Go in guys short. peeking heaven. Imagine that. Dash in, go short in the smoke. Keep up. Running mid. Sofa market. This guy cannot even break He's it. Shoot. We got it. Spike down mid. Cutting their vision. Last player standing. Flash. Astra's dead. Not deployed. Flashbang. Last round in the half. Buy all you need. Lồn đụng mấy Ấn Độ nói nhiều phải điềm. Nói không. Just give me the spike. Just give me the spike. Fucking dumb. Get out of my way! I have the spike. Shutting them down. Right, Somehow. Top mid. Last player standing. Switching sides. Let's go. I got things to do. You want to dash mid? I have flash. Like here. One. Alright, just fucking useless, man. There's no way he does mid, bro. Or he was this. Fucking useless, man. Don't have sentinel. He don't want to dash when we attacking, bro. The fucking comms. Shut the fuck Johnny up, man. Penis. Johnny Penis. Yeah, Penis don't have mouth, right? After fucking have you talk for the first time in this game, you know? Weapons hot. Flashbang. Do not come, idiot. You don't come, idiot. See ya. Shot in. Jump down mid. Last player Bro. standing. What are you hoping, bro? Just go next, man. You don't have fucking mouth, man, to talk. Dumb. Need recon, need drone. Just wait it. You looking at flank? There. The fuck? What the fuck? Just do your job, man. Yeah, do your Fucking job entry. because you pick Jet, you know? You should pick Cypher if you want backstab. You're using fucking jet while looking at flank, man. Johnny Penis. You go entry like that, eh? The fuck? Coming here. Jet 1 HP. Wait, I think heaven already. Reloading. Reloading. There. Grounded. Spike planted. Two shot, heaven, run, heaven! Go heaven! Last player standing. The enemy only looks composed. Their Mấy lồn này bệnh phải lồn. Đụng có hai ra mình đách vô B. Tôi đá hèm vô giờ xong rồi cái pha kia đụng bên kia mình đách A phải lồn B để cho nó pha đách vô A được luôn.
Bệnh phải lộn, kêu thì đéo kêu. I think we should one way instead of fucking like this. Eyes up. Bệnh phải liền. Can you one way? Yeah. Unseated. Flashing. Last player standing. That one not Spike fake. planted. Cranial impact. Match point. Stay alive. I want their life, not yours. Đồn nó biết nào ra. Let's go. Bệnh phải liền. You should drone. Yeah. Oh, they check one. Smoke me. Can you pull now? Enemy spotted A. Lamau, bro. Get out of my Got to way. smoke. GG. Last player standing. Attackers win. Định phải lộn, lộn nào ta? Để biết. Đâu có bắn thì đéo giết người được, phải khóc kinh phải bèo. Em nói hiện rằng tiếng lục Ấn Độ này khó chịu à. Thắng cái con này qua đây 1 á hả? À. Ủa, hiện răng này nè. Có stream mát. Mấy nay có thời gian rảnh nè em. Đụng Animo nó cho stream YouTube có 2 tiếng à. Ngồi stream 5 tiếng rồi. Điều. Last player standing. He's low. Oh my god, Alachino, you're crazy. Đó rồi anh chưa được nghỉ hả? Là sao? Anh đi làm ở dưới Linh thứ bảy chủ nhật anh mới được về. Bây giờ anh mới về anh mới chơi được. Chắc mà chắc qua Tết anh mang máy lên chảnh luôn quá. Not out. Like 2 ramp? Putain, je me flash.
Mr. Headshot. Anh đâu, ở đâu anh đi Linh? Anh đi làm với Linh mà. Mai lên đó chơi. Chắc là nó rảnh thì stream bên đó. Tết mùng 4 em mùng 4 năm em đi mùng 4 mùng 5 em đi gì vậy? Đi du lịch Nigeria ơi. Một cái tháng nó không nhìn nó kiểu tao 16 mùa nhìn nó đẹp quá ta. 4 năm nay anh lên Sài Gòn hả? Match found. Mùng 4 này là em đi mùng 5 chứ không? Mùng 4 là em đi du lịch ở đi Phú Quốc. 7 em mới về. À, để chơi gây ông chuột hả? Bận cho bọn chuột chứ quên rồi cho nhầm. Chuột của ta. Binh quá vậy ta. Alo. Cảm ơn Jerry nha. Con đó là không dây đúng không ta? Con đó phải con không dây không ta? Ngon. Được quá ta. Smoke. Mùng 4 anh có ở Sài Gòn không? Mùng 3 em đi rồi. Go. Flash, stop. Ram Wireless Steelseries. Nice. My ace, brother. No, my ace, brother. Tên Jerry tặng quà PC đã quá. Đây là chuột nhà tên này. Dạ. Ok anh ơi. Cảm ơn Jerry nhiều nha. Ok bro. Anh ở Sài Gòn mấy bữa? Wait. All my shooters are shooting. Yeah. Match found. Đây là cái mắt lồn. Anh có stream không hả? Chắc có. Anh sắp stream được bữa nữa. Cái này thấy phong trào anh em chơi bắn CSGO nhiều của ta hay là mình bắn lại CSGO ta? Thấy anh em chơi CSGO nhiều vậy? Yes, sorry, bro. Hay là bắn lại CSGO tiếp làm kèo mít chơi nhờ? Come to our fucking bomb site, you understand? If you're not a good shot today, don't worry. They're actually gonna come B again. They're actually gonna come B. Match found. Có lại server hả? Có lý quá ta. Rồi chơi gì ta?
cái G cũ mình lại như xưa à. Được quá, được á anh. Ở lại server đi rồi kiếm cái bắn kèm mít cũng được. Ở cái server có skin đúng vậy? Skin phê. Lấy ạ. Dude, shock did. Oh, I thought you were so going to shock him. Yo, I'm buying an Ares. Fight him. Hỏi thằng Ngọc coi chịu chơi không? Trời ơi, mới gặp lồng chiên bên kia nữa, khó thế. Bên này. Give me. Hey man. I'm low. Hey, say, cat drop. Small up. Have cam, I have one drop. Oh. One side, one. One enemy remaining. Flawless. Nice. Let them try. Spike spotted. A. We have plenty of time, oh. Here and now. Be here and now. Reloading. Enemy spotted me. Go. In it. Heaven. Spike down B. Oh, two, both tower. Let's go. One enemy remaining. Reload. Má nó whip hết ba thằng. We show them their place. Đi có làm tiếng hát hò không anh hả? Ôi xin đấy. Má whip kinh vãi. Tùy giờ cái roll của em là cái gì? Em chơi duelist thì em nên bắn xanh nhanh thôi. Tùy giờ cái roll em. Duelist mà bắn xanh chậm bắn không nổi đâu. Duelist sẽ chậm làm sao? Sao mà quay thì quay kịp. Nhưng như con vẹt này xanh chậm sao bắn? Okay. Come here. One drop. What? Spike Two down side. A. Ủa, nó qua nào vậy? Spike planted. Last player standing. 0.28 nhưng mà DPI nó cao em.
Ý ơi, Sao anh? anh biết tên rồi. Sao? Đi xe cờ lên anh trai. Ý rồi. I can't see them yet. Mà tại vì cái viên Nylet nó bá quá, nó vẫn còn bá. I go A. Có Edlu rồi Riddam rồi. Ngon. One, two men coming, two men coming. Tower one tower. Yeah, one tower already. Planting. Reloading. Spike planted. Obscuring vision. Reloading. Blocking sight. Wait, one here. One B. Tower. One tower. One left side. One Two enemy tower. remaining. One more. Tower. Last player standing. Diffusing. Nice. Ra 1006 rồi thì em cứ nhân 4 lên. Như của anh đang xài 0.8 RAM đi 400, có nghĩa là cao hơn sen của nó. Nó làm chạy sẽ nhanh thế nhỉ? You are divided. My way. Coming A. One door up. I suck. Blocking vision. Less than. Need that back. Recovering it. Top side. One enemy remaining. In there. Reload. Nice. Damn right we're crushing it. I need this. Ủa, tính ra sen của anh nhanh hơn sen của người ta luôn mà. Rena, can you help me? Watching here. We crash against our wall. Bisa. B coming a lot. Night. Reloading. Concealment. Sniper buried. One enemy remaining. Taking that back. Aw, thought you'd try harder. Ông trên tôi đấy. Ngập nó nè. Nó đồ ẩu dài Let's đấy. go. I got things to do. Need a drop. Hey, Viper, can you drop me, bro? Okay. Thank you. Ê,
đây sao? Bên đây. Ê, Quên rồi. Trời ơi, dở quá. Everyone hide it. Cage triggered. Need more astral star. Last player standing. My city needs me. I can't be away for long. Cái lùng mắt nó bắn dở chứ trời, vội quá. Spike planted. Last player standing. They're usually distracted ones. I can drop. Need a drop. Thank you. OTA. Here. Hay nói sao? Coming. You are divided. One more, canteen. Down. B. Die. One enemy One side, remaining. one side. Team A. Nice. Wow, so embarrassing. They don't have a single life worth saving. Jet can me. Good. Something A. Oh fuck. Lộn. Kéo hông. Má nó gõ vô đầu em. Đây phải chú sai. Wait. I'm looking drop. They planting. Landing. Spike planted. Astra planting. Wait. Astra inside. Just wait for me. I'm looking. Blocking vision. Drop here. Reloading. Don't be mean. One enemy remaining. Reloading. Thằng Dẹt nó ký đầu đau quá mấy anh ơi. Make them think. Hey, Jet, you can request Jet.
Need a drop. Thanks. I can drop. But I can drop you. So you can... It's okay. Why, man? Coming A. Yeah. 2 man. Wait. Well divided. Not in. Maybe side, maybe. Wait, just wait for me. Maybe fall back. The hunt begins. Wait. Waiting. Drop. Maybe fake. No one. Oh, city. Last player standing. One drop, one side. Con ác cha cây. Recovering it. Need that back. Spike planted. Last round before the switch. Use everything you have. We lose it anyway. LTA. Wait. I can smoke off. Just call, okay? Get out of my way. Demon coming? You are divided. Clear. Don't get in my way. Enemy spotted. One enemy remaining. Demon. Down. Here. Corner. Woohoo! Switching sides. We got this. Where you guys want to go? Think go B. There. Ready? Pushing him, man. Ây da. Need me go back A. Reloading. Last player standing. Flawless. They trap like this. Their lives are so meaningless. Might as well give them to me. Reloading. Embarrassing. Two aim in. Okay, wait. Guys. B rotating, come B. B rotating. Wait. Camera on.
Two here. They come back. Grounded. They come back here. What up? Yeah. What up? B-main pushing. Astra here, Astra. Hey man. Enemy spotted A. Astra, man. That. One city. Drop. Okay, Drop. One city. Yeah, two city. Launch me. Two city. My camera is destroyed. Someone is A. One enemy remaining. Left Launch side. me. Second floor. Inside. Player standing. Spike down A. Oh, nice. If you lose focus, you die. Breathe when it's Come. Go away. First, can come trap here or something. Go away. Let's go. I walk. here. They low money, guys. I think we go away together. Come here, Cypher. You have trap or not? No trap. Okay. Two side. Two side. Whoa. City. One more. Second floor. Spike down A. What up? Last player standing. Oh shit. No thông nha. Sẽ cũng drop ạ. Không, anh đâu xài xích lắc đâu, chắc do mạng á. Reloading. Viper. Give me Shalip. Sorry. Cam đâu ta? Oh, one here. Block in sight. Last player standing. My priorities, they're suffering. Go B. Go B. I'll Clear. We clear the trap first, okay? Let's go Before we together, dash. okay? They will cover. Reloading. Block in sight. I stuck already. If you don't go, my smoke gonna down. The hunt begins. Screen down. We can come back, guys. We can come back. Yeah, go back. You have bomb. Go back. Can you wall? Can you wall up? Come. Oh, one pushing under pass. Wait. Planted. All three. No flank.
Truy. I swear. Last player standing. I stole. Yeah. Why you open the door, bro? Why? Told me why. They're just batteries. Trốn hết rồi ta. That recharge. Careful here. Right there. Cái lồng má. No prisoners. Hi! I'm pissed! Nice one, bro. Still in sight. Blocking sight. Yeah, you wishing that for me. Spike planted. Side, one side. Two side. One two. Cannot defeat it. Last player standing. Sao trốn hết rồi ta? Trời đủ má phải lùm thua luôn kìa. Tiền đội trốn hết luôn mà. I call you Charlie because it means you're my friend. But maybe I should call you Kwasia because you follow. Careful here. Ồ má 5v3 trốn hết luôn mà. Come be. Let's take what they have. Concealment! Need that back. Recovering it. Taking that back. Got it. I have the target. Wait. No side. One side, step outside. Die, step out. One city. Nice. 3v2. One enemy remaining. 3v1. Empty. Bro. Remember, it depends from your guns. It's just good crime scene etiquette. Need a drop. Midasi. Thanks. There. Right there. On my way. Phải lộn là chó này. Rise and bring glory. Come, we go together. Wait, Cypher, wait. Don't smoke. 1, 2, 3. Hey, inside! No. Too stupid. Last player standing. Spike down A.
Ông lồn vừa phải em ơi. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Hello guys! Hello! We can do it, okay? We can do it. Don't let your dream be dream. Let's go! Okay, let's go, okay? Let's go. Okay. Okay, let's get set up. What's this? The hunt begins. Spike down B. Last player standing. Cái lùn cái gì mà cũng trúng cái dây kéo nữa. As much as this world hurt me, it's mine, and I will kill to defend it. Oh shit. Here. The box. Obscuring bit blocking, pulling the rope. Ding ding ding. Someone is B. Reloading. Reloading. Spike down B. Oh no. I got the spike. Last player standing. Where is everyone hiding? Camera taken out. No more charges left. Match point. I'll choke their sight. Go ahead. Help! IoT. Breathe deep. Stuck Clear. here. Pulling them in. Go. Enemy spotted A. Không có xanh. Không biết. Tripwire destroyed. Spike planted. Concealment. Obscuring vision. Just city. One enemy remaining. Current their vision. Your life won't go to waste. We know more than we did before. Need a drop. Let's use that. Go win. Thanks. That's okay, suck again. Isolate and exterminate. Hi! I'm pissed! Pulling them in! Last player standing. Spike down, attacker spawn. I have the spike.
Hostile in sight. Đi rồi mấy đứa ơi. Thirty seconds left. Defenders win. Đi rồi. Của viewer luôn. Hay thế nhờ. Anh về nè, nó về. Vào. One enemy remaining. Super buff. Look at him, look at Trisk. Revealing area. I don't think so. Here. Come take the gun. Come take the gun. He's out. Holy fuck. Take the gun. Switching sides. No, don't draw. I'm drawing. No, I'm drawing. Thực lực mấy bộ này à? Đúng. I know, he doesn't know that though. Trong những giây phút như thế này á, những trường hợp như thế này mình nên giấu tên đi. Giấu tên. Bao bên. Ấy đấy chưa, tao bảo lia mà. Bô lô kìa. Sao? Làm sao? Địt mẹ mày dê. Woohoo. Chấp mẹ mua khẩu gali rồi. Lủng má. Ở đâu không? Bắn ở đây. Bắn trên tôi. Đây em đi lầu nha, Em đi lầu để ra biết em bắn chết hàng là Tiếc ấm à. Woohoo không phải là À, mốt tay nó map đét mà mốt tay chơi. Sao nhỉ mày? Vứt lại quả lát em lát không? Đâu có đâu mày. Mẹ phí lát. Con mẹ mày bắn. Một city. Viego này. Đang tới đây nhà có. Ôi má bị net tốt. Má. Net tốt cao quá. Đây đúng. Có clip xíu nữa rồi. Hết nổi rồi. Cho cái nó năng lượng nó regen lại cái. Last player standing. One enemy remaining. You're welcome. Pulling them in. Well divided. Nanostorm towards the spawn side, but again, he's got his work cut out for him, to be completely honest. Right, the turret is just waiting for a ping so he can end up pulling out the nanoswarm, and it works out! The meat grinder for nets!
It was his trap and it ends up going down. No way! No way! Net! A 1v4 to kick off the game for Guard. And my god, Net, did it have to be an ace? You're kidding me! I wrote him completely. Spike planted. One heaven, one die. Last player standing. One enemy remaining. Oh my god, I am fucking nasty, bro. Sai gì? Sai Steam hả? Nào. Hù. Lần nào. Này đúng không? Này đúng không? Đến em đâu? Rít gì? Hát gì ta? Hát gì? Red. Có nè. Được. Cái đâu? Profile là gì? Mày bắt mày anh thử rồi. Rách. I'm not sure with this chambered eagle. Yeah, he did a great. Wait. What the fuck is that guy doing? มันดักตุดนี่ว่ามันเดินมามีตัวหนึ่งแล้วมันดักนี่ตัวหนึ่งไง Nó sẽ bớt nè. Spike planted. ข้ามแข่งข้ามแข่งสวย One B main Viper confirm 15 seconds Hurricane นะ ดูอุ้ยone low HP one low HP Yeah, one low HP, one low HP. You can defuse, bro. สู้เขาตั้งชี One enemy remaining. Oh let's go bro Healing area. The defuse is still going in. Nobody's gonna be able to stop it.
The cosmic divide does it all. And we've This seen is it what yet I another. live for. But it's fine. Man's got the. He's a nice man. Hey, without also sure aim. Play. Rossi will connect the third Tao shot. nãy vô mâm gì với game tên. You do it when 11. Tao nãy vô mâm game tên. Cái xà Rossi nè. And we've seen yet another. Fine, man's got the reflexes to work without also sure aim. Rossi will connect the third shot on the third man. Follows it up with another one. What's going on? This man is in helmet. Follows it up with another one. What's going on? Goodbye. Where is everyone hiding? Cage triggered. One enemy remaining. Yo le dije, yo le. Chưa gắn cái logo Raiden vô thì phải. Logo nó đang ở đâu? Trong Valorant đó hả? One enemy remaining. Rotating back. Turning up long, I'm gonna flash out. Comms real quick. They're lobby. They're just sitting in lobby. Spike down A. One enemy remaining. Flashing long. Trinity, you're welcome. Oh yeah, that's what was there. Could be you. Could be you, huh? 30 seconds left. I'm short. Right? Hold the walkout for you from you fucking baiter. Are you good now? You're good now. I want him to finish it. Oh my god. All you needed was a scope weapon. Good shit, dude. Ủa hả mà vậy bây giờ chẳng gì no standby gì hả? Nhóc nó lại. Team nào? Oh my god! Oh my god. No, I can't. Anti-dash. Any ideas, shot? Potato 13 just subscribed. I can love Sabrosa. I can love Sabrosa. I can love Sabrosa. A pro team with just Shazam duos. Honestly, if you threw like John, Expert, Danny, Nhóc nó lại. Wolf PK for on smokes or something. Biết đấy anh có nghe vụ đó mà đâu biết nó lại đâu. Then like you just throw them all together. Bro, Juno on there? Oh shit, yeah. Bro, Juno on there? Okay. But Dastards will coach. I'm about to start an org. Nó coi cái clip, anh có coi cái clip nó trong ai shot mất Heaven nữa. See ya. Garage. Để xong phát hiện hack hả?
game này xíu nha, nữa đỡ mình mệt rồi mình bắn. Dưới 2 đam đủ được nè. View này plus. Mốt tay nó update gì vậy ta? Hot này rồi. Hot này. Hot này. Em cái chiều melee này cũng khỏe vậy đấy. Trăm lẻ 7 đam ghê rồi. Ác một bắt đầu các bạn nữa. Không cần tên rồi. 老头子给你安排了新任务，是准备动身了。嗨，您看看，你喜欢哪个？散场啦，下次再来吧。再做一个梦。好的，奴家会为公子的神兵重新注入力量，请公子稍作等待。准备好了吗？年轻人，别
十州城好像已经出现了动乱，事不宜迟，赶紧动身吧。Vì có cái build bắn kiếm mới trùng sinh thôi chứ mấy build melee là trùng sinh gì. Nó có cái tia gì vậy ta? Có cái tia gì tím tím nữa ta? À, tia của kêu của con này. Lúc đấy tại sao game này như 31 tay á sao? Bảo 31 tay là có update mới. Ngọc nói. Con đĩ heo này. Có 4 anh. Con này đúng không? Con này lấy cái show đúng không? Cái show tím đúng không? Đúng rồi. Yeah. À, đấy hả? Được quá ta, thì ra là vậy. Ôi dễ. Đây rồi. Xong. 这次又给我带什么惊喜来了？
Zombie Finger hả? Dành tiền tí nữa mà. Mấy cái này không ta. Trên rồi. Đúng. Hai con mắt này không? Yeah. Thiên thời địa lợi. Trời ơi, đủ một chém. Đây rồi. Lấy cái này ta. Đấy á.
Many soul. Tắt soul lên nhiều à. Ba mốt, Ngọc nói 31 đến. Đó, mạnh vãi. Rồi sẽ cơ lết thì cũng không nữa. Ôi, em cái chết mẹ. Bad build. Cái lục quá. Phát chết luôn mà. Đéo kịp chuyển phay luôn đồ. Được, vậy là sát thương ngập trời vậy. Bị động mạnh, ôn build ôn lên luôn ta, build ôn đam luôn. Ôn đam, cool down, lên đam, một bên. 整个世界好的，奴家会为公子的神兵重新注入力量，请公子稍作等待。
还需要重新注入力量吗？这次可能需要消耗一些灵魂才可以继续。Con đam con biết nè, là mình chạm đam đuôi sát, vậy đó, nó mà đi về, những cái đầu bụi. 还需要重新注入力量吗？这次可能需要消耗一些灵魂才可以继续。Con đam đấy. Đây này. Hút ta.一直在做准备好了吗？前方就是司令台了，你可要小心了。1.9 quýnh thường, 1.9 đam, 5.500 đam. Rip 4.000 đều. Rồi. Ui. Phải cái này đây. Được phải không? Quá khỏe.
thiếu hút máu nha. Thiếu hút máu quá ta. 妾身对君可是朝思暮想呢。哦，太棒了！再给我更多。 Tiêu luôn. Pen. Áo nào không ta? Rồi lít hút phát đầy máu luôn mà. Lụm lại cái kiếm 7 lần hút phát đầy máu luôn. Thịt. Ngon. Nếu chém này boss này chắc 2 phát quá. Wow. 16.000 đam rồi. Dạ. Tao nha. Ủa mới đập phát đầu phải đấy. Cầm kiếm hút máu lại. Thế nào, nó chỉ bắt 2 cái nữa.
chưa RAM cũng chưa to lắm nhờ. 300% defense này hơi thốn à. Yeah. Melee attack can shoot or shoot. À. Ôn đam 23%, mira 4%, ôn đam. Còn điểm xíu nữa. Melee đam, ammo pen. Ngon lắm. Gió cứ mãi vô tâm làm sao ôm, mà gió cứ mãi vô tình làm sao giữ. Có thể yêu một nụ hôn, có thể nhớ một mùi hương, mà vì sao lại không thể quên những đau thương. Đành qua giăng những cơn mưa về ngày xưa, để
sống trong những kỷ niệm và nỗi nhớ. Đã xa rồi một hình dung, những ánh mắt và nụ cười, sống nhật ký từng đêm lại mang nỗi cô đơn, những lời xót xa. 奴家会为公子的神兵重新注入力量，请公子稍作等待。 Nhìn qua hai hàng cây trước sân vừa mới xanh tươi có đôi lần cầu thang còn in dấu chân bàn chân vô tình đã mãi xa bàn tay em đã cố với lấy một cơn gió hay là trái tim của anh mà gió cứ mãi vô tâm làm sao ôm mà gió cứ mãi vô tình làm sao giữ có thể yêu một nụ hôn có thể nhớ một mùi hương mà vì sao lại không thể quên những đau thương đành qua sang những cơn mơ về ngày xưa để sống trong những kỷ niệm và nỗi nhớ đã xa rồi một hình dung Trên Rainbow nha phát và nụ cười sống nhật ký từng đêm lại mang nỗi cô đơn những lời xót xa. Thích nghe buồn hả? Hay mà, nhạc chill nghe hay mà. Vừa chơi game vừa chill. Nice. Cái đủ mới vô lại anh mở Vina hay cho mày nghe nha. Nghe chơi game với nhạc buồn chill chill. Chơi game chép lộn rồi mở Vina hay nó nghe mệt lỗ tai phải không? Làm tàu ta. Dạ. Một cơn gió hay là trái tim của anh mà gió cứ mãi vô tâm làm sao ôm mà gió cứ mãi vô tình làm sao giữ có thể yêu một nụ hôn có thể nhớ một mùi hương mà vì sao lại không thể quên những đau Nói nhạc chó sủa quá. Hello cô có hết Việt Nam. để sống trong những kỷ niệm và nỗi nhớ đã xa rồi một hình dung những ánh mắt và nụ cười sống nhật ký từng đêm lại mang nỗi cô đơn. Cũng có nấm nữa. Những lời xót xa. Nấm ta. Mà gió cứ mãi vô tâm làm sao ôm mà gió cứ mãi vô tình làm sao giữ có thể yêu một nụ hôn có thể nhớ một mùi hương mà vì sao lại không thể quên những đau thương đành qua sang những cơn mơ về ngày xưa để sống
một nốt nhạc Israel. Được chưa? Em chưa kịp đụng nó chuyển phay luôn mà. Đẹp. Tôi xuống chưa kịp đứng dậy nữa, chết con mẹ. Làm kiếm vô hút máu lại nha, để mất máu nha. Làm kiếm vô mà chém hết đầy máu nè. Trời ơi, đầy máu luôn. Mạnh. Tát rồi, tát. Đó, phát chết luôn mà. 11.000 đam, phải phiền. Đam ngợp quá mấy đứa ơi. Đam ngợp quá. Rồi giờ cho nó bắn mất máu đây. Hút máu lại nữa. Đó, đầy máu lại. Phải build khỏe. Phải thế nhờ. Đâu ra? Pha rồi kiệu hồng đưa đón lối về con mình. Anh bơ vơ ngẩn ngơ, lời thơ bao nhiêu mộng mơ nỡ đành lại nhìn duyên lơ. Nắng kia nỡ đi thật sao đành ôm hết bao đêm đau. Trầu cao ta mang tìm em trốn đâu, gọi có nhắc sao vội quên đi bao câu hứa
Ồ, 29.000 đam phải bèo. Đâu em? Đường về lối nhỏ bằng bóng đèn có phải chăng? Lòng anh vẫn thế, vẫn đợi trời cũng chẳng thay trách. Hay do lão nguyệt sẽ duyên nhầm trò đôi lứa nhánh thì buồn rơi yêu anh nhìn kiều hồng sang đưa lối. Nếu một ngày em tìm về cũng có những điều đã cũ. Xin đừng quên là Ây da, bao giờ là đủ cả. Và em đâu vậy? đến sau cùng cũng vậy thôi. Anh chỉ buồn về người đã hứa nhưng sao bây giờ lại vội thay người hơi. Hút máu không phải. Gọi là hút máu. Rồi có nhân sao vội quên đi bao câu hứa câu thề. Từng chiều từng đàn chim mệt mỏi ngóng mãi trong em về. Tà áo năm xưa còn đây nhưng em đâu rồi. Anh phải defend từ 700 nó bắn vẫn đau quá ta. Hello Phong. Mùa này anh mấy ngày nào chơi không được Phong ơi. Mùa 7 anh mới về được Phong ơi. Thua thiệt quá. Mất Nemesis rồi. Đâu chơi MF được nữa. Chơi săn boss thôi. Mùa này em chơi cái gì? Hỏi game làm gì? Rồi có nhân sao vội quên đi bao câu hứa câu thề. Từng chiều từng đàn chim mệt mỏi ngóng mãi trong em về. Tà áo năm xưa còn đây nhưng em đâu rồi người ơi. Đò sang bên sông có nhớ đến bên đây đời mong. Người nói đi câu Ẩu bom hả? Hôm nay anh đang tính chơi Lightning Strike em. Nó đi 3 ngày rồi chưa leo lên sông nữa. Biết có ai leo lên giùm á. Một ngày 3 ạc. Bây giờ cáo lúa cáo quanh nên chưa. Ủa anh nhớ cái đôi cho em không? Ngày anh đi mùng 4, mùng 5, mùng 6. À đâu? 4, mùng 5, mùng 6 là mùng 6 anh về rồi. Thì ta phải cần code hả? Sao kỳ vậy? Sao cần code ta? Ngày lên 3 ạc là được. Thì tắt biết đi đam ở mobile. Mùng 5, mùng 6 chắc chậm đúng rồi, chậm một ngày.
Má được quá ta. Lý nha. Mùa này Phong leo lên giùm anh mỗi ngày chỉ cần 3 được rồi. Đi tới 6, 7, 8 thì cũng được. Mùa này em chơi vui, anh thấy mày mùa nào cũng chơi vui đó. Không có mùa nào trái hạt hết. Mùa này chơi vui nên em cày cho. Thôi vậy mà vẫn like rồi đó. Trời làm gì giờ? Honda. Bảy tiếng thôi đã tính được. Khi nó ra gửi giặt cho lại cho Phong nha. Đỡ quá có người leo lên giùm. Vời. Em chơi vui mà anh vui luôn. Mùa này thật ra chỉ cần chơi thôi cũng ra tiền mà. Chỉ thì mấy tiếng rồi vẫn thấy hài. Build ra đi trai thôi. Lại đi trai đi cho khỏe. Đang chơi Berserker hoặc là Raider thôi, mà chắc là chơi Berserker đi cho khỏe. Đang chơi Berserker đi, khỏe đó. Còn không thôi chơi cái Venom Gai, Venom Gai cũng được. Venom Gai cũng ngon nha. Thằng Kobe nó kêu mở anh Oji kêu là thằng Obe nó chơi cái Venom Gai gì đó mà. Anh Oji mới gửi cho anh cái link nè, cái build Venom Gai này, để tí nữa xong cái này anh bật lên cho coi. Venom Gai cái chiêu nó ném phi tiêu. Favorite map thì farm map dễ rồi. À, 12 cái favorite. Phong biết mùa sau farm gì không Phong? Mùa sau á farm cái Blitz. Mùa sau chắc chắn là Blitz sẽ rớt giá nè, tại vì trong cái mod nó có cái setting Blitz belong to Chayula ngon quá, Blitz nó sẽ rớt giá. Thì mới đầu nhưng mà farm Blitz cũng được, farm Blitz xong mà kết hợp với farm Abit á, Abit cái mod ngon, cái mod trên cái passive trên Atlas ngon. Ôi đủ sao vậy anh trai? Kiếm đâu hết rồi. Cái passive trên Atlas có cái mod của Abit là 20% mà ra cái viên Abit Corrupted mà có 7 mod đó. Nó ngon gọi là. Còn viên Habitual mà 6 mod. Rồi. Holy shit. Viên Habitual mà 6 mod. Mùa sau nó không 3 mà biết nữa thôi á. Là ngoại mùa sau nếu ai xài mấy visual thường. Visual for the win. Đi đâu vậy? Không áp được nhiều trụ like hả? Like cũng được, but like hơi nhàn.
Boss thôi. Ủa sao boss mới mà, boss mới ra thì làm build đánh boss offline luôn á. Sao sao mắt phải lòi à? Thiệt có thể á. Một map có hết mấy cái điểm nâng không? Có em. Nâng thì em cứ nâng, lát sao thì trong map em nó có nhiều đó mod mà. Sao farm rich với lại Abyss là đẹp. Có hết luôn em, có hết luôn. Hậu Tết. Wow, tốc độ quá. Máy. trao cùng nhau vun đắp sẽ còn lại dây ở đôi ta. Anh muốn mình lại bên nhau, tiếng cười vui như ngày đầu. Giá như ta không gặp nhau thì giờ chẳng phải đau đớn như này đâu. Và rồi anh biết bên cạnh em giờ này đã có một ai. Thuốc trên môi anh vừa rốt giờ cũng đã trở vai. Anh nhặt lại bao nhiêu kỷ niệm tan vỡ. Em lại về đây thêm một lần nữa, điều đó chỉ thấy ở trong mơ. Hoa rơi nhẹ nhàng như bước chân em đi không câu từ biệt. Sóng gió kề vây để tình ta phải có một ngày đoạn tiệt. Thương người không thương, bức thư tình ta trao nay thành hoa đá. Anh ở lại còn người ra đây cùng với cánh cửa xa hoa. Thì farm hoa vàng kết hợp chung cũng được mà. Mấy cái Bimili này mạnh quá, Bimili này mạnh quá. Có rồi. Nè, sao 5.000 xích 5.600 nè. Rồi. Nè, Maniso nè. Đụng đó rồi. Để gì mà chưa. Đồ anh vô trụng boss lẹ quá em ơi.
Trời ơi, bỏ rác. Này tối đa là nhiêu ta? Cái show này tối đa là nhiêu ta? Khó 4 em. Giúp tu mà. Tối đa là nhiêu ta? Máu lại. Trời, đầy máu. Coi nè. Má hút máu ác vậy liền. Coi này nha. Đầy máu. Được máu, đầy máu. Cái mấy cái đầy máu mà. Mới gì? Build con bé đó, con bé đó như Venom Guy gì đó. Một cái beaver này cũng ngon rồi. Cái là bao phân rít là BT quay trong stay thử cái này không ta? Thử rồi.
亲，准备好了吗？出发了吗？皇帝老儿就在下面了，接下来就是最后的战斗了。 Máu lại. Dạ. Dạ. Máu lại, máu lại. Máu lại. Phải không? Chém mấy cái đầy máu mày ơi. Trời ơi. Ơi gì vậy rồi. Vì mạnh quá. Ít ai về đâm gai đó. Rồi giờ mua cái này ngay hả? Mi nền chơi. Chán. Quỳ xuống đâu ta, làm gì kịp chuyển phay mà quỳ xuống em. Anh Quýnh nó độ mới skip cái phay quỳ của nó luôn mà. Gì gọi cái clip đâu ta. À, cái này nè. Đó. Cái phóng cái được của ta. Có sector bên 5 gai. Trông cũng ok phết. Lia khỏe, Lia cũng khỏe phết nhờ. Venom Guy, Strand Stacking Berserker nha, chứ không phải là Dead Eye nha. Chú khỏe đấy. I hope you figure out how to league start this character and eventually transition to Venom Jar, mainly because I wanted to try out something different. Cái build Venom Guy này nè,
không có đứa nào chơi hết, cho nên là chắc chắn là sẽ không bị nẹp. Lightning Strike nè nha, Lightning Strike có thể bị nẹp nha, tại vì Lightning Strike mùa rồi tụi nó chơi nhiều, tụi nó chơi 3 mùa rồi, khỏe. Nhưng mà cái BMW Venom Guy, cái BMW Venom Guy này là không phải chơi nè, nhưng mà sợ á, sợ là cái back notch nó không nẹp cái night play thôi. Cái night play là cái game night play nó khỏe quá mà không nẹp cái game night play là chơi cái build này được. Dày nè của con phi tinh chưa có một tờ. And played the game as something that I really enjoy, which is a spectral throw like skill, stacking, and có sticker Venom Guy chơi chơi cũng được phết. So number one reason I do not want to league start as Sion, I started looking at the pobs a little bit more, and I was kind of just like deluding myself, right? So I would see the pobs, I would take out like melee damage with just the mùa sau chơi build gì em? On like day 3, day 4. Trời ơi, hỏi thằng sai kìa. League starting as Sion is probably all Chùm RMT. This Reddit is a little bit chơi đó là được. something. This like moment, I followed his advice for Lovely, and it is absolutely painful. So that just broke my heart. So if you think a Marauder Lovely is painful, what are you gonna think about a Sion? So Mùa sau thằng sai nó chơi farm Brit, nó farm Brit anh em. Let's see. Ta vô đá trứng cơm của nó gọi I wasn't using Blood Rage or Berserk, which was my second mistake. So this guy was not không, thì công sách này nó khỏe mà. He probably was. Công sách này khỏe mà. Oh, hello bạn. Say we'll try to use Trinity early on. Main breaker, shrink items to get it off the ground. Now, in order to figure out these prices, I just pretty much went to PoE. Cái dài này hơi căng nha. You type in the unique items to get it off the ground. Then see how much it will make this list. So you want to identify which items actually go. Thằng Chiến đâu rồi? Con mẹ mày. Thằng Chiến. Nghe nói hôm bữa nó nói với mình là mùa sau nó đi hầm. Lụm cái dài này cho anh nha Chiến. Lụm cái dài này cho anh nha. Đặt hàng trước rồi đó. Go up in price and which items actually go down in price. So generally boss uniques that are very common that people start farming will go down in price. Device that is always going to be really, really cheap, right? So these items pretty ways, and as you can see here, starts off around like 1x or so, 1.5x, and it drops off a cliff. Cái gì? Also have split personality, which is probably gonna be the không, mùa trước nó không có đi hầm. Nhưng mà nó hôm bữa nó nói với anh là mùa này nó xuống hầm. Mùa này nó xuống hầm để cho mấy gọi là mấy anh được test trước ở trên cạn xong nó lên. Đó. Cho nên là anh đặt trước cái dài đó rồi nha. Vậy thì đậu. Không? Chán ghê chưa? Giờ nó tiếng gọi nó tính với anh kìa. Vậy cho vay đi, cho anh vay thì sao? Cái giày đầu mùa 8 mệt. Cái giày không đi mà 8 mệt đâu mua đủ. Tặng anh Cường với Thảo. Hot này. These boots, right? So these are the mandatory unique items. Replica Alberon's Warpath gives 1 through 80 chaos damage for every 80 strength, and it costs around 8x, maybe 10x at the top end. But this is a pretty accurate estimate of what nó 8 với 10 luôn rồi. According to last league, right? There could be some changes depending on the rarity, but I don't think that anything will change with the item. As it is a heist unit. Ở cái bữa khác dùng tài đi. Đậu má ngày đầu, mùa đầu anh xuống dưới lụm luôn. Trời quê. Mùa ngày farm sao anh sẽ xách con này xuống hầm, mình lụm được cái đôi dài cho mình mới leo lên. Dying Sun, which is around 50C on day 3, day 2. Now, Dying Sun is really important because it gives us the extra projectiles, and since we don't get any extra projectiles, Gem Gyre is no one was using this gem, so I'm just pretty much assuming that maybe the guide will get popular, some people will play it, but you can see it doesn't even show up. Cái này so là full độ rồi. But I'm pretty sure that like I basic rare items. 2.5 Essos, total cost. But as 9 passive point cluster,
and you're pretty much just going to be reforged attacks more like notables. You could just use one notable for Phantom Blades. And next we have Lethal Pride, which is around 1x, and this is important because không mùa 6 không có tới giá đó đâu. went to PoE Ninja. Ổn được mà Chiến. And then you type in the number, the name of the item, right? And then this gives you a chart that will tell you everything you need to know. Đầu tiên nhiêu item. đâu? So it tells Nhiêu? you how Nhiêu? much it was on day 2. 390 là cái gì? 390 chao á hả? Cái gì? And what happens to the price of the item as the league goes on. So here you can see it starts off relatively cheap, or not cheap, but a lot cheaper than usual. So this is an item that goes up in price. Now this is very important because when we make this list, 90 là cái gì? Ui đụng má cái dài này. Cái dài này đụng đụng cái dài này mắc vậy? Cái dài lý gì là mắc vậy? Thì biết luôn á. 2.700 chao. Ôi. Cái giày này cao nhất của nó bán là 4.000 chao, là mấy chục ẹt đó trời. Ghê vậy? Này đồng này build giờ là build gì mắc dữ ta? Item that goes up in price. Ngày đầu tiên có 390 chao mà Chiến. Ngày đầu tiên rẻ lắm, Chiến có 390 chao thôi. Mua đi. Anh biết rồi, nhưng mà là anh nhớ mấy cái clip trước anh chơi nó tầm 10 ẹt là nhiều rồi, tầm 10 ẹt chứ nhiêu. Mà đụng bây giờ lên mấy chục ẹt luôn rồi. Chứ lộn lộn con Đấy, chó này chơi đôi dài ác chiến quá. You can see here we go to any, so at this point the league is pretty dead, right? So you can see here people were selling Phantom Blades for like 80 chaos or 1x. This is Phantom Blades Feed to Fury. It's 10 passives though. So this was 9 passives. Phantom Blades Strive to Disrupt. This isn't worth it. And start here, you witness did not really know how to follow that much because honestly I think it's kind of cringe, but yeah, I'll try to do it a little bit more. But basically you want to showcase the build. I think that's one of the biggest things that I make a mistake to the build, right? Any bossing though, me, right? So right away, so this is this like an average meter of Calandra build? So this guy must be using some crazy stuff, and of course you have your obligatory random rating. Sẽ biết chắc chắn lắm bây giờ rồi mà, nhưng mà cái build này em đi on content được. Thật ra là cái build xem chắc em cũng đi on content được á, mà nó chán lắm, mỏi tay nữa. Do you even know how to search for these things? Chọn người vậy. Whoa, what is this? The red flag warning right here, right? Is this a QR code to, what's it called? To buy exalts or something? I have no idea. What is this QR code? It's kind of weird. Why is there a QR code over here? But I guess it is what it is, right? And they really are trying to advertise their website. I really wonder, why are they trying to advertise their website so much? It must be a great wealth of information, right? So Ichimonji, I've actually never heard of any foil. Whenever you see anyone using a foil, you know they have no idea what's going on with the game, right? Like, what are they even doing? And how come he's using a 5 exalt weapon when it said the estimated build cost is 30 chaos? Something's not adding up anymore. Chó này lừa phải không? Lâu này chuyên gia rồi mọi người, gọi là kiểu react lại mấy cái clip. Weapon when it said the estimated build cost is 30 chaos. Mấy cái build 30 chao mà cái kiếm giá 5 ẹt. Foil, you know they have no idea what's going on with the game, right? Không, mà đúng là cái build trang này phải xài cây cloud. Phải xài cây cloud hoặc là dagger, tại để xài cái viên knife play nó mới khỏe. Danny try mà chơi cái kiếm là thấy không được rồi. Like, what are they even doing? And how come he's using a 5 exalt weapon when it said the estimated build cost is 30 chaos? Something's not adding up anymore.
But basically, you want to use a foil because there's a support gem called Nightblade, and Claw implicit is too overpowered. So this is already some pretty bad problems with the build. Like, it's not even like it's an alternative, right? A foil is just absolutely terrible compared to a Claw. Starkanjas can't really get mad about that. Oh, he gets nearby enemies at -9 to lightning res. This is not too bad. Some evasion, some life. So this guy knows what he's doing with the rare items. Impulsas, this is kind of interesting. Kind of an interesting body armor. I mean, it does give you a lot of damage, and it gives you explode for clear speed. It's not exactly the worst. Isn't cheap, but he did say it was 30 chaos, right? So great budget armor. Belly of the Beast. No, that's actually not too bad. Really cheap. Divine Life Flask, Seeding Divine Life Flask, Diamond Flask, Quicksilver Flask. So he has most of the items. Lion's Roar. Anh béo lên. I don't really agree with. I don't even know why you're using it. Wise Zoke, not too shabby. Not too shabby. Oh, pretty good graphic about how to do it, right? So overall, I don't really disagree with any of the equipment stuff. Most of the stuff seems pretty good. Obviously, the biggest problem is using a foil, right? Now, he's just showing casing. So what is going on with this QR code? Like, this guy, I don't know what is going on, honestly. Like, that stuff is just not okay. I mean, didn't he already showcase all of this gear before? So, oh, now this is a pretty good section. Ủa mấy bạn BOE So, all this gear before. BOE build này rồi. So, oh, now this is a pretty good section. So overall, this video is pretty well done. 40% lightning strike damage. I do think that this is not the helmet enchant, right? You want to get lightning strike pierce. So I don't really know why he decides pierce is not necessary. Strike pierce. Đúng quá, đâu đây vô. So I don't really know why he decides pierce is not necessary. Pen is probably the good enchant for lightning strike. Oh, Panopticon. So this guy is a Panopticon enjoyer. What is this? Chơi gì thì chơi nghi tới y một xíu nha thài. Tết vui vẻ nha a trai. Vâng sai nha em. Is this like you're supposed to scan the thing and you can buy it on like PoE Trade or something? Chơi Tết mà. Trái lì xì à. But I mean, this is Wow. a pretty good image. Is Ai nha, this chúc em năm mới vui vẻ nha. for Bắt tài nha. Panopticon, or did he just make this image himself? Sao cái thằng lồn này đủ mấy nó cứ thằng lồn này nó làm clip nó cứ để cái QR code này vô đây chi vậy ta? Hả? Image for Panopticon, or Sao lại nói cái này ta? did he just make this image himself? This, the image for Anh hả? Totem hả? Không phải nó tra bằng lên sai đâu. Thì đúng rồi. À vậy hả? À, thì ra vậy anh không biết. Cái amulet thằng anh nói nè, cái amulet đúng nãy anh Chí quá khỏe phải đái ra. Coi ta. Cái amulet điên phải luôn. T16. So the this new mission includes at least one breachstone. Không nói cái amulet nào, không nói cái amulet nào. Không, cái amulet này nè. Cái amulet này nó sẽ làm cho cái giày. Cái amulet này nó sẽ làm cho cái giày đụng nó cực kỳ mắc luôn.
Đâu rồi ta? Ở đâu rồi ta? Đây. Keep in mind is that this is Đây, that mua you đấy này nè. actually only get 5% was pronounced. Khi mà tụi em ví dụ cái build mà chơi á, mà có trend dead in mà tất cả đều trên 230 hết á, là mình sẽ có 100% elemental penetration, cái là 100% ôn kháng. Cái đủ quá. 100% elemental penetration. Cái chuyện này bệnh với Liên. Thì đam ben đó. Đam ben với ôn kháng còn gì nữa. Hội đụng với đam ben phải cộng lên nổi 230 hết có gì đâu. Giúp cái build trừ 300 like nhưng mà cái này là nó chỉ mùa trước là có score nó khác em. Thiên giác 100% là nhiều chứ bộ phải ít đâu. So cosmetics. Now this is never really a section that I understand from PoE builds or like what's it called from build creators. Like who cares about the cosmetics? 230 hết cái gì đâu không lên nổi. Nội em chơi cái con COC đi, COC Innova em cầm cái cây Copri Malice đó, là em đã phải có 252 death lại 212 in rồi. Em cầm hai cây đó thôi á. Thì bây giờ cái dây chuyền để cho nó để cho em 100, nó cho em all red nè. Em bỏ bớt red trong cái đồ ra em cộng attribute vô nữa. Cosmetics is this is hypodermia. Visible gems. So this is Vol Lightning Strike. Visible Lightning Hypodermia. Hypodermia. Who uses hypodermia? Wait a moment. Why is someone using hypodermia in their league? Whoa. Visible Lightning. Has this guy heard about a Watcher's Eye before? Okay, obviously these leaks are not good. Hypothermia is kind of weird as a leak. I mean, it's not terrible, but do you even get enough damage to chill? Like, does this guy even have added cold damage on his gear? I don't even know what's going on. Sao physical to lightning dam mà lại xài hypothermia ta? Hiểu luôn. Vậy là nó phải xài cái bot hả? Okay, so something is wrong with this build already, right? Vol Haze, Vol Gray, Steel Skin, increased duration. So is a temporary aura. Is he recommending to run? Oh my goodness. Okay, having too many Vol skills like Vol Haste, Vol Grace, and Vol Lightning Strike means that you'll charge up your Vol Lightning Strike a lot slower, right? So that's not very good. Increase the rate, okay. But basically, the gem links are terrible. Not using Nightblade on Lightning Strike build is awful. Dash is a great movement skill. You know what else is a great movement skill? Whirling Blades. And Summon Ice Golem is okay. Blood Rage is not too bad. Enhanced, pretty good to have that.
Raph summon skitter bots. Precision level 6. Okay. Enlighten. I mean, using Enlighten in your build and then saying it's 30 chaos is kind of a little bit weird to get all these items. Ancestral War Chief, Ancestral Protector, multi-totems. I actually like this setup. Not having Colon Strike is kind of weird, but overall, Arctis Brand, Assassin's Mark, Wave of Conviction. Should probably ask someone to use an Assassin's Mark ring, I think, but overall, this is a pretty big red flag area. I don't think that this build is optimized at all. I don't think using Fizz to Lightning or Hypothermia is good at all. And then I also think asking people to be using like 30. The best Fizz damage, Lightning damage, crit multi, melee damage, attack speed, maximum life. So all this stuff is pretty good, right? This helps you out a lot. So this person should probably know that if he got the Raph Conversion Watcher's Eye, that he would be able to get another gem link in, and that he would get a lot more damage. So this is the cluster jewel setup. Now, this is just kind of weird because you should always be using Feed the Fury on a large clusters. But what does Storm Drinker even do? Isn't this like gives you like power charges or something? Or I don't know, does it give you effective ailments? I'm not too sure. Either way, or something. Storm Drinker là như là mình lúc mà quýnh đam lên là mình hút máu lại đúng không ta? Or I don't know, does it give you effective ailments? I'm not too sure. Either way, recommend some large clusters. Not really I know there's a lot of build makers is actually how to level it. And I do think that this could be something I can add to my Mình không biết đâu, nó chưa ra bắt nốt mà. So overall, he has these nodes down here. One of the main questions is what is the ascendancy? This is the ascendancy, right? So he actually takes Gale Force, and then he takes the Marks effect. So I don't really understand. Why is he taking... Oh, he's doing Assassin's Mark for the increased effect of Marks. Ascendancy goes chain +1 time. I do think Deadeye is just not what he wants. So what he gets here, skills chain +1. Oh, it's shock. In fact, this is probably not what you want to be using. You want to be using Dissolve the Brian King, because I don't really see how this guy dealt with freeze or stuff like that. And I don't even know how this guy... Oh, he has impulses, right? So he can't be shocked. So I guess the minor Pantheon's okay, but he's... Now bandits, now we all know skill is all about the presentation. So he has a pretty good looking picture here. Now leveling skill, it's all about the presentation. So he has a pretty good looking picture here. Now leveling skills, oh wait, no, this is just this is kind of weird. You don't want to be leveling with Frostblaze. If you tell a beginner to level with Frostblaze at the start and try to do Brutus, they're probably gonna quit the game. I'm not even trolling. Like if you You're telling someone to use Frostblaze with Ancestral Call, lowering your damage on Brutus. I'm pretty sure the Brutus fight will take a year and that they'll quit the game. So, not really sure. And I should probably recommend people to use Splitting Steel and then change skills, especially if you're going to use Frostblaze, right? Frostblaze is absolutely awful for single target. Like, you think someone is actually going to be able to kill Brutus with Frostblaze and Ancestral Call and Pierce in their link? It's got to be crazy. A Herald of Purity, Skitterbots. You could probably use Thunder or Ice, honestly. Lightning Strike, Elemental attacks, Elemental Focus, melee, physical damage. I think if you swap the Lightning Strike this early, it's gonna be pretty painful. But who knows, right? I maybe will try leveling with this setup one day, and we'll see how painful it really is. I really like this section on the side with the auras, Skitterbots, and Herald of Purity. Really well done, right? Even though the idea is not great, the presentation is good. But that's actually not a good thing, right? So it's like if you have a cake out there and you make the cake look super good, and this person has never eaten cake before. It's like why, which is so I don't know why he's waiting to level 45 to replace Herald of Purity. So I don't know why he's waiting to level 45 to replace Herald of Purity with Raph, unless you don't get the gem Raph while leveling. So I'm not too sure about that. It's good to have Enlightened Gem level 3. I don't even know. Why are you using Herald of Purity? I guess it's a more Fizz damage multiplier. And leveling items, this section is always good. Tabula, trying to get you to buy a Tabula from the website or whatever with the QR code. Really cringe. So this is like FAQ, right? Pathofexile.com. Detailed questions about this build. Oh. PoEbuilds.net, so I guess this is his website. This is our key map. No bossing really shown, but isn't this what he did? So overall,
What do I think of this build? Well, bad is what I would think of it. Builds, links are just bad. Right? You see these gems. Like, you just can't be using these gems. You can't be telling people to level up Frostblades at the beginning. You need to tell them to level with Spectral Helix until it looks like get recommended the actual build. Where's the Lightning Strike build? Fishy's gladiating the leveling suggestions, not. But hopefully this has helped out everyone or dissuaded people. This website is honestly, I mean, this QR code stuff of the website is just not for me, right? Maybe it's good for beginners. Maybe it helps people out and it's super simple to do, but in terms of the actual substance of the build, very, very bad. But thanks for watching, everyone. If you like this series, let me know down below in the comments what you would like to see. If there's any other video makers or build makers that you think need to be shown, or because of how good it is or how bad it is. But thanks for watching, everyone. I hope you find more Mirrors, Exalts, and Mage Bloods than me. So and see you next time. Bye. Thế nên gửi hạt cho Phong vô ấy giùm anh nha Phong. Gửi lên cho anh ấy cũng được. Chơi khi nào mà rảnh thì vô chạy giùm anh thôi. Em cứ chơi giặt của em đi, em cứ giặt của em trước đây, khi nào em rảnh thì em chạy giùm anh. Anh bận, anh tới 4 tay là anh đi Phú Quốc rồi, tới 5-6 tay anh mới về, là ngày 7 anh mới chơi được. Anh chơi trễ 2 ngày á. Nó đầu mùa nào anh cũng chưa làm gì biết đâu, chắc mùa này có đó. Gì tiếc em chịu thôi, đủ nó giờ click giờ cái ương quá, khó chịu quá. Giờ vô cái ngày ác thì chịu thôi. Gửi cho Phong. Rồi. Upstream đây anh em, bye bye anh em. Rồi. Nó vô ngồi. Tương cho đẹp. Bye anh em nha. Bye.